Quyển sách Đứng dậy lần nữa, tác giả Sao Duê, người dịch Phương Linh, của nhà xuất bản Thanh Niên. Những bài học về tạo dựng thành công. Lời nói đầu. Nhiều năm về trước, tôi tình cờ đọc được một cuốn sách có tên Những câu cách ngôn về cuộc đời của Kennedy. Những câu nói giản dị nhưng hàm chứa triết lý phong phú trong sách đã thu hút tôi. Kennedy chủ trương xây dựng một thái độ sống tích cực, đề xướng phát huy những ưu điểm trong tính cách, khai phá tiềm năng, bồi dưỡng nhân sinh quan tích cực. Kinh nghiệm thành công của ông đã ảnh hưởng tới toàn thế giới trong suốt hơn nửa thế kỷ qua. Vô số người đã học hỏi được những điều hữu ích với bản thân từ đó. Những câu cách ngôn kinh điển này luôn có ích cho sự phát triển của chúng ta. Xã hội hiện nay tuy phát triển với tốc độ nhanh chóng, khoa học kỹ thuật, kinh tế đều không ngừng tiến bộ, nhưng cạnh tranh cũng ngày càng khốc liệt. Trong bối cảnh như vậy, chúng ta cần học hỏi kinh nghiệm của người đi trước để có thể phát triển tốt hơn, nâng cao tố chất tự thân, khiến bản thân thực hiện được những mục tiêu to lớn hơn trong cuộc đời. Cuốn sách này đúc rút những tinh túy trong lý thuyết thành công của Kennedy, đồng thời giải thích chúng một cách tường tận qua các câu chuyện thú vị, nội dung phong phú và ngụ ý sâu sắc. Chắc chắn sẽ đem lại cho độc giả nhiều điều bổ ích. Luôn kiên trì, không từ bỏ dễ dàng là một trong những tinh túy mấu chốt trong lý thuyết thành công của Kennedy, bởi đó là điều kiện bắt buộc để thành công. Khi mới xuất bản sách, Kennedy cũng từng trải qua nhiều lần thất bại, nhưng ông tin vào năng lực của bản thân, đồng thời kiên trì với quan điểm của mình, nhờ đó đạt được thành công. Kiên trì bền chí, vượt qua giới hạn sẽ giúp chúng ta tạo ra được một cuộc sống vui vẻ và thành công. Phần 1. Kiên trì theo đuổi mục tiêu, thành công chắc chắn sẽ thuộc về bạn. Lần tới khi gặp khó khăn, không biết cách giải quyết, hãy dũng cảm tiến tới khó khăn đó, biến việc không thể thành có thể. Nếu tin tưởng hoàn toàn vào năng lực của bản thân, thì nhất định có thể hoàn thành sứ mệnh. D.O. Kennedy. Dũng cảm nhảy qua hàng rào. Khi thoát khỏi những vấn đề tâm lý trói buộc bản thân, đối diện với cái tôi vô hạn thực sự, bạn sẽ thấy đường tới địa ngục dường như sụp đổ và tiếng chuông lãnh lót của thiên đàng sẽ vang vọng trời cao. D.O. Kennedy. Lynn là một cô gái tràn đầy tự tin, vui vẻ và khỏe mạnh. Cô đã kể lại một trải nghiệm thời đi học mà đến giờ cô vẫn nhớ như in. Thời đi học, thành tích thể dục của Lynn thường không tốt. Năm thứ 2 đại học có môn vượt rào, yêu cầu phải nhảy qua hàng rào cao 90 cm. Đối với đa số sinh viên, môn này không có gì là khó. Nhưng đối với Lynn, cái hàng rào này lại trở thành một chướng ngại vật không thể vượt qua. Một hôm, sau khi giáo viên thực hiện xong động tác mẫu, các bạn khác lần lượt nhảy qua rào thành công. Chỉ riêng Lynn, từ đầu đến cuối vẫn không đủ dũng cảm nhấc chân nhảy qua rào. Nhìn các bạn đều vượt qua dễ dàng, Lynn vừa lo vừa cuống. Giáo viên và bạn bè nhìn cô với ánh mắt ái ngại, khiến cô vô cùng xấu hổ, cảm thấy vừa buồn vừa thẹn. Về tới nhà, cô trốn trong phòng khóc nức nở. Nhưng đây là môn học bắt buộc, còn có lựa chọn nào khác nữa đây? Khóc xong, cô dần bình tĩnh lại. Cô nghĩ thay vì sợ sệt thì thử liều một lần, biết đâu lại có thể vượt qua. Cô bèn hạ quyết tâm nhất định phải luyện tập chăm chỉ, chiến thắng cái hàng rào đó. Bắt đầu từ hôm đó, mỗi ngày sau khi tan học về nhà, Lynn đều luyện tập một cách rất nghiêm túc. Cô đặt một cây gỗ thuôn dài trên 2 đống gạch. Mỗi lần nhảy qua một độ cao thì thêm một viên gạch, từ 50 cm, 55 cm đến 60 cm. Mỗi độ cao cô đều thử nhảy nhiều lần. Sau khi đã chắc chắn mình hoàn toàn có thể nhảy qua thì mới chuyển sang mục tiêu tiếp theo. Cô tập từ ngày này qua ngày khác, đến nỗi chân cô sưng lên, đau nhức khó chịu vô cùng. Có những lúc cô thật sự không muốn tập nữa, chỉ muốn nằm trên giường nghỉ ngơi. Nhưng lúc này
Ánh mắt của giáo viên và các bạn lại hiện lên trong đầu, khiến toàn thân cô như được tiếp thêm sức mạnh. Cô lại cắn răng tiếp tục luyện tập. Cô nghĩ mình nhất định phải kiên trì, cho dù có khó khăn hơn nữa, cũng không được dễ dàng từ bỏ. Sau hơn 1 tháng khổ luyện, cuối cùng Linh cũng có thể nhảy qua độ cao 90 cm. Cô sẽ không bao giờ quên ngày hôm đó. Cô đặt một cây tre giữa 2 hàng rào song song trên sân vận động của trường, chạy lấy đà từ xa rồi nhảy qua cây tre, sau đó thuận lợi vượt qua hàng rào mà cô từng nghĩ rằng mình không thể nào vượt qua được. Ở kỳ kiểm tra sau đó, trong vòng 1 phút cô đã liên tục nhảy qua 15 hàng rào. Giáo viên và các bạn đều nhiệt liệt vỗ tay chúc mừng thành công của cô. Nghe được tràng vỗ tay đó, Linh xúc động bật khóc. Niềm vui thành công là thứ mà lời nói không thể nào diễn tả được. Linh nói rằng khoảnh khắc vượt qua hàng rào thành công đã để lại dấu ấn không thể xóa nhòa trong lòng cô. Từ đó về sau, dù trong học tập, cuộc sống hay trong công việc, Linh đều có nghị lực, có chủ kiến, can đảm hơn các cô gái khác. Cũng nhờ đó, cô được mọi người tôn trọng, có thể nhanh chóng thành công khi khởi nghiệp. Điều này cũng là đương nhiên. Mỗi khi có người khen ngợi sự kiên nghị của Linh, cô đều nhắc tới chuyện nhảy rào. Quả đúng như người xưa nói, có chí thì nên. Thành công của những người như Linh tuy có nhân tố ngẫu nhiên, nhưng đa phần là nhân tố chủ quan tất yếu. Đó chính là sự quyết tâm và nghị lực kiên trì không bỏ cuộc. Đôi lúc, kẻ địch thật sự lại chính là bản thân ta. Chỉ khi chiến thắng nhân tố tiêu cực trong tâm lý của chính mình, giữ tâm thế tích cực vươn lên, kiên trì suy nghĩ của bản thân, không nản chí, thì mới có hy vọng thành công. Giới hạn chịu đựng của con người rất lớn, đến mức chính bản thân cũng không tưởng tượng được. Vì vậy, khi đối mặt với khó khăn, nên tin tưởng bản thân có đủ khả năng và tiếp tục kiên trì, tìm cách khắc phục khó khăn, vượt qua giới hạn. Đứng dậy lần nữa. Điều đáng xấu hổ và tồi tệ nhất chính là bị bản thân đánh bại. Dale Carnegie. Johnny Cash từ nhỏ đã có ước mơ được làm ca sĩ. Mãi đến khi nhập ngũ, ông mới mua được cây đàn guitar mà ông mơ ước bấy lâu. Đó là cây đàn guitar đầu tiên trong đời ông. Từ đó, ông bắt đầu tự học guitar và luyện hát. Ông thậm chí còn tự sáng tác. Sau khi giải ngũ, ông tập trung hoàn toàn vào sự nghiệp ca hát. Thời gian đầu không được thuận lợi, không ai mời ông hát. Ngay cả vị trí DJ ở đài phát thanh, ông cũng không được nhận. Không còn cách nào khác, ông đành kiếm sống bằng nghề bán hàng. Nhưng ông không hề từ bỏ ước mơ mà vẫn kiên trì luyện hát không ngừng nghỉ. Không được ai mời, ông liền tự thành lập một ban nhạc nhỏ, biểu diễn ở nhà thờ trong thị trấn, hát cho một số ít người hâm mộ nghe. Dần dần, giọng hát của ông được mọi người yêu thích. Về sau, đĩa hát đầu tiên của ông đạt được thành công chưa từng có, thu hút tới 20.000 người hâm mộ. Tiền bạc, danh tiếng đến với ông bắt đầu trở nên nổi tiếng. Sau mấy năm đi lưu diễn, ông suy sụp bởi những người hâm mộ cuồng nhiệt. Buổi tối ông phải uống thuốc ngủ mới ngủ được. Ngoài ra còn phải uống thuốc kích thích để duy trì thể lực ngày hôm sau. Ông bắt đầu uống rượu, dùng thuốc an thần và thuốc kích thích. Càng ngày ông càng nghiện thuốc nặng hơn. Sau đó, ông không xuất hiện trên sân khấu nữa mà thường xuyên ra vào nhà tù. Có thời điểm, mỗi ngày ông phải uống hơn 100 viên thuốc. Một quản giáo đã từng nói với ông, bây giờ tôi sẽ trả lại tiền và thuốc của anh, vì anh hiểu rõ hơn ai hết rằng anh có thể hoàn toàn tự do lựa chọn việc mình muốn làm. Nhìn xem, đây chính là tiền và thuốc của anh. Bây giờ anh có thể vứt đống thuốc cấm này đi, nếu không, anh cứ để cho mình tê dại vì nó và hủy hoại bản thân, anh tự chọn đi. Những lời này đã làm chấn động mãnh liệt tâm hồn của Cash. Ông nhớ lại những phấn đấu và ước mơ của mình. Lẽ nào tất cả những điều đó đều không tồn tại nữa? Ông còn định sống người không ra người, quỷ không ra quỷ như thế này nữa sao? Sau một cuộc đấu tranh nội tâm quyết liệt, Cash hạ quyết tâm. Ông tin chắc mình có thể thành công lần nữa. Ông hiểu rõ mình có khả năng này. Ông trở lại Nashville, tìm gặp bác sĩ riêng của mình, nói với bác sĩ quyết tâm của ông. Bác sĩ nói với ông, cai nghiện còn khó hơn lên trời.
Cass không vì thế mà chùn bước. Ông biết niềm tin ở ngay trong tim mình. Ông quyết tâm lên trời, cho dù việc đó gần như là bất khả thi trong mắt người khác. Ông bắt đầu 2 lần cai nghiện. Ông tự nhốt mình trong phòng ngủ, không ra khỏi cửa một bước, quyết cắt đứt cơn nghiện. Ông chịu đựng sự đau đớn khủng khiếp, thường xuyên giật mình tỉnh giấc bởi ác mộng. Khi nhớ lại quãng thời gian này, ông nói, lúc nào ông cũng mơ màng, như thể trong thân mình có rất nhiều quả cầu thủy tinh đang phình to. Rồi đột nhiên một tiếng động lớn vang lên, và ông cảm thấy toàn thân mình như đang bị găm đầy mảnh vụn thủy tinh. Khi đó trước mặt ông, một bên là sự quyến rũ của thuốc cấm, một bên là tiếng gọi của mục tiêu mà ông phấn đấu. Kết quả là niềm tin của ông đã chiến thắng tất cả. 9 tuần sau, ông phục hồi như cũ, không còn mơ thấy ác mộng nữa. Ông nỗ lực thực hiện kế hoạch của mình. Mấy tháng sau, ông quay lại sân khấu và một lần nữa cất cao tiếng hét. Sự phấn đấu không ngừng nghỉ cuối cùng đã giúp ông lấy lại được hình tượng của một ngôi sao lớn. Beanstalk từng nói, cuộc đời thử thách nghị lực của chúng ta một cách trường kỳ. Chỉ những người kiên trì không bỏ cuộc mới có thể giành được phần thưởng lớn nhất. Nghị lực có thể dời non, cũng có thể lấp biển, càng có thể khiến bạn vượt lên khỏi số đông. Johnny Cash chính là một người thành công như thế. Tuy ông từng đi vào con đường sai trái, gần như không còn cơ hội làm lại từ đầu, dính vào thuốc viện hậu quả khôn lường. Rất ít người có thể thoát khỏi móng vuốt ma quỷ của nó. Chỉ những người có sức mạnh nội tâm vô cùng to lớn mới chiến thắng được nó, và Cass đã làm được. Vì vậy, ông mới đạt được thành công to lớn. Cuộc đời thử thách nghị lực của chúng ta một cách trường kỳ. Chỉ những người có kiên trì không bỏ cuộc mới có thể giành được phần thưởng lớn nhất. Nghị lực có thể dời non, cũng có thể lấp biển, càng có thể khiến bạn vượt lên khỏi số đông. Trở lại Coca-Cola. Hãy hiểu rằng, thứ đánh gục bạn không phải là trở ngại, mà là tâm thế của bạn khi đối mặt với trở ngại. Hãy rèn luyện bản thân, thể hiện ra sự tích cực tương đương với trở ngại mỗi khi gặp khó khăn. Dale Carnegie. Năm 1984, do sự cạnh tranh mạnh mẽ của Pepsi Cola, doanh số bán hàng của Coca-Cola sụt giảm mạnh. Công ty phải đối mặt với một thách thức nghiêm trọng. Chính vào thời điểm then chốt này, Cyril Ziegman được mời giữ chức giám đốc marketing. Sau khi trăn trở suy nghĩ, ông quyết định thay đổi công thức của Coca-Cola, đưa sản phẩm mới ra thị trường với cái tên New Coke. Quyết sách này bị một bộ phận quản lý phản đối, nhưng ông đã bất chấp điều đó và kiên quyết đưa New Coke ra thị trường. Tuy nhiên, trời không chiều lòng người, New Coke lập tức thảm bại, không những không giữ được thị phần vốn có mà còn làm giảm thị phần của công ty. Chỉ trong 79 ngày, Coca-Cola theo công thức ban đầu đã trở lại các giá hàng trong siêu thị. Một năm sau, Ziegman rời khỏi Coca-Cola trong thất bại. Ông không tiếp tục với bất cứ ai trong công ty trong suốt 14 tháng. Ông nhớ lại, những ngày tháng đó tôi thật sự cô độc. Sau một thời gian ngẫm nghĩ và kiểm điểm bản thân, ông lấy lại tinh thần, cùng một người cộng tác mở một công ty tư vấn. Trong căn hầm ngầm ở Atlanta, chỉ có một máy tính, một điện thoại và một máy fax. Công ty bắt đầu hoạt động. Dần dần, khách hàng của họ đã có cả các công ty quy mô lớn như Microsoft. Niềm tin của ông là không đi lối mòn, có gan mạo hiểm. Sau này, Coca-Cola cũng tìm tới xin lời khuyên của ông. Ziegman nói, tôi có nằm mơ cũng không ngờ rằng công ty lại mời tôi quay lại. 7 năm sau, ông lại trở về Coca-Cola. Có câu, thất bại là mẹ thành công. Cũng có câu, lửa thử vàng, gian nan thử sức. Ziegman tuy đã có một thất bại vô cùng to lớn, nhưng chính lần thất bại đó đã cho ông cơ hội kiểm điểm bản thân, đúc rút kinh nghiệm, tổng kết bài học, xây dựng nền móng vững chắc cho thành công của mình sau này. Nhất định sẽ có cách. Tập trung tuyệt đối vào mục tiêu, bạn mới có thể đảm bảo thành công. Dale Carnegie. Những vĩ nhân trên thế giới từ xưa đến nay chỉ cần là người làm nên sự nghiệp lớn, ai cũng có tinh thần và dũng khí không sợ khó khăn gian khổ. Càng thất bại càng dũng cảm. Đó là tố chất riêng cần có của những người thành công.
Tác gia nổi tiếng người Anh George Bernard Shaw sinh ra trong một gia đình nghèo khổ. Cha ông không bao giờ chăm lo cho gia đình. Ông phải bỏ học từ khi còn rất nhỏ. Năm 15 tuổi, ông buộc phải ra ngoài tự mình kiếm tiền mưu sinh. Năm 20 tuổi, Bernard Shaw đến London. Ông thường xuyên chạy đôn chạy đáo khắp nơi để tìm việc, nhưng không có kết quả gì. Một buổi chiều tà, sương mù dày đặc, ông vô tình đi ngang qua một hội trường diễn thuyết. Nhân lúc rảnh rỗi, ông cũng ngồi xuống tham dự. Nghe một hồi, ông kích động đến mức cũng muốn tham gia tranh luận. Ông rất muốn bày tỏ cách nhìn của mình, không thể nén được nữa. Ông bèn cất tiếng, nhưng cứ ấp a ấp úng một hồi mà không nói rõ được ý kiến của mình, khiến mọi người cười phá lên. Lần bẽ mặt trước đám đông này càng kích thích ông, khiến chàng thanh niên này cuối cùng cũng thức tỉnh. Ông quyết tâm học cho được cách nói chuyện trước đám đông. Ngay sau đó, ông tham gia rất nhiều câu lạc bộ hùng biện, nghiêm túc học hỏi kỹ năng nói chuyện. Bất cứ cuộc hùng biện công khai nào, cho dù tổ chức ở đâu, ông đều tìm cách để tham dự học hỏi. Ban đầu, ông thường cảm thấy xấu hổ, cứ đứng trước đám đông là lúng ta lúng túng. Nhưng ông không bỏ cuộc mà dần dần khắc phục khó khăn. Sau một thời gian, ông đã biết cách nói cho trôi chảy, rõ ràng và hùng hồn trước đám đông. Cuối cùng, ông đã thành công. Các buổi tụ họp đều mời ông tới diễn giảng chuyên đề. Trong 12 năm sau đó, ông đã sống chính nhờ nghề diễn thuyết. Thời gian trôi đi, Bernard Shaw đột nhiên quyết định viết văn. Vì thành công của nghề diễn thuyết đã cho ông lòng tin. Ông cảm thấy mình có thể thành công. Ông đặt ra quy định cho bản thân, bất kể hay dở, mỗi ngày phải viết 5 trang, đồng thời phải viết liên tục không nghỉ. 4 năm qua đi, tuy đã viết rất nhiều bài nhưng tổng cộng ông chỉ thu được có 30 đô la Mỹ nhuận bút. Trong thời gian đó, ông đã viết 5 bộ tiểu thuyết dài, tất cả đều bị nhà xuất bản từ chối. Ông vô cùng tuyệt vọng, gần như sắp bỏ cuộc. Ông nghĩ, có phải mình không có tài năng? Không đâu, từ giờ không viết nữa ư? Không được, tuyệt đối không được. Nghĩ tới quá trình diễn thuyết từ thất bại trở nên thành công như thế nào, ông lại tràn đầy lòng tin, chắc rằng lần này cũng sẽ thành công. Ông không ngừng đôn thúc bản thân, mỗi ngày viết một số bài nhất định như trước đây. Cứ dốc hết sức mình, kiên trì không ngừng nghỉ như vậy. Cuối cùng, ông cũng trở thành một trong những tác gia nổi tiếng nhất, thu nhập cao nhất, được độc giả yêu thích nhất. Samuel Morse, người phát minh ra điện báo người Mỹ, từng là một giáo viên mỹ thuật. Một đêm cuối thu năm 1832, Morse tình cờ nghe được thông tin. Thực nghiệm mấy năm gần đây chứng minh thiết bị 500 điện có thể khiến cho dòng điện nhanh chóng truyền qua dây dẫn có độ dài bất kỳ. Nghe xong, Morse chợt nghĩ, nếu dùng dòng điện này để truyền phát tín hiệu điện từ, trong nháy mắt có thể truyền thông tin đi khắp cả nước. Vậy thì thật là thần kỳ. Morse vô cùng phấn khích với suy nghĩ của mình. Sau khi về nhà, ông đã mất ngủ cả đêm. Suy đi nghĩ lại, ông cảm thấy hướng đi này hoàn toàn khả thi. Sau khi đã suy tính kỹ càng, ông liền quyết định bắt tay vào hành động ngay lập tức. Bây giờ, Morse đã 41 tuổi, hiểu biết rất ít về điện từ, nhưng điều này không làm ông nản chí. Ông có thể tập trung nghiên cứu, bỏ nghề dạy học, biến phòng tranh yêu thích thành phòng thí nghiệm. Nhưng vì không có thu nhập, hơn nữa để làm thí nghiệm cũng cần rất nhiều kinh phí, nên ông đã tiêu sạch tiền tiết kiệm của bản thân, thậm chí phải bán cả những bức tranh nổi tiếng đã được ông sưu tầm nhiều năm. Ngay cả khi sắp phải bỏ cuộc giữa chừng vì không đủ kinh phí, ông vẫn không kêu ca phàn nàn mà tích cực nghĩ cách. Ông tin chắc thí nghiệm có giá trị và sẽ thành công. Ban đầu, ông xin tài trợ từ các doanh nhân Mỹ, nhưng bị cho là suy nghĩ viển vông. Khi đã lâm vào đường cùng, ông đành cầu viện đến chính phủ Mỹ, nhưng mấy lần đều thất bại. Tuy nhiên, ông vẫn không từ bỏ hy vọng và cuối cùng đã được chính phủ liên bang Washington tài trợ. Ngày 24 tháng 5 năm 1844, bức điện báo đầu tiên trên thế giới cuối cùng cũng được phát đi thành công sau 12 năm nghiên cứu. Trong thời gian đó, Morse đã gặp phải biết bao khó khăn, nhưng ông vẫn kiên trì với mục đích đã đặt ra, tin rằng sự nỗ lực nhất định sẽ mang lại thành công. Nhà văn nổi tiếng người Anh
John Fraser cũng như vậy. Tuy thời trẻ ông thực sự đam mê văn học, nhưng đến năm 35 tuổi mới bắt đầu sáng tác. Ông liên tục gửi bản thảo cho các nhà xuất bản cũng như tòa soạn báo và gần như đã liên hệ với tất cả các nhà xuất bản trong nước, nhưng nhận lại tới 743 lá thư gửi trả bản thảo. Một người tràn đầy lòng tin như Fraser không bị những lời từ chối này đánh bại. Ông vẫn miệt mài đọc sách, viết văn như trước. Ông nói, đúng là tôi đang trải qua vô số những thất bại, nhưng nếu tôi bỏ cuộc ở đây, tất cả những bức thư gửi trả bản thảo này sẽ trở nên vô nghĩa. Còn nếu tôi thành công, giá trị của mỗi bức thư từ chối này sẽ được tính toán lại. Cứ như vậy, nhà văn chuyên cần và đầy tự tin này không ngừng sáng tác và gửi bản thảo cho tới khi nhận được sự công nhận của các biên tập viên và trở thành một nhà văn được mọi người ngưỡng vọng. Tất cả những người thành công đều có một đặc điểm, đó chính là xác định rõ mục tiêu, tập trung toàn bộ tâm trí vào mục tiêu cho tới khi thành công. George Bernard Shaw không phải là thiên tài, thậm chí chưa từng được giáo dục chính quy. Samuel Morse gần như không có hiểu biết gì về điện từ. Hay John Casey, 35 tuổi mới bắt đầu sáng tác. Thành công của họ đều dựa vào lòng tin và sự tập trung vào mục tiêu. Ba câu chuyện trên đã chứng minh rằng mọi người đều có khả năng thành công. Quan trọng là bạn có thật sự muốn hay không. Huy chương vàng của King Mont. Mục tiêu rõ ràng khiến ngay cả câu nói không thể nào cũng trở nên vô dụng. Đó chính là khởi điểm của mọi thành công. Dale Carnegie. Năm 18 tuổi, King Mont là vận động viên trượt tuyết trẻ tuổi nổi tiếng nhất nước Mỹ. Ảnh của cô từng được tạp chí Sports Illustrated lấy làm trang bìa. Lúc đó, cô đang tràn đầy ý chí, tích cực chuẩn bị cho cuộc thi giành suất tham gia Olympic. Mọi người đều cho rằng cô nhất định sẽ thành công. Tháng 1 năm 1955, một tai nạn đã khiến ước mơ của cô tan thành mây khói. Hôm đó là vòng thi đấu cuối cùng để giành suất tham dự Olympic. King Mont vừa bắt đầu trượt xuống dốc núi Whistler phủ đầy tuyết. Không ngờ đường trượt tuyết hôm đó quá trơn. Chỉ sau mấy giây đầu tiên, cơ thể cô nghiêng sang một bên rồi mất trọng tâm, lao thẳng xuống dưới như một con ngựa hoang mất cương. Khi cô dừng lại được thì đã rơi vào tình trạng hôn mê. Cô lập tức được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Cuối cùng tuy giữ được tính mạng, nhưng phần cơ thể từ hai vai trở xuống của cô đã vĩnh viễn bị liệt. Điều này đối với một người đam mê trượt tuyết như King Mont chẳng khác nào sống mà như đã chết. Cô vô cùng đau đớn. Suốt một thời gian dài cô chỉ nằm trên giường, lòng đầy hoang mang tuyệt vọng. Có lúc cô nằm mơ thấy chiếc huy chương vàng Olympic sáng lấp lánh, đến khi tỉnh giấc, nước mắt lại ướt đẫm gối. Sau một thời gian dài ủ dột, King Mont bắt đầu thức tỉnh, nhận ra rằng cô phải đối mặt với hiện thực. Nếu cô không phấn đấu vươn lên mà đánh mất ý chí thì sẽ mãi mãi sống trong bóng tối. Cô chọn phấn đấu vươn lên. Cô phải là một người tự lực cánh sinh, có ích cho xã hội. Cô nhận thức được rằng muốn giải thoát bản thân khỏi nỗi đau khổ và thất vọng thì cô phải làm một công việc có ích cho cộng đồng, xây dựng cuộc sống mới. Tuy ngày càng phải làm bạn với bệnh viện, những bài tập phục hồi chức năng và xe lăn, bệnh tình thì lúc tốt lúc xấu, nhưng cô chưa bao giờ từ bỏ việc theo đuổi cuộc sống có ý nghĩa. Cô học viết và đánh máy, dùng thìa chuyên dụng để ăn uống. Cô còn học dự thính tại trường Los Angeles thuộc Đại học California, với hy vọng sau này được làm cô giáo. Mơ ước làm giáo viên này của cô thật là không tưởng. Vì cô không thể đi lại chưa từng được học sư phạm. Một điều quan trọng nữa là các giáo viên thường phải lên xuống cầu thang để vào lớp học, nhưng cô thì không làm được. Nhưng lúc đó, mục tiêu của King Mont là phải trở thành giáo viên. Bất kỳ khó khăn nào cũng không thể lay chuyển được quyết tâm của cô. Năm 1963, cuối cùng cô cũng được Học viện Giáo dục thuộc Đại học Washington nhận vào làm việc. Do dạy học có phương pháp, cô nhanh chóng nhận được sự kính trọng và yêu quý của các học sinh. Cô cũng áp dụng những phương pháp riêng đối với các học sinh không thích học, lên lớp không chuyên tâm. Cô truyền thụ kinh nghiệm cho các giáo viên trẻ. Những học sinh này cũng có niềm hứng thú của chúng. Chỉ có điều những thứ đó khác với số đông mà thôi. Sau nhiều nỗ lực phấn đấu, cuối cùng King Mont
cũng nhận được chứng chỉ dạy môn học. Cô vô cùng say mê với công việc của mình, dốc lòng dốc sức tập trung vào công việc. Các học sinh cũng yêu quý và tôn trọng cô. Cuộc sống của cô lại lần nữa ngập tràn ánh nắng. Sau này, cha cô qua đời, cả gia đình buộc phải chuyển tới bang California, nơi từng từ chối nhận cô làm giáo viên. Cô xin vào dạy ở trường Los Angeles, nhưng khi nghe về tình trạng của cô, họ bèn từ chối. Tuy vậy, Kim Mouse không phải là người dễ dàng bỏ cuộc. Cô quyết định lần lượt xin việc ở từng học khu trong số 90 khu học của Los Angeles. Khi đến ngôi trường thứ 18, đã có 3 trường tỏ ý sẵn sàng nhận cô. Nhà trường tiến hành cải tạo một số đường dốc để xe lăn của cô dễ dàng đi qua. Như vậy, từ nhà ngồi xe lăn tới trường dạy học sẽ không còn là vấn đề nữa. Ngoài ra, nhà trường còn hủy bỏ quy định giáo viên nhất định phải đứng giảng bài. Từ đó, cô luôn theo nghề dạy học. Nhiều năm qua đi, Kim Mouse tuy không còn cơ hội đạt huy chương vàng Olympic, nhưng cô thực sự đã giành được một tấm huy chương vàng đáng quý hơn. Đó chính là tấm huy chương được trao tặng để biểu dương thành tích dạy học của cô. Cuộc đời của Kim Mouse nghe thì có vẻ bất hạnh. Người lẽ ra có thể tung hoành trên các trường đấu thể thao, nhưng cô lại phải ngồi xe lăn. Giấc mơ huy chương vàng Olympic cũng tan vỡ. Nhưng Kim Mouse cũng rất may mắn vì cô đã chiến thắng chính mình, trở thành một người mạnh mẽ, sống một cuộc đời vô cùng phong phú và đầy ý nghĩa. Khi bất hạnh ập đến, nếu chúng ta đối diện với nó bằng dũng khí gấp trăm lần thì sẽ có được thu hoạch bất ngờ, bởi hoa tươi chỉ thuộc về người dũng sĩ đích thực. Đứng dậy từ đống tro tàn. Trước khi đạt được thành công, ai cũng sẽ gặp phải thất bại nhất thời. Chưa biết chừng còn thất bại vài lần nữa. Dale Carnegie. Công ty điện tử Panasonic, một doanh nghiệp nổi tiếng ở Nhật Bản, được thành lập năm 1918. Kể từ khi khởi đầu là một doanh nghiệp có quy mô nhỏ cho tới trước chiến tranh thế giới lần thứ hai, công ty phát triển rất thuận lợi. Sau này họ chuyển sang hình thức công ty cổ phần trách nhiệm hữu hạn. Năm 1940, số lượng nhân viên của công ty đã lên tới 10.000 người. Tài sản cá nhân của ông Konosuke Matsushita, người sáng lập ra công ty, cũng lên tới 20 triệu yên. Nhưng không ngờ, chiến tranh đã đẩy Matsushita và công ty của ông vào đường cùng, gần như đã ở bên bờ vực sụp đổ. 15 tháng 8 năm 1945, Nhật Bản tuyên bố đầu hàng, quân Mỹ chiếm đóng Nhật Bản. Lúc đó, quân Mỹ yêu cầu tất cả các công xưởng do quân đội Nhật quản lý trong chiến tranh phải lập tức ngừng sản xuất, đồng thời điều tra, đánh giá tất cả tài sản và báo cáo với quân đội Mỹ, không được tùy ý sử dụng. Panasonic cũng nằm trong số đó. Lúc đó, ông Matsushita đang hiệu triệu toàn bộ nhân viên tích cực hành động, tập trung sản xuất. Mệnh lệnh này của quân Mỹ như một đòn giáng mạnh đối với ông. Chẳng khác nào nhà dột còn gặp mưa đêm, đã khó lại càng khó thêm. Trước khi chiến tranh kết thúc, ông Matsushita đã phải vay nợ rất nhiều. Cuối chiến tranh, quân đội Nhật yêu cầu công ty Panasonic vận dụng kinh nghiệm sản xuất lo đài số lượng lớn để chế tạo thuyền gỗ và máy bay bằng gỗ. Trước sức ép của quân đội, ông buộc phải đồng ý. Không may là sau khi xây dựng xong công xưởng, chuẩn bị đi vào sản xuất thì chiến tranh kết thúc, công xưởng không còn giá trị sử dụng nữa. Tổn thất này lẽ ra sẽ do chính phủ bồi thường, nhưng vì Nhật Bản thua trận nên chính phủ cũng không còn khả năng chi trả. Tuy vậy, khoản tiền ông Matsushita vay ngân hàng thì vẫn phải trả. Sau chiến tranh, khi đánh giá lại tài sản của ông, không những con số 20 triệu yên hóa thành bong bóng, mà ông còn phải gánh thêm khoản nợ 7 triệu yên. Ông trở thành người nợ nhiều nhất nước Nhật, đến tư cách nộp thuế tài sản cũng không có. Mặc dù vậy, Matsushita không hề nản chí. Ông không ngừng cố gắng xin quân đội chiếm đóng cho phép mình sản xuất nhu yếu phẩm dân sinh. Sau khi việc xin phép có tiến triển, Matsushita lập tức triệu tập đại biểu nhân công và nói với họ rằng ngoài việc nhanh chóng gia tăng sản xuất ra, họ không còn cách nào khác. Những lời dốc hết gan ruột của Matsushita đã khiến các nhân viên cảm thấy phấn chấn. Tuy ông có lòng nhiệt thành, có quyết tâm, nhưng hết mệnh lệnh này đến mệnh lệnh khác của quân đội Mỹ tiếp tục sau đó đã hạn chế các hoạt động kinh tế trên diện rộng. Hạn chế thứ nhất là chỉ định tài phiệt.
Đại ý là Nhật Bản phát động chiến tranh. Các chính trị gia và quân nhân chuyên nghiệp là những kẻ có tội. Những kẻ tài phiệt thao túng kinh tế cũng có tội. Vì vậy phải giải thể tài phiệt, chỉnh đốn lại kết cấu kinh tế. Công ty Panasonic cũng bị coi là tài phiệt, bị hạn chế hoạt động. Hạn chế thứ hai là giải trừ công chức, tức là tất cả các công ty có liên quan tới tài phiệt hoặc công ty quân nhu và cả các ngành công nghiệp hòa bình phi quân sự. Chỉ cần mức vốn vượt quá 100 triệu yên thì những người giữ chức giám đốc điều hành trở lên đều bị cách chức. Chính vào thời khắc then chốt này, Matsushita nhận được sự trợ giúp của công đoàn lao động. Họ tự tụ họp lại, đề đạt nguyện vọng hủy bỏ mệnh lệnh miễn trừ chức vụ của Matsushita. Sau cùng, mệnh lệnh này cũng bị hủy bỏ trước sức ép của tình thế. Nhưng việc công ty Panasonic bị chỉ định là tài phiệt vẫn tồn tại. Vậy nên, trên thực tế, công ty đã đến bờ vực bị giải thể. 5 năm sau đó, công ty Panasonic luôn giằng co trong tình trạng vô cùng khó khăn. Dù phải đối mặt với khó khăn to lớn như vậy, nhưng Matsushita không hề lùi bước. Ông nghĩ đủ mọi cách khôi phục sản xuất, duy trì hoạt động của công ty. Thế nhưng, đúng là họa vô đơn chí. Tháng 6 năm 1948, chỉ còn 3 tháng nữa là công ty sẽ được điều chỉnh giá bán theo quy định chung. Nếu như vậy, mỗi tháng có thể thu thêm 70 triệu yên, việc kinh doanh cũng sẽ dễ thở hơn nhiều. Nhưng liên tục sản xuất đến tháng 9 thì cần có số vốn 200 triệu yên, mà thời điểm đó Panasonic hoàn toàn không có nổi số vốn này. Không còn cách nào khác, Matsushita đành phải nói rõ ngọn ngành với ngài Shoyo Hota, chủ tịch hội đồng quản trị của ngân hàng Sumitomo. Ngài Shoyo Hota đã vui vẻ đồng ý. Ngài Matsushita, tôi biết rất rõ tình hình, tôi sẽ cho ngài vay tiền. Đây quả là một nghĩa cử đáng quý đối với công ty Panasonic lúc đó, trong tình cảnh tiền đồ u tối, thiếu vốn nghiêm trọng. Matsushita cảm thấy vô cùng mừng rỡ. Không may là giá cả quy định chung chỉ được phép điều chỉnh sau 3 tháng nữa. Nếu có thể điều chỉnh tức thời thì 200 triệu yên đó mới phát huy được tác dụng, nếu không coi như mất trắng. Matsushita cảm thấy mình đã phụ ý tốt của ngài Shoyo Hota. Nỗi buồn trong lòng ông khó mà có thể diễn tả thành lời. Lúc này, công ty Panasonic thực sự đã lâm vào đường cùng. Mùa thu năm đó, kể từ khi thành lập, lần đầu tiên công ty phải trả lương nhân công theo đợt. Tiền thưởng cuối năm cũng không có. Năm 1949, do chậm nộp một khoản thuế hàng hóa khổng lồ, Matsushita trở thành người nộp thuế chậm số 1 Nhật Bản và lập tức trở thành mục tiêu của báo chí lúc đó. Lúc này, tình hình tài chính của cá nhân Matsushita cũng càng trở nên tồi tệ. Từ khi ông bị chỉ định là tài phiệt, tất cả tài sản đều bị đóng băng, dần dần đến mức phải vay tiền bạn bè, người thân để sống. Trong mấy năm đó, cả sự nghiệp và đời sống riêng tư của Matsushita đều rơi xuống đáy vực, nhưng ông quyết không bỏ cuộc, không ngừng nỗ lực giải trừ 6 hạn chế kinh tế mà chính phủ quy định. Sau 5 năm phấn đấu gian khổ, những hạn chế cuối cùng cũng lần lượt được giải trừ. Lúc này, công ty hoàn toàn tự do, có thể tham gia hoạt động kinh tế mà không gặp phải bất kỳ sự kìm hãm nào. Đến năm 1950, tuy công ty vẫn bị tổn thất nặng nề nhưng cuối cùng cũng bắt đầu có chuyển biến tốt. Sau thời kỳ gian khổ này, Matsushita quyết tâm vực dậy công ty đang đối mặt với việc giải thể. Ông triệu tập tất cả cán bộ công ty và phát biểu như sau: Thưa các vị, trong suốt quá trình công ty gặp khó khăn, các vị vẫn kiên trì nhẫn nại cho đến ngày hôm nay. Tôi xin bày tỏ sự cảm kích từ tận đáy lòng. Bây giờ thời cơ đã đến. Chúng ta có thể tự do hoạt động mà không phải chịu bất kỳ hạn chế nào. Những khó khăn muôn trùng trước đây, bây giờ hãy gạt sang một bên. Chỉ cần đi những bước tái kiến thiết đầu tiên. Đối với tôi, mọi việc từ trước đến nay đều là một chuỗi những thất bại. Tôi xin bày tỏ lời xin lỗi chân thành của mình. Từ nay về sau, tôi quyết tâm tất cả chỉ có công việc, công việc, công việc. Từ đó, công ty điện tử Panasonic nhanh chóng vực dậy, trở thành một công ty nổi tiếng toàn cầu. Thành công của nó chính là kết quả của sự kiên trì. Cho dù gặp phải khó khăn to lớn dường nào, nhất định phải kiên trì, tiếp tục kiên trì. Khi tất cả trở nên không thuận lợi, hãy nhớ rằng máy bay cất cánh ngược gió,
chứ không cất cánh xuôi chiều gió. Trở ngại và thất bại sẽ khiến chúng ta trở nên trưởng thành và kiên cường hơn. Gợi ý từ công thức gà rán bí mật. Chỉ có một số ít người khi không đạt được mục đích mà vẫn quyết không bỏ cuộc, bất kể mọi sức mạnh phản đối, để tiếp tục kiên trì đến cùng. Dale Carnegie, người sáng lập chuỗi cửa hàng gà rán KFC nổi tiếng thế giới, tên thật là Alan David Sanders, thường được gọi là Colo Sanders. Điều khiến người ta bất ngờ là Colo Sanders không hề tốt nghiệp các trường danh tiếng như Harvard, cũng không xuất thân trong một gia đình giàu có. Ông chỉ là một ông già nghèo khổ lang thang, sống dựa vào tiền trợ cấp xã hội. Vậy tại sao ông có thể thành công như vậy? Đó là vì ông tích cực hành động, không đạt được mục đích thì quyết không từ bỏ. Năm 65 tuổi, ông không có gì trong tay, chỉ có thể duy trì cuộc sống tối thiểu nhờ tiền trợ cấp xã hội. Khi cầm tờ chi phiếu tiền trợ cấp mệnh giá $105 đầu tiên trong đời, trong lòng ông vô cùng đau khổ. Ông nhìn tờ chi phiếu hồi lâu mà tâm trạng không thể nào bình tĩnh lại được, dần trở nên trầm tư. Tuy tiền trợ cấp vô cùng ít ỏi, nhưng ông không muốn trách móc xã hội hay chê bai quốc hội. Ông chỉ tự hỏi bản thân một câu: lẽ nào nửa đời còn lại mình sẽ sống như thế này sao? Chỉ biết dựa vào sự cứu trợ của xã hội ư? Không được, nhưng mình có thể cống hiến gì cho xã hội đây? Mình nên làm gì đây? Ông vắt óc ra suy nghĩ mãi. Hiện giờ ông gần như không có gì trong tay, thì có thể làm gì đây? Thật sự không có cách nào cả, nhưng ông quyết tâm không từ bỏ. Và rồi trời không phụ lòng người, một hôm ông chợt nghĩ ra: mình có công thức gà rán bí mật cực kỳ ngon, đảm bảo ai cũng sẽ thích. Không biết các nhà hàng có muốn mua không? Hay là mình bán nó cho họ nhỉ? Không được, ông nghĩ lại rồi lắc đầu. Làm vậy quá lỗ. Tiền bán công thức bí mật này còn không đủ cho mình trả tiền thuê nhà. Vậy nên làm thế nào đây? Ông lại trầm tư suy nghĩ. Một hôm, ông đi qua đi lại trước một nhà hàng, nhìn mọi người ra vào. Chợt ông nảy ra một ý. Nếu lượng khách của nhà hàng này tăng lên vì món gà rán của mình, có lẽ mình sẽ được trích phần trăm từ số đó. Hay lắm, làm như vậy xem. Colo Sanders càng nghĩ càng phấn khích, đồng thời lập tức bắt tay hành động. Ông lái chiếc xe già nua vừa cũ kỹ vừa tả tơi của mình, bắt đầu cuộc hành trình thuyết phục đầy khó khăn. Mọi người đều thấy ông thật kỳ quặc và cho rằng suy nghĩ của ông sẽ chẳng có ai tán thành. Thậm chí rất nhiều người còn chế giễu ngay trước mặt ông. Thôi đi ông già, nếu có công thức bí mật hay như vậy, sao ông vẫn phải mặc bộ đồ tức cười thế này? Những lời này không làm Colo Sanders nản chí. Ông không bao giờ tức giận khi bị từ chối, mà ngược lại còn chuyên tâm sửa đổi lời nói, tìm phương pháp hữu hiệu hơn để thuyết phục nhà hàng tiếp theo. Ông cứ kiên trì đi khắp nơi thuyết phục như thế. Trong vòng 2 năm, dấu chân ông đã rải khắp mọi ngõ ngách của nước Mỹ. Khi buồn ngủ thì ngủ ngay trên ghế sau xe. Hễ tỉnh dậy gặp người khác, ông lại kể về những ý tưởng của mình, liên tục phải làm mẫu gà rán cho nhiều người khác xem. Món ăn này trở thành thức ăn thường xuyên của ông. Nó cũng có thể nhanh chóng thay thế cho một bữa ăn. Cuối cùng, sau khi bị từ chối 1009 lần, ông mới nhận được câu trả lời đồng ý đầu tiên. Trải qua 1009 lần bị từ chối trong suốt 2 năm, có mấy ai có thể kiên trì tiếp tục, quyết không bỏ cuộc như vậy? 30 lần từ chối đã hiếm có người chịu đựng được, nữa là 100 lần hay 1000 lần. Thế nhưng đây chính là điểm đáng quý để giành được thành công. O'Gorman nói, nếu quan sát kỹ những nhân vật thành công lớn, lập nghiệp lớn trong lịch sử, bạn sẽ thấy rằng họ đều có một điểm chung: không dễ dàng bị từ chối đánh bại. Không đạt được lý tưởng, mục tiêu thì sẽ quyết không bỏ cuộc. Walt Disney đã đi khắp nơi vay tiền ngân hàng để thực hiện giấc mơ xây dựng vùng đất vui vẻ nhất thế giới, nhưng bị từ chối đến 302 lần. Để rồi ngày nay, mỗi năm có hàng triệu du khách được hưởng thụ niềm vui Disney. Có một không hai, công lớn thuộc về quyết tâm của một người. Đừng sợ bị từ chối, đừng bận tâm đến sự giễu cợt của người khác. Colo Sanders bị từ chối 1009 lần, nhưng chỉ cần một lần đồng ý, ông đã thành công. Nhân viên ngân hàng kiên trì, tuyệt đối không vì người khác nói không mà liền bỏ cuộc. Dale Carnegie. Từ khi ngân hàng Sumitomo thành lập chi nhánh Nishinoda,
gần công ty Panasonic tới nay, nhân viên chi nhánh này bắt đầu tới công ty Panasonic với mong muốn xây dựng quan hệ giao dịch giữa ngân hàng và công ty. Do lúc đó công ty Panasonic chủ yếu làm việc và có giao dịch với một ngân hàng, cho nên họ thấy không cần qua lại với các ngân hàng khác nữa. Vì vậy, tuy nhân viên của ngân hàng Sumitomo đã đến vài lần, nhưng lần nào chủ tịch Matsushita của Panasonic cũng chỉ lịch sự nghe vài câu rồi mời anh ta ra về. Thế nhưng, nhân viên ngân hàng này lại vô cùng cố chấp, mãi không chịu bỏ cuộc. Anh ta vô cùng kiên nhẫn, không ngừng thuyết phục, bám sát không buông, đúng là dai như kẹo kéo. Tuy lần nào cũng bị ông Matsushita từ chối, nhưng anh ta vẫn tiếp tục tới công ty. Một hôm, ông Matsushita quyết định phải nói chuyện dứt khoát với anh ta. Ông cảm thấy thay vì cứ để anh ta lãng phí thời gian tới đây, chi bằng từ chối thẳng thừng để anh ta bỏ cuộc, sau này mới không đến quấy rầy nữa. Anh nhiều lần tới thăm, quả là vô cùng quý hóa. Sự nhiệt tình của anh làm tôi rất cảm động. Hơn nữa, quý ngân hàng lại có uy tín cao, nên càng khiến tôi cảm thấy vinh dự. Anh tích cực đề nghị công ty tôi hợp tác với quý ngân hàng như vậy. Nói thật, chúng tôi nên đồng ý ngay mới phải. Nhưng công ty Panasonic đã hợp tác lâu dài với một ngân hàng rồi. Nếu lại qua lại với ngân hàng khác nữa thì quả thật rất khó xử. Chúng tôi thật sự áy náy trước sự nhiệt tình giúp đỡ của anh. Có điều sự việc đã như vậy rồi, nên mong anh lượng thứ cho. Matsushita nghĩ bụng, mình đã từ chối rõ ràng như vậy rồi, chắc chắn anh ta sẽ phải bỏ cuộc. Không ngờ nhân viên ngân hàng này vẫn không chịu từ bỏ mà tiếp tục thuyết phục một cách kiên trì. Anh nói, nhận được lời khuyên của ngài, tôi vô cùng cảm ơn. Ngài nói rất đúng, tôi hiểu rất rõ điều này. Trước mắt, tất nhiên mọi việc của công ty Panasonic đều đang tiến triển tốt đẹp. Nhưng tôi cho rằng tương lai, quý công ty nhất định sẽ có sự phát triển tốt hơn nữa. Khi đã lớn mạnh thì làm việc với cả hai ngân hàng sẽ chắc chắn hơn so với việc chủ yếu hợp tác với một ngân hàng như hiện nay. Vì sự phát triển của Panasonic trong tương lai, tôi khuyên ngài nên bắt đầu hợp tác với ngân hàng chúng tôi. Đây là cách làm có lợi cho cả ngân hàng chúng tôi và Panasonic. Tất nhiên, ngài không cần đưa ra quyết định ngay. Hôm khác tôi lại tới thăm công ty, vì vậy mong ngài tiếp tục cân nhắc thật cẩn trọng. Nhân viên này rất khéo nói, nhưng Matsushita cũng không hề bị lay động. Vì vậy ông lại dặn dò nhân viên đó, hy vọng anh không tới bàn chuyện công nữa. Có điều nếu tới thăm với tư cách cá nhân thì tôi vô cùng hoan nghênh. Không ngờ một thời gian sau, nhân viên này lại tới và vẫn nhiệt tình thuyết phục ông. Cuối cùng, trước thái độ chân thành của nhân viên ngân hàng nọ, Matsushita cũng chịu thua. Ông bắt đầu dao động và cảm thấy nếu điều kiện có lợi cho mình thì tại sao không thử hợp tác với ngân hàng Sumitomo. Vì vậy, ông nói với người nhân viên đó, anh rất tận tâm, tôi quả thật rất khâm phục. Chỉ còn cách đầu hàng thôi, tôi có thể cân nhắc việc hợp tác với quý ngân hàng. Có điều trước khi hợp tác, tôi có một điều kiện, nếu các anh đồng ý thì chúng ta bắt đầu. Tốn 1 năm tâm huyết, cuối cùng cũng có kết quả. Nghe Matsushita đồng ý hợp tác với ngân hàng mình, người nhân viên nọ vô cùng mừng rỡ. Mắt anh sáng lấp lánh, tươi cười rạng rỡ, phấn khích nói, rốt cuộc là điều kiện gì ạ? Ngài hãy nói cho tôi biết, chỉ cần chúng tôi làm được thì nhất định sẽ giúp đỡ ngài hết sức mình. Thế là Matsushita đưa ra điều kiện là ban đầu ngân hàng phải cho Panasonic vay 30.000 yên, đồng thời phải thỏa thuận trước ngay lập tức. Đây là điều kiện rất ưu đãi vào thời điểm đó. Về cơ bản thì nhân viên ngân hàng đó vẫn đồng ý với điều kiện này. Do hợp tác với ngân hàng Sumitomo, công ty điện tử Panasonic mới có thể vượt qua cuộc khủng hoảng năm 1927. Nhân viên ngân hàng này tuy bị từ chối nhiều lần, nhưng anh không vội vàng bỏ cuộc, vẫn tiếp tục tiếp cận mục tiêu hết lần này đến lần khác với trái tim chân thành. Tinh thần trách nhiệm và sự kiên trì đến cùng của anh đã làm ông Matsushita cảm động. Cuối cùng ông đã đồng ý với yêu cầu của anh. Có những việc tưởng chừng bất khả thi, gần như không có hy vọng thành công, nhưng chỉ cần có mục tiêu rõ ràng, theo đuổi không ngừng nghỉ với tinh thần kiên cường không khuất phục, thì có thể biến bất khả thi thành khả thi. Kiên trì đến cùng, tương lai đều nằm trong tay bạn, bạn sẽ không sợ hãi bất cứ điều gì. Dale Carnegie. Lâm là một người bạn của tôi.
Trong một tai nạn ô tô, anh không may bị mất một chân. Năm đó anh mới 23 tuổi, cuộc đời mới vừa bắt đầu. Anh rất đẹp trai. Thời học sinh anh còn là tuyển thủ đấu vật, biểu diễn và chạy việt dã hàng đầu. Có rất nhiều cô gái xinh đẹp theo đuổi anh. Có thể nói anh là người gặp ai cũng yêu quý. Nụ cười của anh rạng rỡ và dễ tạo thiện cảm. Tâm trạng của anh luôn vui vẻ. Mỗi khi bạn bè cần giúp đỡ, anh luôn sẵn lòng dốc sức. Cuộc sống của anh rất hạnh phúc, ngập tràn hy vọng và ước mơ. Một buổi tối, khi Lâm đi làm về, một tài xế lái xe khi say rượu và không có bảo hiểm đã lao vào anh. Chiếc xe mô tô của Lâm bị văng đi, một bên chân cũng bị nghiền nát. Đối với chàng trai 23 tuổi như Lâm lúc đó, cuộc đời dường như sắp kết thúc. Lâm nằm viện 8 tháng. Anh thường nhìn chằm chằm vào chiếc đinh ghim ở chân rồi ngẩn ngơ. Anh đã phẫu thuật mấy lần. Bác sĩ cố gắng hết sức để giữ lại chân cho anh, nhưng cuối cùng vẫn không thành công. Khi bác sĩ thông báo phải cưa chân, Lâm rơi vào tuyệt vọng. Chỉ còn một chân, anh sẽ sống thế nào đây? Có phải từ giờ anh sẽ không thể sống và làm việc bình thường, rồi xây dựng gia đình như anh luôn mơ ước không? Hơn nữa anh phải làm thế nào để trả số tiền viện phí lớn đến như vậy? Trước khi tiến hành cưa chân, chúng tôi hy vọng xương chân anh sẽ hết viêm hoàn toàn. Nhưng cho dù chúng tôi động viên, an ủi, hiến máu cho anh thế nào, cấp trên còn giữ nguyên chức vụ của anh, hy vọng anh có thể trở lại làm việc, nhưng Lâm vẫn tuyệt vọng. Anh không quan tâm tới sự thành bại của ca phẫu thuật. Tình trạng tâm lý đó của anh không thích hợp để làm phẫu thuật. Một buổi tối, tôi đưa Kim, ông xã của một đồng nghiệp, tới phòng bệnh của Lâm để thăm anh. Kim vừa bước vào phòng, liền nói chuyện với Lâm. Nói đùa về cái chân của anh, chiêu rằng anh đứng không vững. Lâm rất tức giận. Chân tôi sắp bị cưa rồi, sao anh có thể đùa cợt với tôi như vậy? Anh nổi trận lôi đình, đòi biết lý do cho bằng được. Kim nhún vai. Tiếp đó anh cúi người tháo chân mình ra, sau đó vứt cái chân giả lên giường Lâm. Tôi rời khỏi phòng cho hai người họ nói chuyện riêng. Một tiếng sau, khi tôi trở lại, ánh mắt Lâm lại sáng bừng như trước kia. Đáng tiếc là cậu không được nghe câu chuyện của anh ấy, Lâm nói. Có một đêm muộn, anh ấy dừng xe trên đường cao tốc, chuẩn bị thay lớp. Khi anh ấy mở cốp sau lấy lớp dự phòng ra, một tài xế say rượu đã tông vào đuôi xe của Kim với tốc độ 100 cây số một giờ. Vào thời khắc sinh tử đó, Kim đã vội nhảy lên, nhưng một chân của anh bị đứt lìa từ đầu gối. Chân kia cũng bị gãy dập, suýt nữa thì cái chân đó cũng không còn. Tài xế say rượu đó không có bảo hiểm nên chẳng có thể chi trả viện phí giúp anh, trong khi Kim còn có vợ và 3 đứa con phải nuôi. Anh ấy đã vượt qua chuyện đó, còn tớ thì lại ở đây buông xuôi bản thân. Kim là nhân viên quản lý của sân vận động Santiago. Anh ấy nói đợi tớ phục hồi sau phẫu thuật, có thể đi lại bằng chân giả, anh ấy sẽ kiếm cho tớ vé VIP xem bản nhạc tớ yêu thích nhất biểu diễn. Ánh mắt Lâm trở nên dịu dàng. Kim nói cho đi có phúc hơn là nhận lại. Anh ấy nói anh không lo cho tương lai của tớ, vì tất cả đều sẽ thuận lợi. Anh ấy nói điều quan trọng nhất chính là kiên trì đến cùng. 4 tháng sau, Lâm trở lại với công việc. Anh cảm thấy xấu hổ và bất an vì sự khập khiễng của mình. Mỗi khi tan làm, anh luôn cảm thấy sức cùng lực kiệt. Cái chân giả mới lắp chà sát lên chân anh, tạo ra vô số bọng nước. Nhưng anh luôn nhớ lời Kim nói. Anh học cách dùng chân giả đạp xe đạp. Lần đầu tiên cưỡi ngựa không dùng yên, hay là tháo chân giả ra bơi lội ở biển chỉ với một chân. Buổi tối khi xung quanh không còn ai, anh sẽ tập chạy chậm trên sân vận động dù vẫn còn siêu siêu vẹo vẹo. 1 tháng sau, khi Lâm trở lại làm việc, anh lấy hết dũng khí mời một cô gái xinh đẹp mới vào công ty đi chơi. Khi cô bạn đồng nghiệp nhận lời, Lâm vô cùng kinh ngạc. Lúc đó anh không hề biết rằng cô gái này sẽ trở thành vợ anh và là mẹ của 3 đứa con anh. Trân không hề bận tâm đến bệnh tình của Lâm. Điều cô quan tâm là anh có một trái tim lương thiện hay không. Còn vấn đề lớn nhất của Lâm là số tiền phẫu thuật khổng lồ. Anh có lẽ phải mất 30 năm mới có thể trả hết phí điều trị và thuốc men, mà anh lại không thể bán nhà được. Nhưng anh không nản lòng và luôn nhớ những lời Kim nói, vẫn cố gắng hết sức mình để trả nợ dần. Sau khi kết hôn không lâu, một bác sĩ của anh gọi điện thoại tới. Bác sĩ của Lâm thường hay gọi điện cho anh, nhờ anh tới bệnh viện an ủi khích lệ những bệnh nhân sắp phải phẫu thuật cắt bỏ chân. Cho dù Lâm có mệt mỏi thế nào, hoặc
chân có đau tới đâu thì bất kể ngày hay đêm, anh nhất định sẽ gác công việc đang làm lại, chạy ngay tới bên những người bệnh cần giúp đỡ. Nhưng lần này bác sĩ gọi điện tới không phải là vì lý do như mọi ngày. Lâm, bác sĩ nói, trong mấy tháng cố gắng cứu chân anh, chúng tôi đã tiến hành một số biện pháp mang tính thử nghiệm, cho nên có rất nhiều người biết về chuyện của anh. Tôi gọi điện tới là muốn thông báo với anh rằng có một người giấu tên vừa thanh toán hết tiền viện phí thuốc men cho anh rồi. Tâm trạng của Lâm lúc đó khó có thể diễn tả thành lời. Nỗ lực của anh cuối cùng cũng được đền đáp xứng đáng. Kết quả này thật là bất ngờ. Một khó khăn to lớn vốn bày ngay trước mắt đã biến mất như vậy đó. Cuộc sống là như vậy, nó thường trêu đùa chúng ta, có lúc còn nhấn chìm chúng ta xuống bùn lầy tuyệt vọng. Nhưng tất cả những điều đó đều không thể tác động tới chúng ta khi trong lòng chúng ta ngập tràn hy vọng. Đừng bao giờ nản lòng hay bỏ cuộc. Cho dù chỉ có một tia hy vọng, chúng ta cũng phải kiên trì. Lâm và Kim đã làm được như vậy, cho nên cuộc đời của họ luôn ngập tràn hạnh phúc và vui vẻ. Cuộc sống là như vậy, nó thường trêu đùa chúng ta, có lúc còn nhấn chìm chúng ta xuống bùn lầy tuyệt vọng. Nhưng tất cả những điều đó đều không thể tác động tới chúng ta khi trong lòng chúng ta ngập tràn hy vọng. Đừng bao giờ nản lòng hay bỏ cuộc. Cho dù chỉ có một tia hy vọng, chúng ta cũng phải kiên trì. Không bao giờ chịu thua. Trong khó khăn, ý chí lại càng kiên định, không dễ dàng bỏ cuộc. Dale Carnegie. Edison xuất thân bần hàn, cả đời lại chỉ được đến trường vẻn vẹn 3 tháng. Ở trường, giáo viên thường bị các câu hỏi kỳ quái của ông làm cho cứng họng. Thậm chí một giáo viên đã mắng ông là thằng ngu, sau này sẽ không làm nên trò trống gì ngay trước mặt mẹ ông. Mẹ ông rất tức giận, bèn quyết định cho ông nghỉ học và đích thân dạy ông. Điều này khiến cho tư chất của Edison được bộc lộ và phát triển tối đa. Dưới sự chỉ dạy của mẹ, ông đã học rất nhiều sách vở, đồng thời tự xây một phòng thí nghiệm nhỏ ở nhà. Để có tiền phục vụ cho việc thí nghiệm, ông phải ra ngoài làm công, giao báo, bê báo. Cuối cùng, ông dùng tiền tích góp được để xây dựng một phòng thí nghiệm nhỏ trong to hành lý trên tàu hỏa và tiếp tục thực hiện các thí nghiệm hóa học. Về sau, không may hóa chất bị cháy, gần như đốt trụi cả toa tàu. Nhân viên nhà ga quá tức giận, đã vứt hết tất cả thiết bị thí nghiệm của Edison, lại còn tát ông mấy cái. Nghe nói vì thế mà Edison bị điếc cả đời. Edison có tấm lòng rộng mở cùng nghị lực vượt qua nghịch cảnh. Về sự bất tiện do cái tai điếc của mình gây nên, ông nói, đi giữa đám đông trên đường Broadway, tôi vẫn có thể bình thản như ở trong rừng sâu tĩnh lặng. Điếc có lẽ lại là điều may mắn với tôi. Nó khiến tôi tránh được rất nhiều sự quấy nhiễu và đau khổ về tinh thần. Edison là nhân vật được người Mỹ sùng bái. Tuy không được hưởng một nền giáo dục chính quy, nhưng nhờ vào sự phấn đấu cá nhân và tài trí phi thường, ông đã giành được thành công to lớn. Ông tự học thành tài, đứng dậy từ hàng trăm nghìn thất bại với một nghị lực kiên trì bền bỉ, lòng nhiệt tình và sức lực hiếm có. Ông đã khắc phục vô vàn khó khăn để trở thành nhà phát minh, doanh nhân vĩ đại của nước Mỹ. Thời trẻ, ông từng thiết lập ra hệ thống điện báo 2 chiều và 4 chiều, phát minh ra máy điện báo tự động. Năm 1877 đến năm 1879, ông phát minh ra máy hát, thực nghiệm và cải tiến đèn điện, đèn sợi đốt và điện thoại. Sau đó ông lại lập ra hệ thống chiếu sáng, đồng thời nỗ lực thực hiện việc cung cấp điện tập trung. Năm 1883, ông phát hiện ra hiệu ứng Edison, tức hiện tượng phát xạ nhiệt điện tử. Ông cũng có không ít phát minh nổi tiếng trong các lĩnh vực như kỹ thuật điện ảnh, công nghiệp khoáng sản, xây dựng, công nghiệp hóa học. Chỉ từ năm 1869 đến năm 1910, ông đã giành được 1.328 bằng phát minh. Cả cuộc đời ông trung bình cứ khoảng 20 ngày lại có một phát minh ra đời. Vì thế ông được gọi là ông vua phát minh của nhân loại. Một buổi tối năm 1914, phòng thực nghiệm điện ảnh của Edison xảy ra hỏa hoạn, tổn thất vô cùng nghiêm trọng. Edison an ủi vợ con đang vô cùng đau buồn rằng, đừng lo, dù tôi đã 67 tuổi nhưng tôi chưa già đâu. Ngay ngày mai, tất cả sẽ bắt đầu lại từ đầu. Tôi tin rằng không ai già đến mức không thể bắt đầu làm việc lại từ đầu. Ngày hôm sau, Edison không những bắt đầu khởi công xây dựng công xưởng mới, mà còn nghiên cứu phát minh loại đèn mới.
một loại đèn chiếu sáng cầm tay giúp cho các nhân viên cứu hỏa có thể thấy được đường trong bóng tối. Hỏa hoạn đối với Edison chỉ như một đoạn nhạc chuyển tiếp giữa những cao trào. Để tìm ra dây tóc bóng đèn, ông đã thử nghiệm hàng nghìn loại vật liệu. Để thử chế tạo một loại bình ắc quy mới, ông đã thất bại 8.000 lần. Vì thế Edison thường nói, thiên tài là sự kết hợp của 1% linh cảm và 99% sự chăm chỉ. Đến năm 80 tuổi, ông vẫn giữ được tinh thần của một nhà phát minh, cần mẫn nghiên cứu, phát minh và sáng tạo. Năm 1927, ông thành lập công ty nghiên cứu thực vật Edison, đầu tư vào một lĩnh vực nghiên cứu hoàn toàn mới, tìm kiếm nguyên vật liệu mới cho ngành công nghiệp hóa học. Edison dù đã 81 tuổi nhưng vẫn tinh luyện ga cao su từ cỏ dại thành công, được mọi người đánh giá rất cao. Sáng sớm, ngày 18 tháng 10 năm 1931, Edison nở nụ cười mãn nguyện từ giã cõi đời, hưởng thọ 84 tuổi. Lúc lâm chung, ông bình thản nói, tôi đã tận lực vì hạnh phúc của nhân loại, không còn điều gì nuối tiếc nữa. Hôm diễn ra tang lễ, cả nước Mỹ đã tắt đèn 1 phút để tiễn biệt ông. Đây là cách long trọng nhất mà mọi người dùng để bày tỏ sự hoài niệm vô ngần đối với Edison, và cũng là khúc ngợi ca lặng thầm được họ dành tặng cho nhà phát minh vĩ đại này. Mỗi lần thất bại đều sẽ tăng thêm cơ hội thành công cho lần sau. Sự từ chối lần này chính là sự tán đồng của lần kế tiếp. Sự bất hạnh của ngày hôm nay thường dự báo sự may mắn của ngày mai. Chỉ có thất bại nhiều lần mới có thể thành công. Phần 2. Giữ gìn sức khỏe là nền tảng của niềm vui. Cầu nguyện chính là lúc mà chúng ta và nguồn động lực vô tận thúc đẩy vũ trụ vận động kết hợp với nhau. Chúng ta cầu xin đấng tối cao ban cho chúng ta một phần sức mạnh để làm việc cần làm, khiến chúng ta kiên cường, khiến chúng ta đứng lên một cách mạnh mẽ. Dale Carnegie. Cậu bé được cứu sống. Tôi tin rằng dưới sự hỗ trợ của lòng tin, khát vọng có công hiệu kỳ diệu, tôi đã tận mắt chứng kiến sức mạnh này kéo người bệnh ra khỏi nấm mồ. Dale Carnegie. Cậu bé Jimmy 7 tuổi mắc hội chứng thận hư, đã điều trị đủ mọi phương pháp nhưng đều vô ích. Bệnh tình gần như đã đến nước tuyệt vọng. Một hôm, bác sĩ vào phòng bệnh của cậu, nhìn cậu bé gầy gò yếu ớt mà thấy đau xót trong lòng. Không có khả năng chữa bệnh cho Jimmy, bác sĩ cảm thấy vừa buồn bã vừa hổ thẹn. Nằm trên chiếc giường bệnh màu trắng lạnh lẽo, Jimmy trông càng gầy guộc nhỏ bé. Tuy bác sĩ mỉm cười với cậu nhưng trong lòng thì nặng trĩu. Jimmy tròn mắt nhìn ông như đang hỏi, bây giờ bác định làm gì cháu ạ? Bác lại phải làm xét nghiệm máu gì ạ? Bác sĩ, bác có biết là cháu đau lắm không? Ánh mắt cậu đầy vẻ băn khoăn. Cậu đã mắc bệnh 6 tháng và nằm viện 2 tuần. Các phương pháp điều trị khiến cậu vô cùng đau đớn, mệt mỏi, nhưng bệnh tình lại không có gì chuyển biến. Trong lòng cậu đầy lo lắng và nghi hoặc. Bác sĩ nghĩ, ôi không, lẽ nào cậu bé đã từ bỏ hy vọng rồi? Thế thì không thể được. Dựa vào kinh nghiệm trước đây, khi một bệnh nhân từ bỏ hy vọng, bệnh tình sẽ xấu đi nhanh chóng. Cái chết cũng không còn xa nữa. Phải khiến cậu bé lấy lại lòng tin. Cho dù chỉ có một tia hy vọng cũng không được bỏ cuộc. Mình cũng thế, không được bỏ cuộc. Thế là bác sĩ nói với Jimmy bằng giọng vui vẻ, Jimmy, bác sẽ thử một cách điều trị mới. Cậu rút vào trong chăn hỏi, có đau không ạ? Không đau, chúng ta sẽ không tiêm mũi mới mà dùng ống truyền tĩnh mạch đã ở trong bắp tay cháu. Bác sĩ quyết định thử lại phương pháp điều trị đã không thành công mấy tuần trước. Đây là phương pháp điều trị mới. Tuy các chuyên gia về thận không khẳng định chắc chắn hiệu quả của nó, nhưng chỉ cần có một chút hy vọng thì vẫn nên cố gắng. Phương pháp này đầu tiên sẽ tiêm protein vào cơ thể cậu bé. Đó là loại protein đơn giản, có thể dẫn nước trong các tế bào bị sưng đi vào máu. Sau đó mới tiêm thuốc. Lúc này, nước trong máu sẽ chảy về phía thận, đồng thời kích hoạt nó. Tất nhiên, nếu không thành công thì huyết quản căng đầy, sẽ khiến cho phổi của Jimmy sung huyết trước khi cơ thể tự điều chỉnh lại. Bác sĩ nói cho cha mẹ Jimmy biết các tình huống có thể xảy ra.
Sau khi thảo luận với bác sĩ, họ cũng đồng ý thử phương pháp này xem sao. Bác sĩ nói chuyện với Jimmy xong, bèn cẩn thận tiêm protein vào ống truyền tĩnh mạch của cậu bé. Nửa tiếng sau, bác sĩ vào phòng lần nữa để tiêm thuốc cho cậu. Lúc này, ông phát hiện hơi thở của Jimmy trở nên vô cùng khó khăn. Ánh mắt đầy sợ hãi, trông cậu bé có vẻ rất hoang mang. Nhìn dáng vẻ đáng thương ấy, trong lòng bác sĩ thấy rất chua xót. Ông nghĩ, phải nghĩ cách để cậu bé vượt qua cửa ải này mới được. Ông nghĩ một lát, chợt nảy ra một ý. Tuy mình không tin vào thần thánh, nhưng Jimmy thì lại sinh ra trong một gia đình vô cùng sùng đạo. Thế là ông hỏi Jimmy, cháu đã cầu nguyện chưa? Rồi ạ, cậu đáp. Tối nào cháu cũng cầu nguyện, nhưng cháu đoán Thượng Đế không nghe thấy. Người nghe thấy rồi, bác sĩ trả lời. Tuy ông cũng không biết Thượng Đế rốt cuộc có nghe thấy thật không. Thật đấy, người còn nói bệnh của cháu nhất định sẽ khỏi. Nhưng cháu nhất định phải tin người. Bác tiêm cho cháu xong, cháu phải nghiêm túc cầu nguyện. Cháu phải tưởng tượng như cháu đang nhìn thấy thận của mình. Còn nhớ những bức ảnh lần trước bác cho cháu xem không? Nhớ ạ. Jimmy vui lên, tinh thần cũng tươi tỉnh hơn nhiều, không còn vẻ sợ hãi nữa. Tốt, bác muốn cháu tưởng tượng chúng sẽ đẩy hết nước thừa trong cơ thể vào bàng quang của cháu. Cháu nhớ bức ảnh bàng quang bác cho cháu xem không? Có ạ. Tốt, bây giờ bắt đầu nhé. Thượng Đế sẽ giúp cháu. Tiêm xong thuốc, Jimmy nhắm mắt lại, tập trung chú ý, bắt đầu cầu nguyện. Phải truyền bao lâu ạ? Y tá vừa điều chỉnh bầu truyền nhỏ giọt tĩnh mạch, vừa hỏi bác sĩ. Bác sĩ gọi cô y tá ra ngoài phòng bệnh nói, người có thận bình thường cần nhiều nhất 15 đến 20 phút, nhưng Jimmy thì ít nhất phải nửa tiếng. Thời gian truyền sẽ rất dài. Cô phải ở bên thằng bé. Nếu có gì bất thường hoặc cần thở oxy thì gọi tôi ngay. Bác sĩ rời khỏi phòng bệnh, trở về phòng làm việc và ngồi xuống, mở bệnh án ra xem. Từ chiếc radio phát ra điệu nhạc mừng Giáng sinh. Giáng sinh sắp đến rồi, mong là Thượng Đế sẽ giúp Jimmy. Bác sĩ vừa viết được vài dòng, y tá đã ló đầu ra từ phòng bệnh của Jimmy. Phải truyền nửa tiếng đúng không ạ? Cô ấy hỏi. Thận bình thường nhiều nhất 15 phút đúng không bác sĩ? Đúng là tôi đã nói thế. Nhưng cậu bé đã bắt đầu tiểu rất nhiều rồi. Mới 2 phút đã tiểu đầy một bình. Tôi phải đi lấy bình khác đây. 2 phút. Không thể như vậy được. Bác sĩ tưởng mình nghe nhầm. Ông đứng dậy lao vào phòng. Jimmy đã tiểu đầy bình tiểu màu vàng. Lúc này, y tá cầm 2 bình tiểu mới vào. Jimmy chụp lấy một chiếc và lại nhanh chóng tiểu đầy bình. Cậu còn nhe răng cười với bác sĩ. Ánh mắt sáng lấp lánh. Thật là không thể tin nổi. Điều này làm thế nào mà xảy ra được? Nếu cậu thật sự tiểu được nhiều như vậy, nếu thận được kích hoạt, cậu bé coi như đã khỏi bệnh rồi. Nhưng sao có thể nhanh như vậy được? Việc này hoàn toàn phá vỡ các quy luật dược lý học và tâm lý học. Sự bình phục của Jimmy đúng là một kỳ tích. Đó không chỉ là kỳ tích trong y học mà còn là sự bộc lộ của sức mạnh nội tâm của chúng ta. Nó chứng minh rằng chỉ cần không bỏ cuộc, chỉ cần có lòng tin thì nhất định có thể chiến thắng bất hạnh, giành được cuộc sống mới. Bộc lộ sức mạnh nội tâm, chỉ cần không bỏ cuộc, chỉ cần có lòng tin thì nhất định có thể chiến thắng bất hạnh, giành được cuộc sống mới. Đốt cháy lên ngọn lửa nhiệt tình. Lòng tin là chất xúc tác mạnh mẽ nhất của tâm hồn. Dale Carnegie. Anne nằm trên giường bệnh cả ngày, buồn bã nhìn lên trần nhà. Tình trạng hiện nay của cô thật sự vô cùng tồi tệ. Bệnh tình không biết đến bao giờ mới khỏi. Chồng cô cũng bị bệnh. Nhà không còn gì đáng giá. Tương lai hoàn toàn tăm tối. Cô càng nghĩ càng thấy rối bời. Không có gì khiến người ta cảm thấy cô đơn và trống rỗng bằng việc nằm trên giường bệnh. Cũng chỉ có lúc này cô mới có thể tĩnh tâm suy xét lại cuộc sống trước kia của mình. Cô nhận ra 40 năm qua cuộc sống của cô gần như là thất bại, chưa từng làm việc gì đáng để nhắc tới. Quãng thời gian kể từ khi cô trưởng thành đều bị lãng phí vào những việc vô nghĩa. Bây giờ nghĩ lại, cô thật sự vô cùng hối hận. Hồi nhỏ, lần đầu may váy cho búp bê, cô đã ước rằng sau này lớn lên sẽ trở thành nhà thiết kế nổi tiếng thế giới. Bao nhiêu năm qua, cô luôn mang trong mình giấc mơ này, nhưng không biết từ bao giờ sự nhiệt tình này dần nguội lạnh.
Giấc mơ cũng theo đó biến mất. Cuối cùng cô an phận với công việc dạy may vá. Cuộc đời tràn đầy sức sống và mơ ước trước kia bây giờ trở nên vô cùng nhạt nhẽo, ngay cả sức khỏe cũng xuống dốc. Cô tĩnh tâm lại, tâm hồn lặng lẽ thức tỉnh trong sự cô độc. Cô cầu nguyện. Cô cảm thấy sợ hãi. Nếu con có thể rời khỏi nơi này một cách khỏe mạnh, con xin lấy tính mạng ra bảo đảm, nhất định con sẽ làm những việc có giá trị. Thượng Đế toàn năng, xin hãy ban cho con sức mạnh, chỉ đường cho con không lạc lối. Cho dù thế nào, xin hãy ban cho con sức sống mới. Trong sự tĩnh lặng sau mỗi lần cầu nguyện, cô cảm thấy một sự an ủi không thể diễn tả thành lời. Lòng cô dần tràn đầy sức mạnh và hy vọng. Khi tâm trạng trở nên nhẹ nhõm hơn, cô ngủ rất ngon. Căn bệnh lây lắc kéo dài dần có chuyển biến tốt. Cuối cùng cô khỏi bệnh và được ra viện. Kể từ đó, cô như biến thành một người khác, không chỉ trở nên trẻ trung hơn mà còn căng tràn sức sống. Niềm hy vọng vào sự nghiệp tương lai khiến cô lúc nào cũng vô cùng vui tươi. Một hôm, một học sinh của anh gửi đến một hòm vải dệt kim vụn. Nhìn những mảnh vải rực rỡ sắc màu này, cô ý thức một cách mãnh liệt rằng giấc mơ ngày trước đang sôi sục trong tim. Những mảnh vải đó dường như đang nói, hãy thử dùng tôi đi. Người quen thuộc với vải dệt kim đều phải biết vải dệt kim không dễ may. Cô lấy ra một mảnh vải màu xanh lá khá to và bắt đầu thử may trên máy. Một khi đã bắt đầu thì không thể nào dứt ra được. Mỗi khi có phát hiện mới, cô đều cảm thấy vô cùng phấn khởi. Cứ làm việc quên mình như vậy, cuối cùng cô phát hiện ra rằng kéo dài mảnh vải ra và may với mũi may to thì hiệu quả sẽ tốt hơn. Cô dạy cho các học sinh phương pháp này. Không ngờ việc này lại truyền ra ngoài. Không lâu sau, một người phụ nữ sống ở một thành phố nhỏ gọi điện tới, mời Anh tới đó thực hành mẫu cho 70 phụ nữ khác. Lần diễn giảng đó vô cùng thành công. Trong suốt 1 năm sau đó, gần như mỗi tuần, Anh đều tổ chức diễn giảng. Cô đã đi tới khắp cả bang. Cô bắt đầu tích cực hành động, lấy được bằng sáng chế về cách may kéo vải, bắt đầu đào tạo giáo viên hướng dẫn 8 kỹ thuật may cơ bản, đồng thời cấp chứng chỉ cho họ. 6 tháng sau, cô sáng lập trung tâm may kéo vải đầu tiên. Ngoài dạy học ra, cô còn độc quyền bán vải dệt kim dùng kỹ thuật may kéo vải, dụng cụ may vá, bản rập. Sự nghiệp của cô phát triển vô cùng lớn mạnh. Sau này, Anh còn dùng lối viết dễ hiểu để diễn giải các thuật ngữ phức tạp, biên soạn cuốn sách về phương pháp may vải dệt kim đầu tiên. Không ngờ cuốn sách này bán được tới hơn 1 triệu bản. Sự thành công của cuốn sách dẫn tới sự ra đời của chương trình truyền hình kéo dài suốt 5 năm tên là Lớp học may của Anh. Tiếp đó, trung tâm may kéo vải được mở rộng thành một chuỗi hệ thống. Hiện nay trên khắp nước Mỹ và Canada có 239 trung tâm và có hàng triệu phụ nữ đang học kỹ thuật may kéo vải này. Anh đã thành công. Tuy đã ở tuổi trung niên, tuy gần như không có gì trong tay, cô đã đốt lên ngọn lửa hy vọng nơi sâu thẳm tâm hồn mình. Không những lấy lại được sức khỏe mà cuộc sống cũng trở nên vui vẻ và phong phú hơn. Không còn sống một cách vô nghĩa, không còn than thân trách phận. Thành công của cô xuất phát từ tâm thế lành mạnh, tích cực, bắt nguồn từ lòng tin kiên định và nghị lực không bao giờ bỏ cuộc. Chỉ cần có những đặc điểm này thì bạn chắc chắn sẽ thành công trong mọi lĩnh vực của cuộc sống. Thành công xuất phát từ tâm thế lành mạnh, tích cực, bắt nguồn từ lòng tin kiên định và nghị lực không bao giờ bỏ cuộc. Sức mạnh của tâm hồn. Biến những cảm xúc tích cực thành sức mạnh chủ đạo trong lòng bạn là điều rất quan trọng. Dale Carnegie. Vì ăn uống vô độ, hút thuốc quá nhiều, lại thêm áp lực tinh thần quá lớn, sức khỏe của Joe đã bị tổn hại nghiêm trọng. Ông mắc bệnh béo phì, cao huyết áp, hễ leo cầu thang là mặt đỏ phừng phừng, hơi thở hổn hển. Cuối cùng, bác sĩ điều trị đã phải cảnh báo ông, nếu không giảm hút thuốc, uống rượu, ăn ít đi, giảm áp lực tinh thần thì chắc chắn sức khỏe của ông sẽ không thể phục hồi được. Sau đó, bác sĩ còn nói thêm một câu, có điều, ông có khả năng làm cho bản thân khỏe mạnh trở lại không? Bác sĩ biết Joe là người có lòng tự tôn rất cao, luôn cho rằng không có việc gì là mình không làm được. Câu nói này nhất định sẽ đánh vào lòng tự tôn của ông, khơi dậy ý chí chiến đấu của ông. Quả nhiên, Joe nghe thấy bác sĩ nói vậy thì rất không phục, bởi ông vẫn được coi là một người thành công trong sự nghiệp,
trong cuộc sống. Ông nghĩ, chắc chắn mình có khả năng tự kiềm chế này. Sau một thời gian cố gắng, Joe quả nhiên đã kiêng được rượu bia, thuốc lá và giảm áp lực một cách hữu hiệu. Duy chỉ có chuyện ăn uống vẫn gây khó khăn cho ông bởi ông không thể nào chống đỡ nổi sự hấp dẫn của đồ ăn. Ông đã cố gắng ăn kiêng nhiều lần nhưng đều thất bại. Lý do thực ra rất đơn giản, cơ bản là do ý chí không đủ mạnh. Ông cho rằng mình đã không hút thuốc uống rượu thì ăn nhiều một chút cũng có sao đâu. Bác sĩ bảo ông, với tình trạng hiện nay, ít nhất ông phải giảm 18 cân thì huyết áp mới hạ được. Nếu không, tôi cũng bó tay. Ông buộc phải kiêng ăn, không còn cách nào khác. Joe vô cùng khổ não, ông than thở với bạn. Làm sao có thể giảm được 18 cân chứ? Điều này là bất khả thi. Tôi thật sự không thể thay đổi cách ăn uống. Nó quá khó đối với tôi. Joe rất tiêu cực. Ông một mực cho rằng giảm 18 cân là việc không thể thực hiện được. Nhưng bệnh tật cứ bám riết khiến ông rất đau khổ. Bạn ông khuyên, chắc chắn có thể giảm được. Anh phải tin vào điều đó. Tôi cũng từng có kinh nghiệm giảm 16 cân. Lúc đầu tôi cũng như anh, cho rằng đó là việc bất khả thi. Nhưng khi đã thay đổi cách suy nghĩ, nhìn nhận nó với thái độ tích cực, cân nặng sẽ nhanh chóng giảm xuống, huyết áp cũng hạ, khỏe mạnh hơn trước đây. Anh nhất định cũng sẽ làm được thôi. Thật không? Không phải anh đang an ủi tôi đấy chứ? Joe bán tín bán nghi. Sao tôi lại phải nói dối anh? Thật ra chính tư tưởng của anh đang gây trở ngại đấy. Thế này đi, Joe, để tôi giúp anh. Đầu tiên anh hãy xác định phải giảm bao nhiêu cân. Nhìn nhận điều đó với thái độ tích cực, đồng thời tưởng tượng cảnh anh giảm cân thành công và hãy tin chắc vào điều đó. Thế là ông lấy việc giảm 18 cân làm tiêu chuẩn hồi phục sức khỏe. Từ sau khi tốt nghiệp đại học, tôi chưa từng có cân nặng tiêu chuẩn như vậy. Ông nhăn nhó cười khổ. Bạn ông động viên, thế thì đã sao? Lấy lại vẻ điển trai thời trẻ chẳng phải rất tuyệt ư? Tiếp đó họ đặt thời hạn để đạt được mục tiêu giảm cân là 9 tháng. Được rồi, bây giờ hàng ngày anh phải tưởng tượng dáng vẻ của mình khi lấy lại được số cân là 72. Tưởng tượng bụng mình đã nhỏ lại, có thân hình cao 1m85 khỏe mạnh, cân đối như trước kia, cùng dáng vẻ đẹp trai khi mặc vest. Phải tin chắc rằng nếu tiến hành theo kế hoạch ăn kiêng thì thành công hoàn toàn nằm trong tầm tay. Sau khi nghe bạn khuyên nhủ và động viên, Joe hạ quyết tâm chấp hành kế hoạch giảm cân. Ông trở nên vô cùng nhiệt tình với việc lấy lại vóc dáng thời trẻ. Bất giác trái tim ông cũng bắt đầu trở nên trẻ trung. Quả nhiên trong thời hạn đã định, ông đạt được cân nặng tiêu chuẩn. Sở dĩ Joe giảm cân thành công là vì ông có một tâm thế tích cực. Ông tin rằng mình nhất định có thể làm được, đồng thời kiên trì không ngừng nghỉ, cuối cùng đã đạt được mục tiêu. Được hưởng thụ cuộc sống khỏe mạnh là niềm vui lớn nhất của đời người. Sức khỏe quý giá như vậy đấy. Sức khỏe là mục tiêu đầu tiên của tất cả mọi người, và có thể giữ được sức khỏe hay không đều phụ thuộc vào chính bản thân. Hóa thân của sức sống. Lòng tin là một trạng thái tinh thần cần được rèn luyện. Dale Carnegie. Trent, 34 tuổi, đang ở độ tuổi đỉnh cao của cuộc đời, nhưng vì thể chất quá yếu ớt nên cô không thể sinh con và phải nằm trên giường bệnh một thời gian dài. Tình trạng này khiến Trent rất nản lòng. Tâm trạng cô u uất, mất đi niềm vui sống. Cô ngày càng không có sức sống, cơ thể ngày càng yếu, vì thế mà tinh thần xuống dốc, hình thành một vòng tròn lẫn quẩn. Khi cảm thấy cô độc và trơ trọi nhất, chỉ có cầu nguyện mới có thể cho cô sức mạnh. Cô chân thành tin tưởng rằng có thể tìm được cách giải quyết vấn đề từ việc cầu nguyện, và rằng mình nhất định sẽ có được câu trả lời. Một hôm, một ý nghĩ nảy ra trong đầu khiến cô chợt hiểu ra. Cô ý thức được rằng tâm thế của con người có thể quyết định sức khỏe của họ. Họ thường sẽ trở thành kiểu người mà mình tưởng tượng trong chính tiềm thức của bản thân. Sự lĩnh ngộ này có ảnh hưởng lớn lao đối với cuộc đời cô. Kể từ đó cô đã thay đổi. Một chiều tối mùa xuân, cô và chồng đi dạo trên một con đường rợp bóng cây. Gió xuân hiu hiu, cành liễu khẽ đu đưa trong gió, những mầm non xanh tươi điểm xuyến trên cành. Cảnh sắc vô cùng tươi đẹp. Trent lặng im trong hơi thở của thiên nhiên, cảm thấy vô cùng dễ chịu. Cô chợt dừng lại và nói rất to, em hiểu rồi, đó là sức sống kỳ diệu. Chồng cô bối rối hỏi, sức sống gì cơ? Cô chỉ vào những mầm xanh trên cây, bụi cỏ đang nhô lên khỏi mặt đất,
và cả những đóa hoa hồng phấn, vàng nhạt vừa mới bừng nở và nói, đó chính là hóa thân của sức sống. Trong cơ thể con người cũng có sức mạnh kỳ diệu có thể hồi phục sức sống như vậy. Chắc chắn là thế, con người cũng có thể tái sinh trong một dáng vẻ mới của sức sống. Cô nói với chồng mà như đang nói với chính mình. Lúc này vẻ mặt cô thay đổi một cách thần kỳ. Vẻ bệnh tật hoàn toàn biến mất, sắc mặt cô trở nên hồng hào, ánh mắt sáng lấp lánh, cho thấy trong lòng cô đang sản sinh một sức sống mãnh liệt không dứt. Cô nói chắc như đinh đóng cột, sức sống của vũ trụ đang khiến em khỏe lại. Sức sống to lớn này đi vào đầu em, tim em, huyết quản và toàn bộ cơ thể em. Sức khỏe và tinh lực đang phục hồi trong cơ thể em giống như cây hoa lá vậy. Cô kiên định với ý nghĩ đó, lại thêm tin tưởng vào tín ngưỡng. Từ đó cô bắt đầu rời xa bệnh tật, có được sức khỏe dồi dào, trở thành một người vô cùng nhiệt tình. Vì thế cô có một cuộc đời tốt đẹp, bận rộn hơn người khác và thọ tới 96 tuổi. Kỳ tích hồi phục sức khỏe của Trent cho chúng ta một bài học. Sức mạnh nội tâm của chúng ta lớn mạnh biết bao, nó có thể chiến thắng tất cả. Vì vậy, cho dù xảy ra chuyện gì, cũng phải tin tưởng vào sức mạnh ấy, chiến thắng nghịch cảnh, giành lấy một cuộc sống khỏe mạnh, vui tươi. Để có được suối nguồn sức sống vô tận này, hãy luôn luôn tâm niệm những câu: tôi có sức sống vô tận, tôi có sức khỏe tốt, tôi rất vui vẻ, tôi vô cùng hăng hái làm việc. Tôi biết sinh mệnh của tôi ở trong vũ trụ, sức sống của vũ trụ tác động trong cơ thể tôi. Hãy ban cho tôi sức khỏe, sinh lực và sức mạnh. Chỉ cần có niềm tin như vậy, năng lượng của sức sống này sẽ bắt đầu chảy về phía bạn. Bạn sẽ thấy mình khỏe mạnh, cường tráng, tràn đầy sinh lực. Sức mạnh nội tâm vô cùng to lớn, nó có thể chiến thắng tất cả, giúp bạn có được một cuộc đời khỏe mạnh, vui tươi. Liều thuốc cho tâm hồn. Nếu tâm tình của bạn lý trí và ôn hòa, tự nhiên nó sẽ lọc bỏ được mọi tư tưởng và tình cảm không có lợi, và bạn sẽ không bị ảnh hưởng bởi những điều đó. Dale Carnegie. Có một người đàn ông rất thành công trong công việc. Ông đồng thời cũng là một người rất giỏi xã giao, tích cực tham gia các hoạt động xã hội. Một hôm, ông ta chợt ngồi thất thần trong nhà, hoàn toàn không có chút phản ứng nào với thế giới bên ngoài. Người nhà thấy kỳ lạ, bèn đưa ông ta vào bệnh viện. Bác sĩ chẩn đoán ông ta mắc bệnh thần kinh. Mọi người đều rất ngạc nhiên, bởi trước đó không có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy ông mắc căn bệnh này. Vậy rốt cuộc nguyên nhân là gì? Bác sĩ nói có thể trong lòng ông ta có điều phiền não, đau khổ nào đó. Nếu như nói ra được thì có lẽ còn có hy vọng chữa khỏi. Một vài người bạn tới thăm, thấy ánh mắt ông ta đờ đẫn, mặt không biểu cảm mà chỉ nói: tôi cảm thấy khó chịu. Bạn bè tuy thân thiết nhưng cũng không ai biết nguyên nhân ông ta phát bệnh là gì. Cuối cùng, một người bạn không nén được liền hỏi: có phải anh có tâm sự gì không? Chúng ta là bạn bè nhiều năm, anh hãy tin tưởng tôi, có thể tôi sẽ giúp được anh có thể kể cho tôi được không? Mãi rồi ông ta cũng không nói ra một số chuyện mà bản thân cho là những hành vi xấu xa, tội lỗi. Những bí mật này đã đè nặng trong lòng khiến ông ta luôn cảm thấy ngạt thở. Kể xong, ông ta mệt mỏi nằm ga ghế, thở phào một cái. Người bạn kia nhẫn nại nghe hết rồi nói với ông ta: bây giờ thì ổn rồi, anh hãy vứt bỏ hết mọi sự cắn rứt và bệnh tật trên người anh đi. Những thứ đó đè nén lên tâm hồn anh, thì anh sao có thể thoải mái vui vẻ được. Người bạn đó tiếp tục khuyên ông ta tĩnh tâm suy nghĩ và cầu nguyện, như vậy nhất định sẽ giúp phục hồi sức khỏe. Khi người bạn này tới thăm lần sau đó, ông ta nắm lấy tay bạn nói: tôi thấy dễ chịu hơn nhiều lắm, cảm ơn anh. Và rồi ông ta đã khỏe mạnh trở lại. Lại có một câu chuyện kỳ lạ khác nói về một thiếu niên 17 tuổi bị hôn mê. Cậu đau khổ buồn bã vì cha mẹ ly hôn nên mắc bệnh. Bác sĩ gọi hết người nhà và cả hàng xóm thân quen của cậu tới. Sau khi khám cho cậu xong, bác sĩ nói dựa vào tất cả các triệu chứng y học, có thể thấy bệnh nhân này không thể sống nổi tới sáng sớm mai. Nhưng với con mắt của một bác sĩ, tôi thấy bệnh tình của cậu ấy chưa đến mức vô phương cứu chữa. Cậu ta chỉ thiếu ý chí sinh tồn mà thôi. Bây giờ điều chúng ta cần làm là truyền máu cho cậu ta ngay lập tức. Mọi người nghe vậy đều tỏ ý sẵn lòng hiến máu. Nhưng truyền máu mà bác sĩ nói ở đây có nghĩa là truyền cho cậu ta tư tưởng lành mạnh. Nhìn ánh mắt bối rối của mọi người, bác sĩ chậm rãi giải thích:
Nếu truyền tư tưởng và tín ngưỡng lành mạnh vào tiềm thức của bệnh nhân thì có thể kỳ tích sẽ xảy ra. Nhưng làm thế nào để truyền tư tưởng và tín ngưỡng lành mạnh cho cậu đây? Dưới sự hướng dẫn của bác sĩ, một bác nông dân hàng xóm của cậu bé, cũng là một con chiên ngoan đạo, cầm lấy cuốn kinh thánh mở ra và quỳ xuống bên giường cậu, đọc to nhiều lần những chương nói về sự sống, tín ngưỡng, tình yêu, hy vọng, sự từ bi, thương xót trong một khoảng thời gian rất dài. Người nhà cũng quay quanh giường bệnh, ai nấy đều tràn đầy hy vọng, gắng sức truyền lòng yêu thương và niềm tin vào trong tim cậu thiếu niên. Nhờ có sự nỗ lực không ngừng nghỉ của mọi người, khi trời sắp sáng, cậu thiếu niên cuối cùng cũng hồi tỉnh. Cậu mở mắt ra, nhìn xung quanh và mỉm cười. Sau đó cậu đã ngủ thiếp đi trong an lành. Bác sĩ nói, bệnh nhân đã vượt qua giai đoạn nguy hiểm, truyền máu thành công, cậu ta được cứu rồi. Tất cả những câu chuyện trên nghe có vẻ khó tin. Mắc bệnh không có thuốc chữa, chỉ cần nói ra nỗi khổ tâm trong lòng, để tâm hồn trở lại trạng thái bình yên là có thể khỏi bệnh. Hai cậu thiếu niên bị nguy hiểm tới tính mạng, chỉ cần truyền cho cậu tình yêu và niềm tin kiên định thì liền hồi phục sức khỏe như một kỳ tích. Điều đó đã chứng tỏ sức mạnh tinh thần thực sự to lớn biết bao. Kinh Torah của người Do Thái cũng có câu: bạn có hy vọng mình mãi mãi trẻ trung, khi bước vào tuổi trung niên vẫn giữ được tuổi trẻ và niềm vui không? Nếu muốn vậy thì hãy chú ý tới đời sống tinh thần của bạn. Niềm tin kiên định, tình yêu và hy vọng có khả năng chữa lành cực kỳ to lớn. Ý thức được quy tắc về sức khỏe này sẽ khiến cho cuộc sống của bạn ngập tràn niềm vui và sức mạnh. Niềm tin của một bệnh nhân ung thư. Bất kể ý niệm hay tín ngưỡng mà bạn ấp ủ trong lòng là gì, nó đều có thể trở thành sự thật. Dale Carnegie. Có một bệnh nhân ung thư tên là Cường. Tuy bác sĩ đã nói không còn hy vọng gì nữa, nhưng anh lại vượt qua được kỳ hạn mà bác sĩ nhận định, sống một cách lạc quan, chiến đấu với bệnh tật. Có người hỏi anh ta tại sao lại có thể làm nên kỳ tích như vậy. Anh chỉ cười và kể lại nội dung truyện ngắn Chiếc lá cuối cùng của O. Henry. Sau cùng anh nói, anh thấy đấy, suy nghĩ của con người quan trọng biết bao. Cho dù gặp phải khó khăn to lớn dường nào, nhất định phải có lòng tin. Nghe lời anh nói, người đó gật đầu như đã hiểu ra. Một hôm, có một dược sĩ trẻ tuổi được người khác giới thiệu tới tìm anh. Cô cũng là bệnh nhân ung thư, nhưng trạng thái tinh thần lại cực kỳ tồi tệ, như thể đã đến ngày tận thế. Hoàn toàn mất lòng tin vào cuộc sống. Kỳ thực bề ngoài cô vẫn hồng hào mập mạp, khí sắc cũng rất tốt, nhưng tinh thần lại rất đau khổ. Vì vậy có người khuyên cô tới gặp Cường, với hy vọng anh có thể khích lệ cô chiến thắng bệnh tật, chớ vội tuyệt vọng. Cường dẫn cô ra vườn xem một cây đu đủ rồi nói, khi tình cờ nhìn thấy cây đu đủ này, tôi đã vô cùng kinh ngạc. Thân cây nhỏ xíu hơn bắp chân tôi, cũng không phải quá cao, nhưng nó lại cho ra rất nhiều quả như thế kia, ít nhất cũng phải có 30 quả. Quả nào quả nấy đều to hơn cả khối u trong ruột tôi. Nhưng cái cây nhỏ bé này không hề gãy đổ vì nặng trĩu quả. Nó thậm chí còn vươn lên rất thẳng. Tôi thật sự đã bị chấn động trước sức sống mạnh mẽ của nó, bất giác ứa nước mắt bày tỏ lòng kính trọng với nó. Cây đúng là tấm gương sáng tôi phải học theo. Muốn được như cây đu đủ này cũng không dễ, nhưng lẽ nào ngay cả ý chí của chúng ta cũng thua kém cái cây nhỏ bé này sao? Chúng ta yếu đuối đến như vậy sao? Cô gái nghe lời Cường nói, lại nhìn cây đu đủ yếu ớt nhưng vươn thẳng lạ thường trước mặt, cảm động ứa nước mắt và mỉm cười. Câu chuyện của Cường khiến chúng ta hiểu được sự đáng quý của sinh mệnh. Trong cuộc đời con người, muốn sống vui vẻ, hạnh phúc thì niềm tin kiên định đóng vai trò then chốt. Vì vậy, tuy chiếc lá cuối cùng được vẽ nên trên tường là giả, nhưng lòng tin của người bệnh lại là thật. Sức mạnh nảy sinh trong lòng cũng là thật. Hãy học hỏi sức sống kiên cường, bền bỉ của cây đu đủ kia. Dẫu trên đường đời có vô vàn khó khăn gian khổ, chỉ cần có niềm tin kiên định thì chắc chắn có thể làm chủ cuộc đời của mình, tạo dựng được một cuộc đời có ý nghĩa. Phần 3. Tình thân gia đình là nguồn động lực bất tận. Hiền hòa như dòng nước chảy, tôi cầu mong tình yêu thương vô bờ luôn ngập tràn trong tâm hồn tôi. Dale Carnegie. Tấm huy chương vàng đúc bằng tình yêu thương của mẹ. Tình yêu thương có thể cho chúng ta niềm tin, hy vọng và dũng khí. Dale Carnegie. Kim bằng sinh ra
ở một ngôi làng nhỏ miền núi ở Thiên Tân. Nhà cậu rất nghèo. Khi cậu bé ra đời, bà nội ốm đau phải nằm trên giường. Đến năm cậu 4 tuổi, ông nội lại mắc bệnh hen và liệt nửa người, cả nhà nợ nần chồng chất. Tuy hoàn cảnh gia đình như vậy, nhưng mẹ cậu dù phải vay tiền cũng quyết cho con đi học, và Kim Bằng cũng không làm mẹ thất vọng. Cậu luôn đứng đầu trong các kỳ thi ở trường. Tháng 5 năm 1994, thành phố Thiên Tân tổ chức cuộc thi vật lý. Cậu là học sinh nông thôn duy nhất lọt vào top 3 trong số các học sinh của 5 huyện ngoại thành. Tháng 6 năm đó, do thành tích học tập xuất sắc, cậu được trường trung học phổ thông nhất Trung Thiên Tân đặt cách nhận vào học. Nhưng khi cậu mừng rỡ báo tin vui này cho cha mẹ, thì họ lại vô cùng rầu rĩ. Gia đình cậu đang nợ số tiền lên tới hơn 1 vạn tệ, lấy đâu ra tiền cho cậu đi học đây? Cậu lặng lẽ về phòng và khóc cả đêm. Rồi bỗng cậu nghe thấy tiếng tranh cãi bên ngoài. Thì ra mẹ cậu muốn bán con lừa của nhà đi để cậu tiếp tục đi học, nhưng cha cậu kiên quyết phản đối. Hôm đó mẹ cậu đã khóc. Bà hét vào mặt cha cậu bằng một giọng quyết liệt: "Con nó muốn đi học thì có gì sai? Kim Bằng là đứa duy nhất ở vùng này thi đỗ vào nhất trung. Không thể vì nghèo mà làm lỡ dở tiền đồ của nó được. Dù tôi có phải đẩy bằng tay, phải tự mang vác, thì cũng phải cho nó học tiếp." Cầm 600 tệ tiền bán lừa của mẹ, cậu chỉ muốn quỳ xuống dập đầu lại mẹ. Nhà đã dột còn gặp mưa đêm. Khi Kim Bằng vào nhất trung, cha cậu lại bắt đầu đại tiện ra máu. Bệnh ngày càng một nặng. Mẹ cậu lại vay 6.000 tệ đưa cha cậu tới các bệnh viện lớn ở Thiên Tân, Bắc Kinh khám. Cuối cùng chẩn đoán là bị polyp đại tràng. Bác sĩ yêu cầu cha cậu phải phẫu thuật càng sớm càng tốt. Mẹ cậu định vay tiền nhưng cha cậu nhất quyết không đồng ý. Ông nói họ đã vay mượn tất cả bạn bè họ hàng rồi, cứ vay mãi mà không trả thì còn ai muốn cho vay nữa. Sau khi cha cậu bị bệnh, gánh nặng trên vai mẹ cậu càng nặng hơn. Bà không đủ sức gánh lúa mì đi xay xác, cũng không có tiền thuê người giúp, nên đành cứ khoảnh nào chín thì gặt khoảnh đó, sau đó kéo về nhà bằng xe đẩy tay. Buổi tối, bà trải một tấm bạt ra sân, hai tay ôm một bó lúa mì đập vào một tảng đá lớn. 3 mẫu ruộng lúa mì đều do một tay bà thu hoạch. Những khi mệt mỏi không đứng nổi thì bà quỳ mà gặt, đến nỗi đầu gối xước xác chảy máu, đi bộ mà chân cũng run rẩy. Kim Bằng biết chuyện liền lao ngay về nhà. Nhìn thấy cha sắc mặt vàng vọt, người chỉ còn da bọc xương và vẻ tiều tụy mệt mỏi của mẹ, cậu không kìm được òa khóc. "Mẹ ơi mẹ, con không đi học nữa." Nhưng cuối cùng mẹ cậu vẫn bắt cậu về trường. Ở trường, sinh hoạt phí của cậu chỉ có 60 đến 80 tệ mỗi tháng, ít hơn các học sinh khác rất nhiều. Cậu biết số tiền ít ỏi này không dễ dàng mà có. Đó là tiền mẹ tích góp từng đồng, từng hào, từ tiền bán trứng gà, rau củ, là tiền mồ hôi nước mắt của mẹ. Cha mẹ và em trai cậu đều cực kỳ dè dẻn tiết kiệm. Họ gần như không ăn thức ăn, không dùng dầu ăn, chỉ ăn cơm với nước dưa. Mỗi tháng, người mẹ phải đi bộ 10 mấy cây số để mua buôn vụn mì ăn liền. Đến cuối tháng, bà luôn vác một cái bao tải lớn tới Thiên Tân cho con. Trong đó, ngoài vụn mì ăn liền, còn có giấy vụn xin được ở một nhà in cách đó mấy cây số, một hộp tương đậu nành to, dưa muối và một chiếc kéo xén tóc. Kim Bằng không mua nổi rau trong căng tin, cậu chỉ mua 2 cái màn thầu, rồi về ký túc xá úp bát vụn mì ăn liền, ăn cùng với tương và dưa muối. Cậu cũng là học sinh duy nhất không mua nổi giấy nháp, chỉ có thể dùng giấy đã in một mặt. Cậu thậm chí chưa từng dùng xà phòng, phải tới căng tin xin bột soda để giặt quần áo. Nhưng cậu không hề tự ti, vì cậu có một người mẹ luôn chiến đấu với khó khăn, với nghịch cảnh, và cậu cảm thấy rất tự hào. Mẹ là người luôn khích lệ cậu, tiếp thêm sức mạnh cho cậu. Khi cậu mới vào nhất trung, giờ học tiếng Anh đầu tiên cậu ngồi như vịt nghe sấm. Cậu vô cùng lo lắng, sợ không theo được, bèn kể với mẹ. Nhưng mẹ lại cười nói: "Mẹ chỉ biết con là đứa có thể chịu khổ. Mẹ không thích nghe con nói khó, vì hễ chịu được khổ thì không còn khó nữa." Nhớ lời mẹ nói, cậu hạ quyết tâm học giỏi môn tiếng Anh.
Cậu vốn hơi nói lắp, phát âm không chuẩn, thế là cậu liền ngậm một viên sỏi trong miệng rồi cứ thế luyện nói tiếng Anh. Lưỡi cọ sát với viên sỏi có lúc chảy máu, nhưng cậu vẫn cắn răng chịu đựng. Sau nửa năm, viên sỏi bị mài nhẵn, lưỡi cậu cũng hết tật. Thành tích môn tiếng Anh của cậu nằm trong top 3 của lớp. Tháng 1 năm 1997, cậu giành được giải nhất trong kỳ thi Olympic toán học toàn quốc với số điểm tuyệt đối, được vào đội tuyển Olympic quốc gia, đồng thời giành vị trí số 1 trong 10 bài thi thử. Cuối cùng, cậu mặc bộ quần áo cũ được quyên tặng, mang trong hành trang lọ tương đậu nành mẹ làm, tới Argentina tham gia kỳ thi Olympic toán học quốc tế. Trong kỳ thi này, Kim Bằng vinh dự giành được huy chương vàng. Ngày 1 tháng 8, khi cả đoàn về nước, Hiệp hội Khoa học Kỹ thuật Trung Quốc và Hiệp hội Toán học Trung Quốc tổ chức nghi thức chào đón long trọng. Lúc này, người mà Kim Bằng mong nhớ nhất là mẹ. Cậu muốn về nhà, muốn tận tay đeo tấm huy chương vàng sáng lấp lánh lên cổ mẹ. Hơn 10 giờ tối hôm đó, cuối cùng cậu cũng về tới ngôi nhà mà mình ngày đêm mong nhớ. Mẹ ôm cậu thật chặt, cậu lấy huy chương vàng ra, đeo lên cổ mẹ rồi khóc một trận thật đã. Ngày 12 tháng 8, lễ đường trường trung học Nhất Trung, Thiên Tân đông kín người. Mẹ cậu và các cán bộ Sở Giáo dục thành phố, các giáo sư toán học nổi tiếng cùng ngồi ở bàn chủ tịch. Hôm đó, Kim Bằng xúc động nói trên sân khấu: "Tôi muốn dùng cả cuộc đời mình để cảm ơn một người, đó là mẹ tôi, người đã nuôi nấng tôi thành người. Mẹ tôi là một phụ nữ nông thôn bình thường, nhưng mẹ đã dạy tôi đạo lý làm người, là người luôn khích lệ tôi suốt cả cuộc đời. Nếu nói nghèo khó là trường đại học tốt nhất, vậy thì người mẹ nông dân của tôi chính là người thầy tuyệt vời nhất trong đời tôi." Dưới sân khấu, không biết có bao nhiêu người đã khóc. Còn cậu quay lại, cúi đầu thật thấp trước người mẹ tóc đã điểm xương của mình. Nghèo khó là trường đại học tốt nhất, còn tình yêu thương của những người thân trong gia đình chính là nguồn động lực vĩnh cửu trong cuộc đời mỗi người. Con muốn gặp mẹ. Cách tốt nhất để đón nhận yêu thương chính là trao đi yêu thương. Dale Carnegie. Một hôm, Mai đang ngồi đọc sách một mình thì bỗng điện thoại vang lên một hồi chuông gấp gáp. Cô vội vàng chạy ra nhấc ống nghe lên. Alo mấy lần, đầu bên kia mới vọng lại một giọng nói e dè: "Mẹ, là mẹ đúng không?" "Mẹ ơi, đó là giọng nói non nớt của một bé gái." "Cháu tìm ai?" Có lẽ vì bị ảnh hưởng bởi giọng nói đó, cũng có thể vì không muốn làm bé gái sợ, Mai bèn hỏi bằng một giọng rất nhẹ nhàng: "Con tìm mẹ, mẹ là mẹ phải không?" Giọng nói vô cùng cứng cỏi, đầy khát khao và có phần cô đơn. Mai hiểu ra đây là một đứa trẻ đang đi tìm mẹ. Cô bèn cố ý kéo dài câu nói: "Cháu là... con là An An đây." "An An, con đang ở đâu?" Không biết tại sao Mai bỗng thấy thương cô bé nên bất giác hỏi. Chẳng ngờ bé gái ở đầu bên kia điện thoại vừa nghe thấy giọng Mai bèn òa lên khóc. Mai cuống lên vội vàng hỏi: "Con ngoan, mau nói cho mẹ nghe con đang ở đâu." Trong điện thoại vọng lại tiếng khóc thúc thích. Cô bé nức nở nói: "Mẹ, con ở nhà một mình, con sợ lắm. Nhà chẳng có gì ăn, bố vẫn chưa về, con làm xong bài tập rồi, con nghe lời mà. Mẹ, sao mẹ không về nhà? Bố nói mẹ đi đến một nơi rất xa, nói bao giờ con ngoan thì mẹ sẽ về. Mẹ, bây giờ con ngoan rồi, con đứng nhất lớp đấy, sao mẹ vẫn chưa về?" Mai nghe xong nghĩ thầm: may quá, ở nhà thì không sao rồi. Không biết tại sao, lời bé gái này nói khiến Mai cảm thấy buồn. Dường như nó đã khơi gợi một tình cảm nào đó ở sâu trong tâm hồn cô. Cô nói với cô bé bằng giọng của một người mẹ: "Con ngoan, nếu con sợ, nếu con nhớ mẹ thì cứ gọi điện cho mẹ. Hãy nhớ là mẹ luôn luôn nhớ con." Cô bé rất vui sướng và nói với Mai rằng cô bé tìm được tên và số điện thoại của cô trong danh bạ điện thoại. Dần dần sau những cuộc trò chuyện với cô bé, Mai biết được một số thông tin. Tên của cô bé là Hoàng Ánh, tên ở nhà là An An. Cô bé vừa mới đi học, cũng bằng tuổi con gái Mai. Hàng ngày cô bé phải đi một tiếng xe buýt để đến trường. Đến trưa chỉ có 1 tệ để mua đồ ăn. Cha cô bé thường về nhà rất khuya. Cô bé là học sinh ưu tú nhất lớp, đặc biệt rất giỏi môn toán. Tháng 8, Mai và chồng đưa con gái đi Bắc Kinh chơi cả tháng nhân dịp nghỉ hè.
Tối hôm gia đình họ trở về, chuông điện thoại chợt kêu vang. Mai nhấc máy, thì ra là An An. Cô bé hỏi: Mẹ đi đâu thế? Con được nghỉ hè rồi, các bạn có người đi trại hè, có người đi du lịch với bố mẹ. Mỗi con là suốt ngày ở nhà một mình, đến người nói chuyện cũng chẳng có. Mẹ, con thật sự rất muốn được đi chơi cùng mẹ. Mai cảm thấy lòng nặng trĩu, bèn hứa vội: Kỳ nghỉ hè mẹ rất bận, mẹ vừa đi công tác về đấy. Sau này có thời gian, mẹ nhất định sẽ đưa con đi chơi chỗ nào con thích. Mấy ngày liền, An An không gọi điện tới nữa. Trong lòng Mai cứ lo lắng không yên. Tối nào cô cũng chờ bên điện thoại. Một hôm lúc 2 giờ đêm, điện thoại đột nhiên đổ chuông. Mai vội vàng nhấc máy. Đầu dây bên kia lại là một giọng nam ấp úng: Xin lỗi cô, tôi là bố của An An. Cô bé bị ốm, sốt rất cao, còn nói mớ nữa. Nó cứ bắt tôi gọi điện cho mẹ. Tôi biết làm thế này thật mạo muội, nhưng tôi không biết sao An An lại nhớ kỹ số điện thoại của cô như vậy. Con bé nói mấy hôm nữa là sinh nhật nó muốn được gặp mẹ. Tim Mai như thắt lại. An An thế nào rồi? Hãy cho tôi biết chuyện này rốt cuộc là sao? Tại sao mẹ An An lại không ở bên con bé? Đầu bên kia đột nhiên hạ thấp giọng: Cô đừng lo, An An bị viêm phổi, tình hình đã ổn rồi. Chuyện của gia đình tôi lúc khác tôi sẽ kể cho cô nghe sau. Tôi thật có lỗi với con bé. Mai nói: Vậy anh để An An nghe điện thoại đi. Mẹ ơi, con bị ốm, đang phải ở bệnh viện. Các bạn khác đều có mẹ, mà lúc tim còn khóc. Con rất mạnh mẽ, chỉ là con muốn mẹ tới đây với con. Mẹ ơi, mẹ về thăm con được không? Mai nghẹn lời. Mãi một lúc sau mới ấp úng nói: Con ngoan, mẹ nhất định sẽ về thăm con. Mai quyết định sẽ mua thật nhiều quà tặng cho An An vào ngày sinh nhật của cô bé. Ngày 13 tháng 11, một buổi chiều thứ năm, cô mua một hộp sô-cô-la rất to, bọc thật đẹp bằng giấy gói quà. Bên trên viết: Chúc An An đáng yêu của mẹ sinh nhật vui vẻ. Cô đến trường tiểu học nơi An An học, tìm cô Dương Ngọc Hà, giáo viên chủ nhiệm của cô bé, và nói rõ tình hình. Sau khi cô kể về cuộc điện thoại tình cờ của mình và An An, cả văn phòng im lặng như tờ. Cô Dương nói với Mai rằng Hoàng Ánh là học sinh cô thương nhất. Cô bé không chỉ giỏi mà còn rất ngoan. Con Mai là năm cô bé 2 tuổi. Mẹ cô bé được một người họ hàng bảo lãnh sang Mỹ du học, vốn dự định 1 năm sau sẽ đón chồng con qua. Nhưng không ngờ 2 năm sau, cô ấy lại đề nghị ly hôn. Từ đó tình cảnh của Hoàng Ánh trở nên rất đáng thương. Cha cô bé vì việc đó mà trở nên chán nản, thường rượu chè, không quan tâm con cái. Mấy lần họp phụ huynh đều không có mặt. Hoàng Ánh hoàn toàn dựa vào nghị lực bản thân để học tập, không có ai chỉ bảo. Cô bé luôn tự mình cố gắng và rất chăm chỉ. Đúng là một con bé hiếm có. Biết được hoàn cảnh của An An rồi, Mai hạ quyết tâm từ giờ trở đi, cô sẽ cố gắng hết sức mình mang tình yêu ấm áp của người mẹ để lấp đầy tâm hồn cô bé. Tuy An An mất đi tình thương của mẹ, nhưng nhờ có sự kiên trì theo đuổi và khao khát mãnh liệt, cuối cùng cô bé có được tình yêu giống như tình mẹ của Mai. Chắc rằng từ đây về sau, An An sẽ có một tuổi thơ hạnh phúc. Nhờ kiên trì theo đuổi và khát khao mãnh liệt, cuối cùng không chỉ bản thân mình đi đúng đường, mà còn có được sức mạnh từ sự ủng hộ của những người xung quanh. 72 bức thư của mẹ. Hãy cảm thấy vui mừng vì được sống, bởi nó cho bạn cơ hội để yêu thương. Dale Carnegie. Hôm nay là sinh nhật 20 tuổi của Tiểu Phương. Tuy có ông bà nội ở bên, nhưng Tiểu Phương vẫn cảm thấy buồn bã không vui. Cô thấp thỏm mong chờ bác đưa thư tới. Hàng năm vào ngày sinh nhật cô, mẹ đều gửi thư từ Mỹ về để chúc mừng sinh nhật cô. Ông bà nội nói với Tiểu Phương rằng khi cô còn rất nhỏ, mẹ đã một mình sang Mỹ làm ăn, từ đó chưa lần nào về nước. Trong trí nhớ của cô còn đọng lại ấn tượng mơ hồ về mẹ. Dường như mẹ ôm cô trong cánh tay ấm áp mềm mại, chăm chú nhìn cô bằng ánh mắt hiền từ như ánh trăng. Đó là ấn tượng quý giá nhất, hồi ức ngọt ngào nhất của cô. Thế nhưng ấn tượng này ngày một mơ hồ theo thời gian. Tiểu Phương rất nhớ mẹ, nhưng lại cảm thấy oán hận vì không được gặp mẹ. Cô không thể nào hiểu được tại sao mẹ lại bỏ cô lại để đi sang xứ người. Cô cho rằng chắc chắn mẹ là một người vô trách nhiệm, nếu không sao lại nỡ làm như vậy chứ. Hồi nhỏ, mỗi lần nhớ mẹ, cô đều gào khóc bắt ông bà nội đưa cô sang Mỹ tìm mẹ.
Nhưng lần nào ông bà cũng khóc và bảo rằng mẹ cháu bận làm việc ở Mỹ, mẹ cũng rất nhớ cháu, nhưng mẹ cháu có nỗi khổ riêng, không thể ở bên cháu được. Cháu nhất định phải tha lỗi cho người mẹ đáng thương của cháu, rồi có một ngày cháu sẽ hiểu. Nghĩ tới những điều này, Tiểu Phương sốt ruột chờ mong bức thư của mẹ. Lần này là bức thư chúc mừng sinh nhật 20 tuổi của cô. Cô mở chiếc hộp đựng tất cả thư của mẹ ra. Những bức thư này đã nâng đỡ Tiểu Phương lớn lên suốt mười mấy năm, trở thành trụ cột tinh thần của cô. Đây cũng là những vật kỷ niệm duy nhất của mẹ mà cô có. Biết bao đêm nhớ mẹ, cô đều ôm chiếc hộp mà khóc. Mẹ ơi, mẹ ở đâu? Mẹ có cảm nhận được sự cô đơn và nhớ nhung của con không? Tại sao mẹ không tới thăm con? Thậm chí không để lại số điện thoại, địa chỉ. Biển người mênh mông, con phải đi đâu tìm mẹ đây? Tiếng chuông cửa của bác đưa thư kéo Tiểu Phương ra khỏi hồi ức. Bức thư thứ 72 của mẹ cuối cùng đã tới. Chữ trên bức thư không còn đều đặn thẳng hàng như trước nữa, mà hơi ngoằn ngoèo. Tiểu Phương, tha lỗi cho mẹ không thể tham dự sinh nhật 20 tuổi quan trọng nhất của con. Sự thật là năm nào sinh nhật con, mẹ cũng đều muốn đến. Nhưng nếu con biết mẹ đã chết vì ung thư dạ dày năm con 3 tuổi, con sẽ tha lỗi cho mẹ. Tại sao không thể cùng con lớn lên, cùng con đón sinh nhật? Hãy tha lỗi cho người mẹ đáng thương của con. Khi biết mình không còn sống được bao lâu nữa, nhìn con nép trong lòng mẹ gọi mẹ ơi, mẹ ơi. Nhìn dáng vẻ chơi đùa đáng yêu của con, mẹ thật sự đau đớn vì không thể nhìn thấy báu vật duy nhất của mình lớn lên thành người. Đây là tiếc nuối lớn nhất trong cuộc đời ngắn ngủi của mẹ. Vì vậy, trong những ngày tháng cuối cùng của cuộc đời, mẹ đành tưởng tượng ra những chuyện con có thể gặp phải trong quá trình trưởng thành, dùng chút sức lực và tinh thần còn sót lại để viết cho con 72 bức thư. Sau đó nhờ cậu con ở Mỹ thay mẹ gửi về vào những ngày quan trọng nhất của con. Tuy mẹ đã về với đất từ lâu, nhưng những bức thư này là sự kết nối tinh thần vĩnh hằng và duy nhất của mẹ con mình. Đây là bức thư cuối cùng. Mẹ không thể viết tiếp được nữa, nhưng tình yêu mẹ dành cho con sẽ vượt lên khỏi sự chia ly tử biệt, cho tới về sau, mãi mãi về sau. Đọc đến đây, Tiểu Phương không thể kìm nén được sự bàng hoàng và xúc động trong lòng nữa. Cô ôm lấy ông bà nội gào khóc nức nở. Bức thư rơi khỏi tay Tiểu Phương. Bức ảnh ố vàng kẹp trong thư rơi xuống đất. Trong ảnh mẹ tiều tụy mỉm cười hiền từ, chăm chú nhìn Tiểu Phương ở bên cạnh. Cô đang cầm chơi một sấp thư. Phía sau bức ảnh là nét bút mờ mờ của mẹ. Chúc Tiểu Phương của mẹ sinh nhật vui vẻ. Cuối cùng thì cô cũng hiểu ra, mẹ mình đã dùng cách thức này để thể hiện tình yêu không bao giờ phai nhạt đối với con gái. Tình yêu đó đã nâng đỡ Tiểu Phương, khiến cô luôn được bao bọc trong yêu thương, lớn lên trong hạnh phúc. Tuy rằng có nuối tiếc, nhưng tình yêu được kéo dài và tiếp nối như vậy sẽ khiến cho cuộc sống của chúng ta ngập tràn ấm áp và hy vọng. Bầu trời tình mẹ không có biên giới. Tình yêu khiến cho tôi có thể tạo ra một ốc đảo bình yên trong cơn lốc xoáy giữa sa mạc cuộc đời. Dale Carnegie. Vợ chồng Thang Thế Trân có 4 người con ruột và 2 người cháu mồ côi cha mẹ. Cả gia đình sống rất hạnh phúc và hòa thuận. Các con dần lớn lên, cuộc sống cũng một ngày dễ chịu hơn. Thang Thế Trân từng chịu rất nhiều khổ cực. 7 tuổi mất cha, mẹ lại ốm yếu. 2 em trai lại còn nhỏ nên bà đã phải gánh vác gia đình từ rất sớm. Phải bỏ học, nuôi lợn, bán rau từ nhỏ. Cuộc sống vất vả khó nhọc đã mài dũa nên tính cần cù chăm chỉ và kiên cường của bà. Cũng khiến bà hiểu sâu sắc những vất vả của trẻ nhà nghèo. Có lẽ chính vì nguyên nhân này, mỗi khi Thang Thế Trân nghe thấy tiếng khóc của trẻ con, bà không thể kiềm chế được. Tình yêu thương lại dâng trào trong tim bà. Hồi ức khổ cực hồi nhỏ dường như hiện ra trước mắt. Bà đã từ bỏ cuộc sống thảnh thơi khấm khá để nhận nuôi 7 đứa trẻ bị bỏ rơi, đem hết tình yêu thương và nghị lực phi thường của mình nuôi dưỡng những đứa trẻ không nhà này. Cô con gái nhỏ nhất mà bà nhận nuôi được bà nhặt ở ngay cống nhà mình. 7 đứa trẻ ở độ tuổi khác nhau bị bỏ rơi khiến cho Thang Thế Trân vô cùng vất vả lo lắng. Nhưng bà chẳng hề ngại khó, ngại khổ, chạy vạy khắp nơi để làm thủ tục nhận nuôi hợp pháp cho những đứa trẻ đến tuổi đi học được đến trường, thậm chí còn gửi vào học những trường chất lượng cao.
Do bận làm ăn không thể chăm sóc lũ trẻ, mỗi tháng bà đều bỏ thêm tiền để thuê bảo mẫu. Việc làm của bà khiến các con ruột bất mãn. Họ hỏi: mẹ, bọn con đâu có bất hiếu, sao mẹ còn nhận nuôi nhiều trẻ con thế? Việc gì phải mang nợ vào người? Lúc đó bà chỉ bùi ngùi nói: những đứa trẻ này đều số khổ, từ nhỏ đã bị cha mẹ bỏ rơi. Nếu đã có duyên phận thì cứ coi như con mình, dù sao nuôi nhiều cũng là nuôi, nuôi ít cũng là nuôi. Những lời nói giản dị chân chất của Thang Thế Chân dần dần đã hóa giải sự oán trách của các con. Hành động của bà cuối cùng cũng được cả nhà thấu hiểu và ủng hộ. Thế nhưng sông có khúc người có lúc. Thang Thế Chân từng bảo lãnh cho người khác vay tiền, không ngờ người đó lại ôm nợ bỏ trốn, khiến bà phải gánh vác một khoản nợ rất lớn. Hai vợ chồng cả đời làm ăn vất vả, tất cả nhà cửa, cửa hàng hiện có trong chốc lát đều trở thành vật gán nợ. Mỗi tháng phải trả gần 1.000.000 tệ nữa. Cú sốc ấy người bình thường hẳn không thể chống đỡ nổi, và ngay cả bà cũng từng có ý nghĩ quyên sinh. Nhưng rồi bà nghĩ rằng mình còn phải chăm sóc những đứa trẻ đáng thương này. Nếu mình ra đi thì chúng biết phải làm thế nào. Vì bọn trẻ, mình phải tiếp tục sống. Chúng cần mẹ, cần một gia đình ấm áp. Chính niềm tin ấy đã nâng đỡ người phụ nữ kiên cường này, giúp bà lấy lại tinh thần. Mỗi sáng sớm, bà cho bọn trẻ đánh răng rửa mặt, nấu cơm cho chúng đi học, tiếp đó đi chợ, rồi về nhà tiếp đón khách hàng, làm các việc vặt. Gần như ngày nào cũng bận đến tận nửa đêm mới nghỉ ngơi được. Vừa lo trả nợ vừa chi trả các khoản phí cho bọn trẻ đi học. Những áp lực nặng nề cả về kinh tế và tinh thần này khiến cho một người phụ nữ mạnh mẽ như Thang Thế Chân cũng già đi rất nhiều chỉ trong vòng 2 năm. Nhưng khi có người tỏ ý sẵn lòng nhận nuôi những đứa trẻ này, bà đều khéo léo từ chối và nói: bọn trẻ cho tôi lòng tin để tiếp tục sống. Chúng là chỗ dựa tinh thần cho cuộc đời của tôi. Dù tôi mất hết tất cả hay có khổ cực, mệt nhọc hơn nữa, cũng phải nghĩ cách cho chúng có cái ăn, cái mặc, được học hành. Tôi cũng tự hỏi tại sao Thang Thế Chân lại làm như vậy. Bà không thể sống nhẹ nhõm hơn sao? Sức mạnh nào đã nâng đỡ bà, khiến cho bà bất chấp vất vả nuôi dưỡng những đứa trẻ này, cho dù bản thân bà cũng gặp khó khăn, mà không gửi chúng cho người khác hoặc đưa vào cô nhi viện? Tôi nghĩ đó là vì tình yêu, bởi chỉ có sức mạnh của tình yêu mới to lớn đến vậy. Khi cuộc đời có tình yêu thì dù trong gai đâm toạc đôi chân, nhưng hương hoa của tình yêu vẫn luôn ở bên ta, khiến ta quên đi đau đớn, đạp lên trong gai, bước tiếp về phía ánh sáng. Tuy trong gai đâm toạc đôi chân, nhưng hương hoa của tình yêu luôn ở bên ta, khiến ta quên đi đau đớn, đạp lên trong gai, bước tiếp về phía ánh sáng. Tấm lòng lương thiện thể hiện tình phụ tử. Lương thiện là vàng. Dale Carnegie. Ngày hôm đó, khi Lương Khôn đẩy cửa bước vào phòng bệnh, anh thấy một cụ già toàn thân lở loét, cháy đen vì bị bỏng đang nằm trên giường bệnh, đau đớn rên rỉ. Nhìn bản bệnh án treo ở đầu giường, Lương Khôn biết bệnh nhân này chính là ông Tôn, người mà anh phải chăm sóc. Người ủy thác cho biết ông Tôn là một cựu chiến binh, bị thương ở chân khi chiến đấu nên trở thành người tàn tật cả đời. Vợ ông qua đời từ rất sớm, 4 cô con gái cũng lấy chồng xa. Sau khi nghỉ hưu, ông sống rất cô quạnh. Mấy ngày trước, đồ điện trong nhà ông Tôn bị cháy. Vì chân tàn tật không thể chạy ra ngoài, suýt nữa thì ông mất mạng trong biển lửa. May sao một người hàng xóm kịp thời phát hiện mới cứu được ông ra ngoài, nhưng toàn thân ông đã bị bỏng đến 70%. Số tài sản ít ỏi trong nhà cũng bị cháy gần hết. Do ông không có người thân bên cạnh, nên Lương Khôn được mời tới trông nom chăm sóc ông. Lương Khôn cảm thấy mình rất có duyên với cụ già cô độc này. Vì quê ông Tôn ở Sơn Đông, đến giờ ông vẫn nói giọng Sơn Đông, mà cha mẹ nuôi của Lương Khôn cũng là người Sơn Đông. Chất giọng quen thuộc khiến Lương Khôn nhớ tới cha mẹ nuôi đã qua đời. Điều này khiến anh tự nhiên có cảm giác thân thiết đối với ông Tôn. Anh chăm sóc ông cụ rất chu đáo. Do ngày ngày ông Tôn phải chịu đựng nỗi đau đớn từ vết bỏng, nên ông rất hay cáu gắt với Lương Khôn. Nhưng anh vẫn vô cùng kiên nhẫn với ông. Cơ thể ông bị bỏng diện rộng hay rỉ ra nhiều dịch, Lương Khôn liền đi xin về rất nhiều vải, hàng ngày lau người cho ông cẩn thận, rồi tối lại mang giẻ về giặt sạch sẽ. Từ khi có Lương Khôn chăm nom, ông Tôn bắt đầu cười nhiều hơn,
cũng ngày càng tin tưởng vào anh. Cụ già cô độc suốt nhiều năm dần dần không còn cô đơn nữa. 35 ngày sau, ông Tôn được ra viện. Vì căn nhà cũ đã bị cháy, ông Tôn được đưa tới viện dưỡng lão. Mối quan hệ thuê mướn giữa Lương Khôn và ông Tôn cũng đến lúc chấm dứt. Lúc này, một tình huống bất ngờ xảy ra. Ông Tôn dùng hết sức bình sinh níu tay Lương Khôn, thế nào cũng không chịu để anh đi. Ông sợ nếu rời xa Lương Khôn, mình lại một lần nữa rơi vào vực sâu cô độc. Biết ông Tôn vẫn còn yếu ớt, Lương Khôn thấy không yên trong lòng. Anh lo nếu mình bỏ mặc ông lão, sự cô độc trong lòng ông cộng thêm vết thương còn chưa khỏi hẳn sẽ khiến ông cụ mất đi lòng tin vào cuộc sống. Lương Khôn liền hứa: ông Tôn, từ nay về sau ông cứ coi cháu như con ruột, cháu nhất định sẽ thường xuyên tới thăm ông. Sau khi ông Tôn chuyển vào viện dưỡng lão, dù ban ngày làm việc mệt đến đâu, buổi tối Lương Khôn đều dành thời gian tới thăm cha. Ông Tôn thiếu thốn cái gì, anh đều mang từ nhà tới, quyết không để cha cảm thấy có chút gì bất tiện. Kỳ thực, gia cảnh của Lương Khôn cũng rất nghèo, chỉ sống dựa vào những công việc bán thời gian. Răng của ông Tôn không còn chắc nữa, dù thức ăn của viện dưỡng lão nấu rất mềm, nhưng ông vẫn không nhai được. Sau khi biết được, Lương Khôn lại cặm cụi ninh thật nhiều đồ ăn rồi mới mang tới cho ông. Có lúc anh còn để dành tiền mua thịt bò, thịt dê mà thường ngày bản thân cũng không dám ăn để tẩm bổ cho ông. Có lúc anh đến muộn, ông Tôn nổi cáu không ăn cơm, nhất định phải đợi Lương Khôn tới đút cho từng miếng ông mới chịu ăn. Vết bỏng trên người ông Tôn vẫn chưa khỏi hẳn, chỗ bị bỏng vẫn thường chảy máu, không thể đắp chăn được. Lương Khôn liền nhờ người làm một cái khung giống như một cái liều nhỏ ám sát người, để ông vừa đắp được chăn lại không để dính chăn vào người. Sau khi liền miệng, vết thương lại đóng vảy rất dày. Dù ngày nào cũng bôi thuốc, nhưng do vảy quá dày, không những vết thương không khỏi mà toàn thân còn dính xốp, hôi thối. Ngoài việc khử trùng cho mỗi ngày, Lương Khôn còn mua kẹp chuyên dụng, cẩn thận gỡ từng mảnh vải ra để da ông Tôn được thở. Sau một tháng chăm sóc cẩn thận tỉ mỉ như vậy, những miếng vải mới được gỡ hết ra. Khi đó vết thương của ông Tôn mới dần dần khỏi hẳn. Một đêm lạnh giá, Lương Khôn đang ngủ bỗng tỉnh giấc vì lạnh. Anh chợt nghĩ mình ở nhà mà còn thấy buốt giá như vậy, còn cha ở viện dưỡng lão chăn không đủ dày, liệu có bị lạnh không? Thế là anh đánh thức vợ đang ngủ say dậy và nói anh muốn mang cái chăn ấm nhất trong nhà cho cha đắp. Sáng hôm sau, khi Lương Khôn mang chăn mới đến, ông Tôn miệng nói không cần, nhưng đôi mắt lại ươm. Tết đến, Lương Khôn không kịp trò chuyện với cậu con trai ở xa về nhà ăn Tết, đã vội mang sủi cảo vợ mình nấu vào viện dưỡng lão bầu bạn với người cha đi lại khó khăn. Tối đó, ông Tôn lúc thì khóc, lúc lại cười, nói với Lương Khôn rất nhiều chuyện. Nhưng câu nói ông nói nhiều nhất là cho dù con ruột thì cũng chưa chắc có thể làm được như con, gặp được con là cái phúc lớn nhất đời cha. Sau đêm 30, bệnh tình của ông Tôn đột nhiên trở nặng. Lương Khôn muốn đưa ông đi viện, nhưng ông nhất quyết đòi về thăm căn nhà bị cháy. Lương Khôn không làm thế nào thuyết phục được, đành đưa ông đi viện truyền nước rồi về căn nhà cũ. Vừa tới nhà, ông Tôn liền nói muốn gặp 3 người hàng xóm cũ. Lương Khôn vội vàng đi tìm họ. Sau đó mấy người hàng xóm được ông Tôn mời tới viện dưỡng lão. Trên giường bệnh, ông Tôn lấy từ trong chiếc gối cũ ra cuốn sổ tiết kiệm mà ông nhịn ăn nhịn tiêu dành dụm bao năm, cùng với sổ đỏ của căn nhà cũ. Ông muốn 3 người hàng xóm làm chứng rằng ông để lại 2 tài sản này cho con trai Lương Khôn. Lương Khôn vô cùng bất ngờ, anh hoàn toàn không biết ông Tôn lại có tiền. Nói thế nào anh cũng không chịu nhận, còn bắt ông Tôn gửi tiền và sổ đỏ cho các con gái. Nhưng ông Tôn nói, con à, nếu không có con, cha không sống được đến ngày hôm nay. Con chính là con trai ruột của cha. Tình cảm này bao nhiêu tiền cũng không mua được. Cha biết con không tham tiền, nhưng số tiền này cha chỉ muốn cho con. Ngày hôm sau, ông Tôn mãn nguyện nhắm mắt ra đi trong bình yên. Đây quả là câu chuyện vô cùng cảm động. Những người xa lạ hoàn toàn không quen biết lại thân thiết hơn cả người thân. Đây đúng là mối chân tình hiếm có trong cuộc đời. Nhờ có tình yêu thương và sự lương thiện của Lương Khôn, ông Tôn thoát khỏi lằn ranh sinh tử, được sống những ngày cuối đời hạnh phúc an lành. Tình yêu là liều thuốc tốt nhất cho căn bệnh sinh lý và tâm lý của bạn.
Tình yêu sẽ thay đổi và điều chỉnh những phản ứng sinh học trong cơ thể bạn, đồng thời giúp bạn có tâm lý tích cực. Ngoài ra, tình yêu cũng sẽ khiến bạn trở nên bao dung hơn. Một câu chuyện chấn động. Trên đời này bạn là duy nhất. Dale Carnegie. Một buổi trưa, một người phụ nữ làm nghề ve chai bán những thứ mình nhặt được cho trạm thu mua phế liệu, sau đó đạp xe ba gác về nhà. Khi chị đi qua một con hẻm vắng người, bỗng có một tên cướp lao ra từ trong hẻm. Tên cướp dí dao vào người phụ nữ, hung hãn ra lệnh cho chị đưa hết tiền trong người cho hắn. Người phụ nữ sợ đến nỗi chỉ biết đứng đơ ga. Tên cướp bắt đầu lục lọi và tìm được một cái túi ni lông đựng một xấp tiền trong túi chị. Hắn lấy tiền rồi định bỏ đi. Lúc này người phụ nữ chợt bừng tỉnh, lập tức lao tới giật lại cái túi. Tên cướp dùng dao chĩa vào chị, như đe dọa sẽ đâm chị để bắt chị buông tay. Nhưng người phụ nữ càng nắm chặt hơn, dù chết cũng không chịu buông. Chị vừa liều mình bảo vệ cái túi, vừa hét lên kêu cứu. Tiếng truy hô đã đánh động người dân sống trong hẻm. Mọi người chạy ra, hợp lực bắt được tên cướp. Mọi người áp giải tên cướp rồi dìu người phụ nữ vào đồn cảnh sát gần đó. Lúc hỏi cung, tên cướp hoàn toàn phủ nhận việc cướp của, còn người phụ nữ bị hại thì run lên từng hồi, mồ hôi lạnh túa ra khắp mặt. Cảnh sát an ủi chị đừng sợ, không sao rồi. Chị đáp, tôi đau quá, ngón tay tôi bị hắn bẻ gãy rồi. Nói đoạn chị giơ tay phải lên, lúc này mọi người mới phát hiện ngón trỏ bàn tay phải của chị mềm oặt. Thà bị bẻ gãy ngón tay cũng quyết không buông tay, chứng tỏ số tiền trong túi không nhỏ. Cảnh sát bèn mở cái túi ni lông ra. Mọi người ai nấy mặt liền ngẩn ra. Trong cái túi đó toàn là tiền lẻ 1, 2 hào, tất cả chỉ vỏn vẹn có 8 đồng 5 hào. Vì 8 đồng 5 hào mà bị bẻ gãy ngón tay, thật là không đáng. Người cảnh sát này cảm thấy rất kỳ lạ, không hiểu sức mạnh nào đã khiến người phụ nữ này không chịu từ bỏ 8 đồng 5 hào cỏn con này, dù bị gãy ngón tay vô cùng đau đớn. Ông quyết định tìm hiểu cho rõ ngọn ngành. Vì vậy, ông theo sau người phụ nữ, hy vọng sẽ tìm được câu trả lời. Điều khiến ông ngạc nhiên là người phụ nữ ra khỏi cổng bệnh viện không lâu, liền dừng lại ở một sạp bán hoa quả. Hơn nữa còn chọn lựa rất kỹ. Chị mua tất cả những loại hoa quả có trong sạp, nào lê, táo, quýt, nào chuối, mận, dâu tây, mỗi loại một quả, cho tới khi đủ 8 đồng 5 hào đó. Người phụ nữ xách theo túi hoa quả, đi ra khỏi thành phố, tới thẳng nghĩa trang ở vùng ngoại ô. Người cảnh sát phát hiện chị đi tới một khoảng đất vắng vẻ, ở đó có một cái mộ mới đắp chưa lâu. Chị đứng trước ngôi mộ rất lâu, khuôn mặt dường như nở một nụ cười mãn nguyện. Sau đó chị đặt cái túi sát cạnh bia mộ thì thầm, con ơi, mẹ có lỗi với con. Mẹ đã không thể chữa khỏi bệnh cho con, để con mới 13 tuổi, phải rời xa nhân thế. Con còn nhớ không, lúc con sắp đi, mẹ hỏi con mong ước lớn nhất là gì? Con nói, con chưa bao giờ được ăn hoa quả còn nguyên vẹn cả. Nếu được ăn dù chỉ một quả thì chắc là ngon lắm. Mẹ thật bất tài, đến nguyện vọng cuối cùng của con cũng không làm được. Để chữa bệnh cho con, đến tiền mua hoa quả nhà mình cũng không có. Nhưng con ơi, hôm qua cuối cùng mẹ cũng trả hết nợ mẹ vay để chữa bệnh cho con rồi. Còn lại 8 đồng 5 hào. Mẹ đã mua được hoa quả rồi đây. Con xem này, có lê, quýt, táo, cả chuối nữa. Tất cả đều rất tươi ngon, không bị hỏng chút nào. Mẹ chọn từng quả một rất cẩn thận. Con ăn đi con ơi, con nếm thử đi. Vì tình yêu với con, chị kiên quyết không chịu buông số tiền trong tay ra, cho dù chỉ có 8 đồng 5 hào, vì số tiền này đối với chị là vô giá. Tình yêu của chị cũng là vô giá. Quyết tâm thực hiện mong ước của con mình đã giúp chị chiến thắng khó khăn. Trong cuộc đời, chỉ cần chúng ta có tình yêu thì sẽ có ước mơ, sẽ có dũng khí đối mặt với mọi khó khăn, chiến thắng cái ác. Cuộc sống sẽ ngập tràn hy vọng và ánh mặt trời. Chỉ cần có tình yêu thì sẽ có mơ ước, sẽ có dũng khí đối mặt với mọi khó khăn, chiến thắng cái ác. Cuộc sống sẽ ngập tràn hy vọng và ánh mặt trời. Hồi sinh từ đống tro tàn. Trong trái tim bạn có một người khổng lồ đang ngủ say. Bạn có thể ra lệnh cho hắn thực hiện mọi nguyện vọng của mình. Dale Carnegie. Ngày 4 tháng 1 năm 1999, tại quảng trường Vũ Hán, Trung Quốc đang tấp nập người qua kẻ lại.
Đột nhiên vang lên mấy tiếng súng rất to. Đám đông lập tức trở nên hỗn loạn. Thì ra có một vụ cướp của. Cảnh sát tuần tra Phương Lương đang trực ở gần đó liền nhanh chóng lao về phía xảy ra vụ việc. Lúc này tên cướp tiệm vàng đang chuẩn bị trốn khỏi hiện trường. Phương Lương bị hắn bắn trúng đầu, gục ngay tại chỗ, máu không ngừng tuôn ra. Phương Lương được đưa ngay tới bệnh viện. Sau khi hội chuẩn, các bác sĩ lập tức làm phẫu thuật cho anh. Nhưng dù đã được tận tình cứu chữa, trong mắt Phương Lương vẫn dần giãn ra. Các bác sĩ lực bất tòng tâm, đành tuyên bố ca cấp cứu đã thất bại. Lúc này, cha mẹ anh hay tin cũng vừa tới bệnh viện, giờ đây chỉ biết bất lực từ biệt con trai. Vào giây phút sinh ly tử biệt này, mẹ Phương Lương nhìn con trai mình không còn trí giác mà lòng đau như cắt. Bà ghé sát tai con, không ngừng gọi, trò chuyện với con. Tuy mọi người cho rằng làm vậy cũng không có tác dụng gì, thậm chí là vô nghĩa, nhưng bà vẫn cứ kiên trì. Bà tin con mình chắc chắn nghe thấy được giọng nói của mẹ, nhất định có thể tỉnh lại. Dường như sự kiên trì của bà đã làm cảm động cả trời xanh. Kỳ tích đã xuất hiện. Khi nói chuyện với con trai, bà phát hiện nhịp tim của anh đập nhanh hơn. Người mẹ vui mừng khôn xiết và từ đó bà không ngừng gọi con. Khi nào quá mệt mỏi nghỉ ngơi một lát, sau đó lại tiếp tục gọi và nói cho con nghe tình yêu của mẹ. 49 ngày sau, khi tiếng gọi khẽ khàng của người mẹ đánh thức Phương Lương từ trong cơn hôn mê, cả bệnh viện đều chấn động. Anh đã sống lại nhờ những tiếng gọi yêu thương của mẹ. Mọi người có mặt lúc đó đều cảm động rơi lệ. Thế nhưng Phương Lương vẫn sẽ phải đối mặt với một sự thật còn tàn khốc hơn cả cái chết. Không ít bác sĩ dự đoán, dù có sống được, Phương Lương cũng sẽ trở thành người thực vật. Thực tế dường như cũng chẳng nghiệm chứng cho lời dự đoán này. Tổn thương não nghiêm trọng khiến anh mất tất cả trí nhớ, thậm chí không nhận ra cha mẹ, không biết nói, không thể ngồi, cũng không thể đứng dậy, không kiểm soát được đại tiểu tiện. Nửa cơ thể bên phải không cử động được, và trí tuệ thì chỉ bằng một đứa trẻ. Những cơn động kinh do ngoại thương gây ra cũng giày vò anh hết lần này tới lần khác. Nhưng người mẹ dũng cảm của Phương Lương không hề nản lòng. Tháng 5 năm 2000, bà đưa Phương Lương tới bệnh viện Bác Ái, Bắc Kinh, trực thuộc Trung tâm Nghiên cứu Phục hồi Trung Quốc, để bắt đầu điều trị phục hồi một cách chính quy và có hệ thống. Rèn luyện chức năng vận động, rèn luyện khả năng tự chăm sóc sinh hoạt thường ngày của chi trên, rèn luyện chức năng nhận biết, rèn luyện ngôn ngữ, điều trị liệu pháp oxy cao áp, thuốc men. Những bài tập luyện đơn điệu lặp đi lặp lại từ ngày này qua ngày khác, người bình thường không dễ gì có thể chịu được. Nhưng có mẹ bầu bạn và khích lệ, Phương Lương tích cực phối hợp với sự điều trị của bác sĩ và chiến đấu với bệnh tật bằng một nghị lực phi thường. Anh chưa từng đánh mất lòng tin vào việc mình sẽ hồi phục sức khỏe, dù mệt mỏi đau đớn cũng không chịu nghỉ ngơi. Ông trời không phụ lòng người, Phương Lương đã hồi phục như một kỳ tích. Khi anh và mẹ trở về Vũ Hán, dạo bước trên quảng trường Vũ Hán, mọi người đều nhiệt liệt chào hỏi anh. Họ đều tự hào vì anh và gọi anh là một anh hùng thực sự. Điều gì đã tạo nên kỳ tích này? Đó chính là tình yêu thương. Lòng kiên trì, quyết tâm không bao giờ bỏ cuộc và dũng khí dám đương đầu với tất cả. Chỉ cần trong tim có tình yêu thì có thể khắc phục mọi khó khăn trắc trở trong cuộc sống, xây dựng lại cuộc đời tốt đẹp. Cú đá bay đến Ai Cập. Khống chế hoàn cảnh của mình khiến cuộc đời của mình phát triển theo ý mình. Dale Carnegie. Có một đứa trẻ nông thôn nhà rất nghèo. Trong một kỳ thi, cậu đã đứng thứ nhất và được cô giáo tặng thưởng cho một quyển bản đồ thế giới. Cậu vui sướng nhảy cẫng lên, vừa về đến nhà liền vùi đầu vào đọc. Nhưng hôm đó lại đến phiên cậu nấu nước tắm cho cả nhà. Cậu đành vừa đun nước vừa ngồi bên bếp lò để xem. Cậu mê mẩn trước những tấm bản đồ nhiều màu sắc. Không ngờ thế giới này lại rộng lớn như vậy. Thật khó có thể tìm ra nơi mình sống trên đó. Thật là kỳ diệu. Cậu càng xem càng thấy háo hức. Cậu cứ thế lật dở từng trang. Khi đến trang bản đồ Ai Cập, cậu dừng lại. Đây chính là Ai Cập ư? Ai Cập cách nơi này bao xa nhỉ? Trong sách nói Ai Cập là một đất nước lâu đời và thần bí, có kim tự tháp nổi tiếng thế giới, tượng nhân sư, sông Nin, các pharaoh và rất nhiều điều bí hiểm. Sau này lớn lên, nếu có cơ hội, nhất định mình phải tới Ai Cập.
Khi cậu vẫn đang say sưa ngồi xem thì bỗng có một người quấn khăn tắm từ nhà tắm lao ra, quát lên với cậu: "Mày đang làm cái gì thế hả?" Cậu ngẩng lên nhìn, hóa ra là cha cậu. Cậu nói: "Con đang xem bản đồ." Cha cậu rất tức giận, gầm lên: "Lửa tắt rồi, mày còn ngồi đó mà xem à?" Cậu vẫn cố giải thích: "Con đang xem bản đồ Ai Cập." Cha cậu giận điên lên, ông xông tới tát cậu bé 2 cái rồi quát: "Đi nhóm lửa nhanh lên." Sau đó ông còn đá vào mông cậu một cái, đuổi cậu ra cạnh bếp lò, nói với cậu bằng một vẻ rất nghiêm túc: "Tao bảo đảm cả đời này mày không thể nào tới được một nơi xa như vậy đâu." Cậu nhìn cha sững người, rồi cậu nghĩ bụng: sao cha lại đảm bảo với mình một điều kỳ lạ như vậy nhỉ? Thật vậy sao? Cả đời này mình thật sự không thể tới Ai Cập ư? Chuyện này đã để lại ấn tượng sâu sắc đối với cậu. Cậu là một đứa trẻ kiên cường và nghiêm túc. Bởi vậy, cậu vẫn giữ nguyên ước mơ của mình, dù cho nó không giống bạn bè xung quanh. Dù cho mọi người xung quanh bảo rằng cậu suy nghĩ viển vông và cho đó là chuyện không thể nào thực hiện được. 20 năm sau, cuối cùng cậu đã có cơ hội thực hiện được ước mơ hồi nhỏ. Khi cậu chọn tới Ai Cập vào lần xuất ngoại đầu tiên, bạn bè cậu đều hỏi: sao lại là Ai Cập? Bởi vì thời đó ngành du lịch chưa phát triển, việc đi ra nước ngoài rất khó khăn và thường người ta sẽ thích tới các nước Âu Mỹ phát triển hơn. Cậu chỉ trả lời: vì cuộc đời tớ không cần bị ai bảo đảm. Cuối cùng, cậu đã tới được đất nước Ai Cập mơ ước của mình, nhìn thấy kim tự tháp nổi tiếng, ngẩng đầu ngắm nhìn tượng nhân sư. Chợt nhớ lại cú đá của cha hồi nhỏ, cậu bất giác thấy bùi ngùi xúc động. Thế là cậu ngồi trên bậc thềm trước kim tự tháp, viết bưu thiếp gửi cho cha: cha yêu quý, con đang ngồi trước kim tự tháp ở Ai Cập viết thư cho cha. Nhớ hồi nhỏ cha tát con 2 cái, đá con 1 cái và bảo đảm rằng con không thể đến được một nơi xa như vậy. Nhưng giờ con đã có thể ngồi đây viết thư cho cha rồi. Cha của cậu bé có nằm mơ cũng không ngờ cú đá ấy lại vô tình đưa con mình đến Ai Cập. Quả thật, cuộc đời chúng ta không thể bị người khác bảo đảm. Chúng ta phải nắm giữ vận mệnh của mình, phải kiên trì hiện thực hóa ước mơ của mình. Hãy xác định rằng bạn đúng, sau đó dũng cảm tiến thẳng về phía trước. Cuộc đời của mình đừng để bị người khác bảo đảm. Phần 4. Tình yêu nối dài sinh mệnh. Tôi thích tưởng tượng đến cảnh Gladstone, vị thủ tướng uy nghiêm nhất nước Anh, khẽ nắm tay phu nhân của mình, cùng bà khiêu vũ trên tấm thảm bên lò sưởi và hát vang: manh áo anh rách rưới, tấm váy em đơn sơ, cuộc đời dẫu trắc trở, vẫn chung bước đồng lòng. Dale Carnegie. Một chuyện đời thường. Tình yêu có khả năng nhìn thấu tâm can con người. Nó là câu trả lời cho câu hỏi muôn thuở: cô ấy thích gì ở anh ta? Dale Carnegie. Một tai nạn bất ngờ đã khiến Phong mới tròn 20 tuổi trở thành tàn phế, phải cưa bỏ 2 chân. Chỉ trong chớp mắt, một chàng trai khỏe mạnh, hoạt bát biến thành một người tàn tật không bao giờ đi lại được nữa. Điều này là một cú sốc lớn đối với Phong. Có lẽ ông trời đối thương. Trong thời gian anh nằm viện, có một hộ lý tạm thời ở bệnh viện, một cô gái bằng tuổi anh, đã chăm sóc anh hết sức chu đáo, giúp anh vượt qua thời kỳ nguy hiểm. Trong hơn 1 tháng đó, Phong ngày càng dựa dẫm vào cô. Hễ không gặp cô là anh thấy buồn bã trống trải. Chỉ khi có cô ở bên, tâm trạng Phong mới vui vẻ, nụ cười hiếm có cũng xuất hiện thường xuyên hơn. Còn nếu cô vắng mặt, anh sẽ nổi nóng vô cớ, khiến người xung quanh thấy rất khó hiểu. Bản thân Phong cũng cảm thấy rất kỳ lạ. Rồi anh dần nhận ra mình đã yêu cô. Phong rất buồn, bởi ông trời có lẽ muốn bỡn cợt anh, nên mới cho tình yêu đến vào lúc nó không nên đến nhất. Anh nghĩ, sao mình có thể yêu cô ấy được? Mình có tư cách gì mà yêu cô ấy? Ông trời ơi, tại sao lại đối xử bất công với tôi như vậy? Anh gào thét trong lòng. Nhưng rồi chỉ biết lén kéo chăn trùm kín mặt, để mặc cho nước mắt chảy ra. Một buổi sáng sớm, chưa tới giờ làm việc mà cô đã đến, mặc một chiếc váy tươi tắn và trang nhã, tay cầm một bó hoa và một cuốn album ảnh. Trông cô vô cùng xinh xắn. Phong hơi ngạc nhiên, không biết hôm nay cô có chuyện gì. Cô vẫn quan tâm đến Phong như mọi khi, nhưng anh lảng tránh không muốn nói chuyện với cô. Đến khi cô hỏi anh muốn ăn gì, lúc này Phong không thể chịu đựng được nữa, bèn quát lên:
Sao cô phiền phức quá vậy, tránh xa tôi ra. Cô giật mình, sững người, nước mắt lăn xuống hai gò má. Cô khẽ đặt bó hoa và cuốn album bên gối Phong và nói: em phải đi rồi, em sẽ thường xuyên nhớ tới anh. Trong album có ảnh của anh do em chụp. Sau khi ra viện, anh cố gắng tập luyện chăm chỉ để sớm bình phục. Em sẽ tới thăm anh hãy bảo trọng nhé. Tạm biệt. Cô vừa khóc vừa chạy ra khỏi phòng bệnh, còn Phong cũng chùm chăn kín đầu mà khóc. Sau đó Phong ra viện về nhà, không ngờ lại nhận được 2 bức thư cô viết. Trong thư, cô vẫn quan tâm đến anh như một người hộ lý. Ngoài một chút ấm áp và cảm động ra, trong lòng Phong vẫn chỉ là tuyệt vọng và chơi vơi. Cha Phong nhìn thấy anh như vậy thì đau lòng lắm. Một buổi tối, ông ngồi bên giường Phong, nắm tay anh và nói: con trai, việc gì phải giày vò bản thân như vậy? Trong lòng có chuyện gì thì cứ nói với cha được không? Phong không thể nào kiềm chế nổi tình cảm của mình nữa. Anh ôm lấy cha và khóc lớn: cha ơi, con phải làm thế nào đây? Con còn trẻ như vậy mà lại không thể đi lại được. Con thực sự không muốn sống nữa. Cha ôm chặt lấy anh, nước mắt cũng giàn giụa: con trai, sao con lại có suy nghĩ như vậy được? Con không có quyền chết. Để cứu sinh mạng con, cả nhà đã phải bỏ ra một cái giá lớn đến thế nào. Sinh mạng này bây giờ không phải của mình con, mà là của nhà này. Con phải sống cho tốt vì mọi người. Lời cha nói khiến Phong thức tỉnh. Anh ngừng khóc, đầu óc cũng tỉnh táo hơn nhiều. Từ đó Phong bắt đầu lấy lại tinh thần, bắt đầu ra sức rèn luyện thân thể. Ông trời không phụ người có lòng. Chỉ mấy tháng sau, anh có thể cầm bút viết thư. Nhận được thư trả lời của Phong, cô gái rất vui. Cô nói mấy hôm nữa sẽ tới thăm anh. Một buổi chiều mấy ngày sau đó, cô tới thật. Cô nắm tay Phong, nhìn anh mà nước mắt giàn giụa. Mãi một lúc lâu mới nói được một câu: cho em nhìn anh thật kỹ nào, em nhớ anh quá. Dần dần cô tới nhiều hơn, thời gian nán lại cũng ngày càng lâu hơn. Lần nào Phong cũng phải giục mãi cô mới lưu luyến ra về. Thấy vậy Phong đau lòng lắm. Một hôm cô nói với Phong là cô không định về nữa. Cô chuẩn bị tìm một công việc ở gần đó vì muốn được nhìn thấy anh mỗi ngày. Sau đó cô nói rõ với anh, cô định sẽ ở bên anh mãi mãi, chăm sóc anh cả đời. Phong cũng chẳng còn mong ước gì hơn thế. Nhưng rồi một hôm, cha cô và mấy người họ hàng cùng tới nhà Phong để đòi đưa cô về. Khi họ nắm lấy tay cô, kéo cô ra cửa, cô nhìn Phong với ánh mắt cầu cứu. Nhưng Phong chỉ biết dằn lòng lại, cúi xuống và im lặng. Cô nghẹn ngào nói với lại: hãy đợi em, nhất định em sẽ quay lại. Vào tối sinh nhật anh, ngoài trời mưa rã rích, Phong thầm cầu nguyện trong lòng: hôm nay là sinh nhật anh mong rằng kỳ tích sẽ xuất hiện. Sáng mai mở mắt ra, anh có thể nhìn thấy em. Đêm đó, Phong đang ngủ thì đột nhiên mở mắt ra, bởi anh nghe thấy ngoài cửa sổ có một giọng nói quen thuộc đang gọi tên anh. Phong vội vàng đáp lời rồi chống tay ngồi dậy. Nhìn đồng hồ mới chỉ 4 giờ sáng. Anh chậm chậm tới gần cửa sổ, đưa chìa khóa cho cô qua đó. Cô vừa vào phòng đã nhào tới bên anh. Hai người ôm chặt lấy nhau, không biết trên mặt họ là nước mưa hay nước mắt. Cô nói với Phong hôm nay cô tha thiết muốn gặp anh, nếu không cô sẽ cảm thấy rất dai dứt. Người nhà canh giữ cô rất nghiêm ngặt, mấy lần muốn trốn đi đều không thành công. Tối nay cô giả vờ tắt đèn đi ngủ. Nửa đêm người nhà đều ngủ say, cô mới lần mò trong đêm tối, lấy ra chiếc tuốt nơ vít giấu dưới gối để cạy khóa cửa, lao đi trong đêm mưa. Đạp xe trong mưa gió, đường thì trơn trượt, lòng thì sợ hãi. Trên đường đi cô đã ngã mấy lần. Quãng đường hơn 100 cây số mà cô chỉ mất 3 tiếng để tới bên anh, làm tròn tâm nguyện của anh. 1 năm sau khi cưới, họ đã có một cô con gái đáng yêu. Tuy cuộc sống rất vất vả nhưng đầy niềm vui, vẫn còn nghèo khó nhưng hạnh phúc. Họ đã dùng sức lực của chính mình để gây dựng một mái gia đình, và họ đang tiếp tục dùng nghị lực kiên cường để nỗ lực thực hiện mục tiêu cuộc đời của mình. Đời người khó tránh khỏi có lúc gặp phải điều bất hạnh, nhưng hãy là một dũng sĩ dám đối mặt với thách thức, không buông xuôi bản thân, không đầu hàng trước số phận, nỗ lực giành lấy hạnh phúc cho bản thân, bởi cuộc đời tươi đẹp chỉ thuộc về những người dũng cảm. Nữ thi sĩ đứng dậy. Tình yêu ngập tràn trong nhân cách con người.
Hơn nữa nó còn tỏ ra một nguồn năng lượng to lớn cho mọi hoạt động. Dale Carnegie. Elizabeth Barrett sinh ra trong một gia đình giàu có vào ngày 6 tháng 3 năm 1806. Bà lớn lên ở vùng nông thôn Tây Nam nước Anh và có một tuổi thơ hạnh phúc. Bà rất thích đọc sách, đặc biệt yêu thích văn học. Từ thuở nhỏ đã bộc lộ tài năng làm thơ. Bà thỏa thích bơi lội trong biển sách, tự do chạy nhảy trên cánh đồng hy vọng, cuộc sống ngập tràn ánh dương. Năm 15 tuổi, vì không may bị ngã ngựa, bà bị tổn thương cột sống. Kể từ đó, bà trở thành một người bệnh chỉ có thể nằm trên giường. Thế nhưng, thử thách khắc nghiệt này lại không dừng lại ở đó. Vào lúc bà cần có người nâng đỡ nhất thì mẹ bà qua đời. Ngay cả người em trai thường chăm sóc bà cũng không may chết đuối. Mất em trai, bà không còn niềm vui nào nữa. Sau đó, bà cùng gia đình trở về sống ở đường Wimbledon, London. Nơi này khí hậu ẩm ướt lạnh giá vô cùng, không tốt đối với người mắc bệnh mãn tính. Sức khỏe của bà ngày càng kém đi. Vào mùa hè, bà thường ngồi trên ghế, hiếm hoi lắm mới để cho người nhà bế bà xuống lầu. Đến mùa đông, bà chỉ có thể nằm trong phòng, không đi đâu được cả. Mặc dù vậy, bà không hề bị số phận quật ngã. Bà chìm đắm trong việc học, và chỉ nhờ tự học, bà đã thông thạo tiếng Hy Lạp cổ, tiếng Latin và rất nhiều ngôn ngữ của các nước châu Âu. Bà miệt mài vùi mình trong sáng tác, đem mọi bi ai và hy vọng gửi gắm vào thơ ca. Năm 1833 và năm 1838, bà lần lượt xuất bản bản dịch tiếng Anh của tập thơ Prometheus Bones và tập thơ The Seraphim do bà sáng tác. Bà cũng thường xuyên gửi bản thảo tới các tạp chí văn học của London. Năm 1844, nhờ hai tập thơ mang tên Poems, bà làm quen với một nhà thơ khác tên là Robert Browning. Khi Browning đọc được tập thơ của bà, lòng nhiệt tình đã thôi thúc ông viết thư cho nữ thi sĩ. Hai người bắt đầu thư từ qua lại với nhau. Tình bạn chân thành trong sáng của họ bắt đầu từ đó. Thời gian 4 tháng rưỡi trao đổi thư từ liên tục đó đã mở ra một cánh cửa sổ trong cuộc sống tăm tối của bà. Thời khắc tươi sáng nhất trong một ngày của bà chính là lúc nghe thấy tiếng gõ cửa của người đưa thư. Cũng từ đó, cuộc sống bà đã hoàn toàn thay đổi. Sau nhiều lần thỉnh cầu, cuối cùng Browning cũng phá bỏ được nỗi sợ gặp người lạ của bà. Vào một ngày cuối tháng 5, ông đã tới gặp bà, tận mắt nhìn thấy bà gầy gò đáng thương nằm trên ghế sofa. 3 ngày sau cuộc gặp mặt, bà nhận được thư cầu hôn của ông. Có người phụ nữ nào mà không mộng mơ khi nhận được một bất ngờ lãng mạn đến thế? Nhưng Elizabeth đã 39 tuổi, là một người đã hoàn toàn từ bỏ hy vọng vào cuộc sống. Còn Browning kém bà 6 tuổi, kẻ chung sôi nổi, đang ở thời điểm hoàng kim của cuộc đời. Bà cầm bức thư, đau khổ cả đêm, nhưng cuối cùng vẫn dứt khoát từ chối. Xuân đi hạ tới, Browning vẫn không ngừng hái những bông hồng đẹp nhất trong vườn tặng cho nữ thi sĩ. Những bông hoa tươi thắm cùng với tình ý của người tặng hoa mang lại cho căn phòng bệnh tăm tối rất nhiều sức sống và niềm vui. Để cho những bông hoa có thêm sức sống, cánh cửa sổ lâu nay luôn đóng chặt được mở ra. Căn phòng bắt đầu trở nên tươi sáng và thoáng đãng hơn. Thời kỳ này, Elizabeth cũng dần khỏe mạnh hơn. Sức sống vốn cạn kiệt lại như được tiếp thêm. Một ngày tháng 1, bà tự mình đi xuống lầu, bước vào phòng khách. Mình phải làm cho mọi người giật mình một phen, như thể mình không đi xuống từ cầu thang mà đi ra từ cửa sổ. Khi Browning cầu hôn bà lần thứ 3, bà không thể từ chối được nữa. Thế nhưng cuộc hôn nhân này lại vấp phải sự phản đối quyết liệt của cha bà. Ông nổi trận lôi đình làm nữ thi sĩ sợ đến ngất xỉu. Ngày 12 tháng 9 năm 1846, sau một đêm không ngủ, bà cùng người hầu gái trung thành tới một ngôi nhà thờ gần đó, âm thầm kết hôn với người tình. Không có người thân bên cạnh, nhưng trong lòng bà vô cùng xúc động. Toàn tâm, toàn ý dồn hết tình yêu thương, kính trọng và tin tưởng cho chồng. Một tuần sau, khi đã chuẩn bị xong xuôi, bà dẫn theo cô hầu, chú chó cưng và mang theo cả những bức thư tình trong 8 tháng qua, lén rời khỏi nhà. Hai vợ chồng rời khỏi nước Anh, vượt qua eo biển Anh để tới châu Âu lục địa. Trong suốt 4 năm, hai vợ chồng không hề rời khỏi nước Ý.
Cuộc sống của họ vô cùng hạnh phúc. Browning nói, chúng tôi hạnh phúc như đôi chim trong tổ. Chỉ có điều cả hai đều béo lên, sắc mặt trở nên hồng hào. Một người bạn gái của nữ thi sĩ cũng tả về bà thế này: người bệnh này không chỉ có khởi sắc mà là thay da đổi thịt hoàn toàn. Quả thật, một người vốn tàn tật, quanh năm nằm trên giường bệnh, bây giờ lại có thể lên núi xuống biển, đi thăm thú danh lam thắng cảnh. Đúng là điều ngoài sức tưởng tượng. Verni, Padova, Milan, nơi nào cũng lưu lại dấu chân của họ. Ở Milan, bà còn theo chồng leo núi nơi cao nhất của nhà thờ chính tòa. Nữ thi sĩ viết thư cho em gái, chỉ dặn chàng tuyệt đối đừng có gặp ai, cũng khoe là vợ chàng cùng chàng đi chơi khắp nơi. Cứ như thể có người vợ có hai chân là điều hiếm có nhất thế gian vậy. Tháng 3 năm 1849, nữ thi sĩ sinh được một cậu con trai khi vừa qua sinh nhật 43 tuổi. Cậu bé Pen rất thông minh, có tài năng nghệ thuật. Mẹ dạy cậu tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Ý, còn cha cậu dành 2 giờ đồng hồ để dạy cậu âm nhạc mỗi ngày. Năm 8-9 tuổi, cậu có thể diễn tấu bản Sonata của Beethoven. Sau này cậu trở thành một nghệ sĩ. Năm 1851, vợ chồng Browning đem theo đứa con 2 tuổi về thăm nước Anh mà họ đã từ biệt 5 năm trước. Nhưng phu nhân Browning không bao giờ có thể bước chân vào nhà nữa. Cha bà đã gửi trả lại tất cả thư từ của con gái. Đến lúc chết cũng không tha thứ cho bà. Mối tình vốn tưởng không thể nào bền vững mà lại vô cùng chân thành. Sau bao ngày tháng kiên trì bày tỏ, cuối cùng đã có thể làm tan chảy trái tim băng giá, nở ra đóa hoa tình yêu ngát hương. Hai vợ chồng Browning sống với nhau 15 năm hạnh phúc. Ngày 29 tháng 6 năm 1861, phu nhân Browning phải vĩnh biệt Robert yêu thương của bà. Lúc lâm chung, bà không đau đớn quá nhiều vì bệnh tật, cũng không dự cảm trước điều gì, mà chỉ cảm thấy rất mệt. Bà nhắm mắt trong vòng tay của chồng, gương mặt bà vui tươi hạnh phúc như một thiếu nữ. Rồi một ngày anh sẽ chờ được em. Niềm tin sẽ không làm con người thất vọng. Dale Carnegie. Trạm xe lửa vào buổi tối, lúc thì náo nhiệt ồn ào, lúc lại nhanh chóng trở nên tĩnh lặng. Người xe không ngừng chuyển động. Chỉ có Harry là cứ đứng yên ở đó, sốt ruột mong ngóng một người. Anh đang đợi vị hôn thê của mình. Anh nhận được điện báo của cô rằng em sẽ tới vào thứ Năm. Đợi em ở trạm xe. Yêu anh. Mir gửi từ Omaha, bang Nebraska. Vì thế anh ăn mặc chỉnh tề, vừa sáng sớm đã tới đợi chuyến tàu lúc 9:05. Anh nóng ruột chờ đợi, nghĩ đến việc sắp gặp được Mir. Trái tim anh liền trở nên kích động không sao kiềm chế được. Mir 19 tuổi, dáng người nhỏ bé, nước da hơi đen, bước đi rất đoan trang. Gương mặt cô tươi tắn, có một cái nút ruồi nhỏ ở giữa hai lông mày. Cô hay mặc áo da màu nâu. Nhớ tới dáng vẻ của cô, Harry bất giác mỉm cười. Họ quen nhau và yêu nhau đã 1 năm rồi. Họ dự định gặp mặt ở đây, sau đó cùng tới miền Nam kết hôn. Harry đã tìm được một công việc rất tốt ở miền Nam. Chuyến tàu lúc 9:05 vào bến. Harry hồi hộp nhìn từng người đi qua trước mặt anh. Thế nhưng đến tận khi tất cả mọi người đi hết, anh vẫn không nhìn thấy Mir. Chuyến tàu 9:18 vào bến, cô không tới. Chuyến tàu 9:40 cũng qua rồi. Hành khách trên chuyến tàu 10:02 cũng ra cả rồi. Harry bắt đầu cảm thấy tuyệt vọng. Anh tới chỗ bán vé hỏi một nhân viên, chị có thấy cô gái trông như thế này không? Chị nhân viên nói chưa từng nhìn thấy một người như thế. Harry liền cho chị xem bức điện báo. Cuối cùng chị nói, vậy tại sao cậu không về nhà xem sao? Có lẽ cô ấy đã đến đó rồi. Anh tuyệt vọng nói, tôi cũng mới về 2 ngày nay. Cô ấy không có địa chỉ nhà tôi. Anh chỉ vào bức điện báo. Bức điện báo này gửi theo đường bưu điện thông thường. Nói xong, anh đi về phía cuối sân ga, thẫn thờ nhìn các hành khách trên chuyến tàu 11:22 vừa đến bến. Hôm đó, Harry không đón được Mir. Anh vô cùng thất vọng và cả lo lắng nữa. Không biết liệu Mir có gặp phải chuyện gì trên đường không? Cô đã nói vậy thì chắc chắn sẽ tới, nhưng tại sao lại thành thế này? Cho dù thế nào, Harry tự nhủ,
mình nhất định sẽ đợi được cô ấy. Ngày hôm sau, anh lại tới bến tàu tiếp tục đợi. Thấy chị nhân viên tới làm việc, anh liền bước tới. Nhìn gương mặt rầu rĩ của Harry, chị rất thông cảm, bèn quan tâm hỏi: cô ấy có việc làm không? Harry gật đầu. Cô ấy là nhân viên đánh máy. Tôi đã gọi điện báo cho ông chủ cũ của cô ấy, nhưng họ chỉ biết cô ấy xin nghỉ việc để lấy chồng. 3-4 ngày sau đó, ngày nào Harry cũng tới đón tàu, nhưng vẫn không thấy bóng dáng Mia đâu. Harry sợ rằng cô gặp phải chuyện gì trên đường. Thế là anh liền báo cảnh sát nhờ họ giúp điều tra. Cảnh sát cho người tìm kiếm dọc đường tàu chạy, nhưng vẫn không có kết quả gì. Người ở các ga tàu đều nói chưa từng thấy người này. Cũng không có một chút ấn tượng nào. Mọi người nói với anh: hay là cô ta lừa cậu rồi, có lẽ cô ta không hề tới. Chưa biết chừng cô ta hoàn toàn không muốn liên hệ với cậu nữa. Thôi bỏ đi, anh bạn trẻ, cô ta sẽ không tới đâu. Nhưng Harry không tin. Anh phản bác: không đâu, cô ấy nói sẽ tới thì chắc chắn sẽ tới. Xin các anh giúp tôi. Nhưng chúng tôi cũng hết cách rồi. Chúng tôi đã điều tra kỹ càng rồi, thật sự không ai từng thấy người này cả. Họ nói và nhìn Harry bằng ánh mắt thông cảm. Họ vẫn cho rằng Mia đã lừa Harry. Mặc dù vậy, mỗi ngày Harry vẫn đến bến tàu đúng giờ, tiếp tục chờ đợi. Cứ như vậy trong suốt 2 tuần liền. Không biết tại sao trong tất cả mọi người, chỉ có chị nhân viên nọ là tin rằng Mia không lừa anh. Chị nói với Harry: nếu cậu kiên nhẫn chờ đợi, rồi có một ngày cậu sẽ nhìn thấy cô ấy bước lên sân ga này. Nhờ sự giúp đỡ của chị, Harry tìm được việc làm ở sạp báo Tony đối diện sân ga và trở thành nhân viên của họ. Cuộc sống cứ thế bình lặng trôi qua. Thấm thoát đã 3 năm sau, không ai còn nhắc tới Mia nữa. Mọi người gần như đều đã lãng quên câu chuyện về cô. Chỉ có Harry vẫn như thường lệ chăm chú nhìn từng người khách trên sân ga. Nhưng Mia vẫn không xuất hiện. Một hôm, tất cả vẫn như mọi khi. Harry theo thói quen lại ngẩng đầu nhìn về phía sân ga. Đột nhiên anh sững người lại. Anh vừa nhìn thấy Mia, dáng người nhỏ bé, nước da ngăm đen, có một cái nút ruồi nhỏ giữa 2 lông mày. Anh kêu lên một tiếng và lao tới, ôm chặt Mia vào lòng. Họ ôm nhau vừa cười vừa nói đủ thứ. Mãi một lúc sau, khi qua cơn xúc động, cô mới nói: ý em lúc đó là chạm xe ô tô. 3 năm trước, Mia bắt ô tô chứ không đáp tàu hỏa. Cô cũng đợi ở bến xe rất nhiều ngày để tìm Harry. Cô đã tiêu hết sạch tiền. Cuối cùng cô đành tìm một công việc đánh máy. Cái gì? Harry sửng sốt. Em làm việc ở trong thị trấn à? Suốt 3 năm qua à? Cô gật đầu. Ôi, sao em không tới ga tàu? Anh chỉ về phía sạp báo. Anh luôn ở đó. Đó là nơi làm việc của anh. Anh có thể nhìn thấy từng người đi trên sân ga. Sắc mặt cô hơi tái. Cô nói bằng giọng yếu ớt: trước kia em chưa từng đặt chân đến sân ga này. Anh biết đấy, hôm qua vì công việc em mới ra khỏi thị trấn này. Ôi Harry. Cô ôm lấy cổ anh rồi bật khóc. Một lúc sau, cô lùi lại, chỉ về phía bắc bến tàu và nói: Harry, suốt 3 năm qua em ở đó làm việc ở bến xe, đánh máy ở văn phòng trưởng bến. Tuy phải mất một khoảng thời gian dài, nhưng cuối cùng Harry và Mia đã gặp được nhau. Đó là vì họ có lòng tin kiên định với nhau, có sự nhẫn nại và có tình yêu không bao giờ phai nhạt. Sức mạnh tình yêu lớn lao biết mấy. Chúng ta nhất định phải biết trân trọng nó, bảo vệ nó, để cuộc đời chúng ta ngập tràn những điều kỳ diệu. Có lòng tin kiên định, sự nhẫn nại và tình yêu không bao giờ phai nhạt, thì trở ngại lớn đến mấy cũng có thể vượt qua. Mỗi ngày ôm em một chút. Khi người ta biết cách tận hưởng một mối quan hệ thân thiết, thì có nghĩa là đôi bên có thể khích lệ lẫn nhau, hợp tác với nhau, xây dựng một cuộc hôn nhân lành mạnh và có tính sáng tạo. Dale Carnegie. Lâm và Cương là một đôi vợ chồng khiến cho mọi người rất ngưỡng mộ. Sau khi cưới, họ luôn hạnh phúc viên mãn, cuộc sống cũng rất lãng mạn. Họ không rời nhau nửa bước, cùng xem phim, đi dạo công viên, du lịch, tưởng như họ có thể sống như vậy mãi đến già. Nhưng khi đứa con đầu lòng ra đời, mọi thứ bắt đầu thay đổi. Ban ngày làm việc bận rộn, về nhà thì phải chăm sóc con, giặt giũ, nấu nướng. Hai người vô cùng mệt mỏi. Cương vẫn âm thầm chịu đựng. Chỉ cần nhìn thấy nụ cười đáng yêu của con,
anh lại cảm thấy mọi vất vả đều xứng đáng. Còn Lâm thì gầy guộc đi. Họ không còn tâm trí cũng như thời gian cho sự lãng mạn nữa. Chỉ có tả giặt mãi không hết, những tiếng quấy khóc mãi không nín. Một hôm, vì tối không ngủ đủ, ngày hôm sau Cương mắc lỗi trong công việc, bị sếp khiển trách nặng nề. Về đến nhà lại bị Lâm than vãn vì không chăm con. Anh không kiềm chế được nên đã nổi cáu. Hai người tranh cãi một trận nảy lửa. Đôi bên đều nói ra rất nhiều lời tổn thương nhau. Đó cũng là trận cãi vã đầu tiên của họ từ khi cưới nhau. Dần dà hai người ít nói chuyện với nhau hơn. Họ không biết nên nói gì, chỉ cảm thấy rất mệt mỏi. Cuộc sống nặng nề dường như đã đánh gục họ. Một hôm, Lâm ở nhà một mình, con đã ngủ. Trong nhà im lặng như tờ. Cô ngồi xuống, lòng chợt cảm thấy vô cùng trống trải. Cô nhớ tới Cương, sao anh vẫn chưa về nhà nhỉ? Lúc này cô mới nhận ra, gần đây Cương về nhà càng ngày càng muộn. Nhớ tới những ngày mới cưới ngọt ngào rồi so với hiện tại, cô nhận ra nguy cơ tiềm ẩn. Cô phải làm gì đó để thay đổi, nếu không cuộc hôn nhân của họ sớm muộn cũng sẽ kết thúc. Cô đang nghĩ ngợi miên man thì Cương về. Lâm bước tới, ngồi xuống bên anh, nắm tay anh và nói: Em có một yêu cầu này rất quan trọng, anh có thể đồng ý với em không? Cương ngạc nhiên nhìn cô, thấy cô vô cùng nghiêm túc, bèn hỏi: Yêu cầu gì? Mỗi ngày anh hãy ôm em 1 phút. Vừa nghe xong, Cương bèn nhìn cô và cười. Anh còn tưởng có việc gì quan trọng lắm, có cần thiết phải như vậy không? Em đưa ra yêu cầu này có nghĩa là nó cực kỳ cần thiết. Anh đặt ra câu hỏi đó lại càng chứng tỏ chúng ta cần phải làm vậy. Lâm kiên định nói. Cương đáp, vẻ không đồng ý. Tình cảm ở trong lòng, việc gì phải phô trương ra. Hơn nữa chúng ta cũng đâu phải mới cưới. Cuối cùng hai người lại cãi nhau. Để sớm chấm dứt cuộc chiến, Cương đành thỏa hiệp. Anh đi tới bên Lâm, ôm cô 1 phút rồi cười nói: Em đúng là ham hư vinh. Cô gái nào cũng đều ham hư vinh trong tình yêu. Cô nói. Từ đó mỗi ngày anh đều dành thời gian ra ôm cô đúng như lời đã hứa. Dần dần quan hệ của hai người hòa thuận trở lại theo một cách rất mới mẻ. Mỗi lần ôm nhau, tuy họ thường không nói gì, nhưng sự im lặng này và sự im lặng trước kia lại khác biệt hoàn toàn về ý nghĩa và tình cảm. Rồi một hôm, Lâm phải tham gia một khóa học dài kỳ. Trước khi lên tàu, cô nói đùa với anh: Cuối cùng anh cũng được giải thoát tạm thời nhỉ? Anh sẽ thèm được ôm em cho xem. Anh cười đáp. Quả nhiên ngày thứ 2 đi học, cô liền nhận được điện thoại của chồng. Bỗng chốc nước mắt xúc động dâng trào trong đôi mắt cô. Quả thật, các cặp đôi sau thời gian nồng nhiệt ban đầu thường dần trở nên thờ ơ và không trân trọng tình cảm đã kéo dài quá lâu. Nhưng lại không hiểu rằng nếu chúng ta có thói quen vun đắp tình yêu mỗi ngày, thì tình yêu trong bàn tay và trong lòng ngực sẽ không bao giờ trở nên lạnh lẽo. Nếu chúng ta có thói quen vun đắp tình yêu mỗi ngày, thì tình yêu trong bàn tay và trong lòng ngực sẽ không bao giờ trở nên lạnh lẽo. 1 ly cà phê nóng mỗi ngày. Một người giúp đỡ ủng hộ người kia, thì trong mối quan hệ này, con cái họ cũng sẽ hiểu được sự ấm áp thật sự và cách yêu thương tôn trọng nhau. Dale Carnegie. Khi tôi quen ông cụ ở đầu ngõ, ông đã luôn sống một mình, tự mình giặt quần áo, nấu cơm, đồ đạc trong nhà vô cùng giản tiện. Bà cụ đã ra đi được 12 năm, nhưng mỗi lần nhắc đến bà, ông vẫn vô cùng xúc động. Có lúc còn nước mắt ngắn dài, mãi không thể bình tâm lại tình cảm sâu đậm như thể bà cụ vừa mới ra đi ngày hôm qua. Điều ông thích làm nhất là lấy cuốn album dày cộm trên giá sách xuống cho tôi xem. Trong đó toàn là ảnh hai ông bà. Ông vừa chỉ vào những bức ảnh vừa kể chuyện của ông bà. Họ có 5 người con, trong đó 4 người là tiến sĩ, 1 người còn lại là bác sĩ. Họ đều thành đạt trong sự nghiệp. Hai ông bà hễ nhắc đến con cái đều tươi cười rạng rỡ. Các con đều hiếu thảo nên họ thường xuyên qua nhà các con ở hoặc đi chơi. 10 mấy đứa cháu cũng vô cùng đáng yêu. Tất cả đều là báu vật của họ. Bà cụ rất thích uống cà phê, ngày nào cũng phải uống đến 2 ly. Mọi người đều đùa rằng bà nghiện nặng. Con cái thì khuyên can bà, nói uống nhiều cà phê không tốt cho sức khỏe. Chỉ có ông vẫn chiều lòng bà, thường tự tay pha cho bà 1 ly uống cho đỡ thèm. Mùa đông năm đó,
bà đột nhiên phát hiện ở ngực có một khối u. Bà nghĩ ngay tới những hình ảnh tăm tối, những câu chuyện bi quan, những suy nghĩ tiêu cực đó không ngừng lởn vởn trong đầu bà. Bà do dự mấy ngày rồi mới nói với ông. Nhưng bà kiên quyết không nói cho 5 đứa con biết. Ông cụ sốt ruột nhất định bắt bà phải đi khám. Bà quyết định nhờ một học sinh cũ khám cho mình. Cô học sinh này mới mở phòng khám chưa tới 1 năm, là một bác sĩ chưa có nhiều kinh nghiệm. Cô khám xong và chẩn đoán đó không phải là ung thư, chỉ là một khối u lành tính bình thường. Bèn nói với cô giáo cũ của mình, cô cứ yên tâm về nhà, không có vấn đề gì đâu. Chẳng ngờ 2 năm sau, bà phải nhập viện cấp cứu. Thì ra bà mắc bệnh ung thư vú, hơn nữa đã ở giai đoạn cuối. Ông cụ đau đớn không thiết sống, con cái họ cũng đau khổ muôn phần. Tại sao lại thế này? Cha mẹ vất vả cả đời, giờ mới được an hưởng tuổi già, vui vầy với con cháu. Sao ông trời lại nỡ mang tai ương này đến với mẹ chứ? Biết được tình hình bệnh tật của mình, bà cụ chỉ muốn ra đi trong an lành. Bà liền từ chối xạ trị để được dưỡng bệnh trong yên bình. Thời gian đó, bà nhất quyết đòi ở nhà. Các con cháu thay nhau đến thăm bà. Đến cuối đời, bà cũng coi như được hưởng sự an ủi là có con cháu vui vầy xung quanh. Như những gì các bệnh nhân ung thư khác đều phải trải qua, bà dần gầy xộp đi chỉ còn da bọc xương, cho đến khi trút hơi thở cuối cùng. Các con cháu bà khóc lóc thảm thiết, họ đều không nỡ xa lìa bà. Trong phút chốc, thế giới dường như hoàn toàn thay đổi. Niềm hạnh phúc tam đại đồng đường của gia đình họ lúc này đã trở nên hồi ức xa vời. Mất đi người thân yêu nhất quả thật là một nỗi đau vô cùng lớn lao. Ngày đưa bà cụ về với đất, ông cụ khóc như đứt gan đứt ruột. Trước lúc nắp quan tài đóng lại, ông cúi xuống hôn vợ, coi như lần từ biệt sau cùng. Ông nói với bà, ta sẽ gặp lại nhau trên thiên đường nhé. Kể đến đây, nước mắt ông đã giàn giụa, nhưng đột nhiên một tia nắng như lướt qua gương mặt u uất của ông. Dường như nhớ ra điều gì, ông nói, dù vậy, cho đến bây giờ mỗi tối, tôi vẫn pha một ly cà phê nóng như khi bà ấy còn sống. Dường như tôi có thể nhìn thấy dáng bà ấy ngồi đó thưởng thức cà phê, và tôi sẽ vẫn pha cà phê cho bà ấy như thể bà ấy sẽ trở về bất cứ lúc nào. Tình cảm chân thành và sâu sắc sẽ không phai màu theo thời gian, càng không thay đổi dù sinh ly tử biệt. Hồng nhung thắm mãi. Cuộc đời viên mãn thật sự không phải là hạnh phúc đơn điệu tẻ nhạt, mà là từng dũng cảm đối mặt với bất hạnh. Dale Carnegie. Loài hoa rose yêu thích nhất là hồng nhung, vì tên của cô cũng có nghĩa là hoa hồng. Năm nào chồng Rose cũng tặng cô một đóa hồng nhung được thắt nơ rất đẹp, nhưng năm nay chồng cô đã không còn nữa. Anh qua đời đột ngột, thậm chí không kịp từ biệt cô. Mỗi khi nhìn thấy căn nhà trống vắng là tim cô lại đau đớn đến mức khó mà diễn tả được bằng lời. Lễ tình nhân năm nay, hoa hồng lại được gửi tới cửa nhà cô như thường lệ, kèm theo một tấm thiệp bên ngoài viết: hãy luôn là người tình của anh nhé. Năm nào Rose cũng nhận được món quà như vậy. Tấm thiệp nhỏ bên trong sẽ viết: anh yêu em hơn cả ngày này năm ngoái. Tình yêu anh sẽ dành cho em chỉ ngày càng sâu đậm. Rose biết đây là lần cuối cùng cô nhận được hoa hồng. Chắc chắn chồng cô đã đặt hoa trước khi xảy ra chuyện. Anh lúc nào cũng sắp xếp mọi việc thỏa đáng như vậy. Tiếc là người chồng hết mực yêu thương cô không biết trước được rằng năm nay họ không thể đón lễ tình nhân cùng nhau nữa. Rose tỉa lá rồi cắm hoa vào một cái bình rất đẹp, cẩn thận đặt bình hoa cạnh tấm ảnh anh đang mỉm cười. Sau đó cô ngồi xuống mấy tiếng đồng hồ trên chiếc ghế anh thích nhất, ngắm hình ảnh anh cạnh bình hoa. Màn đêm buông xuống, Rose vẫn ngồi im không cử động. Ngoài cửa sổ, muôn nhà đã sáng đèn, còn cô chỉ có một mình đơn độc đối mặt với bóng tối. Cô không kìm được bật khóc. Một năm qua đi, tình cảnh của Rose không có nhiều thay đổi. Cô vẫn một mình, sống cuộc đời cô đơn và đau khổ. Ngày lễ tình nhân lại đến. Mới sáng sớm, Rose đã ngồi thẫn thờ như người mất hồn, nhủ thầm sẽ không còn hoa gửi đến nữa, không bao giờ nữa. Thế nhưng tiếng chuông cửa chợt vang lên gấp gáp. Rose mở cửa, một đóa hoa hồng tươi thắm xuất hiện trước mặt cô. Cô ngạc nhiên ôm hoa vào nhà, sau đó gọi điện tới cửa hàng hoa.
Chủ cửa hàng nhận điện thoại, cô liền hỏi ngay lý do tại sao, bởi việc này đã làm dấy lên nỗi đau thầm kín trong lòng cô. Ông chủ nói, tôi biết chồng cô đã qua đời từ năm ngoái, tôi cũng đoán cô sẽ gọi điện hỏi. Chồng cô đã sắp xếp trước cho cô rồi, hàng năm cô đều sẽ nhận được hoa hồng anh ấy đặt trước. Cô xem tấm thiệp năm nay đi, năm ngoái chính chồng cô để lại nó ở chỗ tôi và dặn là nếu năm nào anh ấy không còn thì hãy đính kèm tấm thiệp đó vào bó hoa. Rồi cảm ơn ông chủ rồi cúp máy, nước mắt không kìm được trào ra. Những ngón tay của cô run rẩy từ từ mở tấm thiệp ra. Cô lặng lẽ nhìn nét chữ quen thuộc. Em yêu, năm nay anh không còn được ở bên em nữa. Hy vọng những ngày qua em vẫn sống tốt. Anh biết chắc chắn em rất cô đơn, rất đau khổ. Nếu như em ra đi trước, anh cũng sẽ có cảm giác giống như vậy. Tình yêu của chúng ta khiến cho mỗi việc trong cuộc sống đều trở nên đẹp đẽ. Tình yêu anh dành cho em không từ ngữ nào có thể diễn đạt được. Em là người vợ hoàn hảo của anh, là tri kỷ của anh, người tình của anh. Em thỏa mãn mọi khát khao trong anh. Tuy rằng mới chia cách không lâu, nhưng em đừng quá đau buồn. Dù là khi em khóc, anh vẫn hy vọng em có một trái tim vui vẻ. Đó chính là lý do anh tặng hoa hồng cho em. Em yêu, em phải dũng cảm sống tiếp nhé. Hãy tìm kiếm hạnh phúc mới và đừng quên tự tạo dựng niềm vui. Những bông hồng này sẽ xuất hiện mỗi năm cho đến khi người đưa hoa không còn thấy ai mở cửa. Nếu em ra ngoài, anh sẽ thử quay lại 5 lần. Sau đó, cửa hàng hoa mới ngừng mang hoa đến. Anh đã nói với họ, hãy mang bó hoa cuối cùng lên sườn núi, nơi chúng ta sẽ gặp lại nhau. Tuy người chồng đã ra đi, nhưng tình yêu của anh vẫn còn ở lại, giống như những đóa hoa hồng nhung mãi mãi tươi thắm. Tình yêu của anh sẽ nâng đỡ cô, giúp cô vượt qua những năm tháng khó khăn sau này. Dù mất đi người yêu thương, cũng phải dũng cảm sống tiếp, tìm kiếm hạnh phúc mới, tự tạo dựng niềm vui. Phần 5. Mối quan hệ giữa bạn bè chính là kiên trì. Con người nên cố gắng làm người khác yêu quý mình, không thể coi tình yêu, tình bạn và những ngày tháng đẹp đẽ chỉ như một bản hợp đồng giao dịch. Dale Carnegie. Cần một đôi tay trong bóng tối. Hãy đồng cảm với người khác, họ sẽ vô cùng yêu quý bạn. Dale Carnegie. Có một đoàn nghệ thuật mà các thành viên đều là người khuyết tật, trong đó có rất nhiều câu chuyện cảm động. Khi thấy chàng trai Tôn Nham 17 tuổi, tay sờ từng phím đàn, chân giò tìm bàn đạp, khán giả hiểu rằng cậu là một người khiếm thị. Tay cậu lần mò trên phím đàn, cây đàn bắt đầu vang lên khúc Hungarian Rhapsody số 6 của Franz Liszt. Khán giả cảm động trước tiếng đàn của cậu. Tiếng đàn như nước suối trong trẻo mát lành, khẽ khàng chảy qua tâm hồn người nghe, rửa sạch mọi bụi trần vấn đục trong tâm hồn, khiến nó thăng hoa và trở nên thuần khiết. Đây chính là tiếng đàn của Tôn Nham. Năm Tôn Nham 3 tuổi, vào một đêm mưa, cậu hỏi mẹ: "Mẹ ơi, ai đang hát thế ạ?" Mẹ nói đó là tiếng mưa. Cậu ngoái đầu ra cửa sổ, nhướng đôi mắt không nhìn thấy gì rồi nói: "Hay quá, giống như có ai đó đang hát vậy." Từ nhỏ, cậu đã đặc biệt nhạy cảm với âm thanh. Mẹ cậu cho rằng đây là sự bù đắp của ông trời đối với cậu. Thế là Tôn Nham được tặng cho một cây đàn dương cầm 3 chân của riêng mình. "Mẹ ơi, đàn có màu gì?" "Màu trắng con trai ạ." "Màu trắng là màu như thế nào?" "Màu trắng rất sáng, trái ngược với màu đen trước mắt con đấy." Trong đoàn nghệ thuật người khuyết tật này, Tôn Nham là người tự tin nhất. Mọi người hỏi: "Tại sao cậu lại tự tin như vậy?" Cậu không đáp mà chỉ kể một câu chuyện. Khi học tiểu học, lúc đến trường hay về nhà, đều có các bạn cùng lớp dẫn cậu đi. Một hôm, trên đường về có một cái hố. Cô bé đi cùng cậu bèn nhảy qua, dùng tay che cái hố đó, kêu to: "Tôn Nham, cậu đừng qua đó, đừng qua đó." Tôn Nham nói cậu vẫn luôn nhìn thấy được đôi tay đó. Chính đôi tay đó cho cậu dũng khí sống tiếp, khiến cậu tràn đầy tự tin, ngập tràn tình yêu với cuộc sống. 3 người bạn Bế Diễm Sinh, Điền Sơn và Lý Nhậm Vĩ chỉ sống dựa vào một con mắt này là của Bế Diễn Sinh. Vậy nên khi 3 người cùng đi trên đường, Bế Diễn Sinh luôn đi trước dẫn đường, Lý Nhậm Vĩ bám vào vai cậu, Điền Sơn nắm cánh tay Lý Nhậm Vĩ
đi cuối cùng. Ba người vừa đi vừa nhắc nhở nhau. Bế Diễn Sinh nói: rẽ. Lý Nhậm Vĩ và Điền Sơn bèn đồng thanh đáp: rẽ. Đi thêm một đoạn nữa, Bế Diễn Sinh nói: chú ý, xuống bậc thang. Xuống bậc thang. Rẽ phải. Rẽ phải. Chỉ mấy hôm nữa họ sẽ tới Mỹ. Lúc đó họ sẽ biểu diễn hòa tấu, bát âm khúc, nhạc sở điệu tại Trung tâm Biểu diễn Nghệ thuật Kennedy và phòng hòa nhạc Kennedy nổi tiếng thế giới. Bế Diễn Sinh thổi tiêu, Lý Nhậm Vĩ thổi đàn xanh cổ, Điền Sơn kéo nhị hồ. Trong đoàn còn có 5 người khác là vũ công. Họ đều không có chân phải, thường mặc quần áo bó sát màu bạc, màu sắc giống nhau. Để chuẩn bị cho chuyến lưu diễn này, họ đã tập luyện ròng rã hơn 1 tháng. Họ sẽ biểu diễn cho khán giả Mỹ vở múa đôi cánh sinh mệnh. Họ hy vọng có thể dùng nạng gỗ để bay hoặc làm như đang bay. Họ nâng đỡ lẫn nhau, dùng một bên thân thể mình nâng đỡ nửa thân thể của người kia. Họ bay với tư thế như vậy. Khi không còn dùng nạng, họ nằm phục xuống, cố gắng bò về phía trước giống như bị gãy cánh. Nhạc nền chuyển sang vô cùng bi thương và xúc động. Đây là đoạn đặc sắc nhất của vở Kẹp hạt dẻ. Sinh mệnh kiên cường và mạnh mẽ tiến về phía trước, khiến cho cả khán phòng chấn động. Khi họ ra cảm ơn khán giả, tiếng vỗ tay như sấm dậy vang lên khắp khán phòng. Mọi người đều dành cho họ sự cổ vũ và khen ngợi nồng nhiệt nhất. Không có sinh linh nào khuyết tật, chỉ có hoàn cảnh khuyết tật. Trong quá trình trưởng thành của những người như Tôn Nham, luôn cần một đôi tay như vậy. Mọi sinh mạng đều bình đẳng và vĩ đại. Trên đường đời, cần học cách nương tựa giúp đỡ lẫn nhau, khích lệ cổ vũ nhau, vượt qua dòng nước xiết nguy hiểm mới có thể cập bến hạnh phúc. Trên đường đời, cần học cách nương tựa giúp đỡ lẫn nhau, khích lệ cổ vũ nhau, vượt qua dòng nước xiết nguy hiểm mới có thể cập bến hạnh phúc. Phương thuốc của sinh mệnh. Hãy dẫn lối cho tôi, hỡi ánh đèn nhân từ, hãy luôn ở bên tôi. Tôi không cần nhìn thấy phong cảnh phía xa, chỉ cần nhìn thấy một bước trước mặt là đủ rồi. Dale Carnegie. Năm 10 tuổi, vì sai sót khi truyền máu, Noe không may nhiễm bệnh S. Tất cả bạn bè đều tránh né cậu. Chỉ có Rick hơn cậu 4 tuổi, vẫn chơi đùa với cậu như trước. Cách sân sau nhà Noe không xa, có một con sông chảy ra biển. Bên bờ sông nở rất nhiều hoa rực rỡ. Rick nói với Noe: nấu những bông hoa này lên, chưa biết chừng có thể chữa khỏi bệnh của cậu. Noe uống canh Rick nấu, sức khỏe vẫn không có khởi sắc. Không ai biết cậu còn sống được bao lâu nữa. Mẹ Rick không cho cậu chơi với Noe nữa. Bà sợ cả nhà sẽ bị nhiễm căn bệnh đáng sợ đó. Nhưng điều đó không thể ngăn cản tình bạn của hai đứa trẻ. Một dịp tình cờ, Rick đọc được tin trên tạp chí rằng có một bác sĩ ở New Orleans đã tìm được một loại cây có thể chữa bệnh S. Điều này khiến cậu vô cùng phấn khích. Thế là vào một đêm trời quang trăng sáng, cậu lén đưa Noe lên đường tới New Orleans. Hai cậu bé đi dọc bờ sông. Rick dùng ván gỗ và bánh xe làm thành một chiếc thuyền rất chắc chắn. Cả hai nằm trên thuyền, nghe tiếng nước chảy, ngắm nhìn bầu trời lấp lánh ánh sao. Rick nói với Noe: chỉ cần đến New Orleans, tìm được vị bác sĩ nọ, cậu sẽ có thể sống vui vẻ như những người khác. Không biết thuyền trôi được bao lâu thì bị nước tràn vào, buộc hai đứa trẻ phải đi nhờ xe. Để tiết kiệm tiền, buổi tối chúng ngủ trong liều mang theo. Noe ho rất nhiều, thuốc mang từ nhà đi cũng sắp hết. Đêm đó, Noe lạnh đến mức run lên bần bật. Cậu bé nói với Rick bằng giọng yếu ớt rằng cậu mơ thấy vũ trụ 20 tỷ năm trước. Ánh sao rất mờ, rất tối. Cậu ở đó một mình, không tìm được đường về nhà. Rick nhét giày thể thao của mình vào tay Noe và bảo: sau này lúc ngủ, em cứ ôm giày của anh. Cứ nghĩ đôi giày thối của Rick còn ở trong tay em. Chắc chắn anh ở gần đây. Tiền mang theo đã tiêu gần hết, nhưng còn phải đi 3 ngày 3 đêm nữa mới tới New Orleans. Noe ngày càng yếu. Rick buộc phải từ bỏ kế hoạch và đưa Noe về nhà. Không lâu sau, Noe phải nhập viện. Rick vẫn thường xuyên tới phòng bệnh thăm cậu như trước. Khi hai người bạn ở bên nhau, căn phòng bệnh ngập tràn niềm vui. Có lúc chúng còn rủ nhau chơi trò giả chết để dọ y tá bệnh viện. Khi thấy y tá tưởng thật,
Hai cậu bé đều phá ra cười. Rick viết thư cho tạp chí nọ, hy vọng họ có thể giúp cậu tìm vị bác sĩ kia, nhưng hoàn toàn không có kết quả gì. Một chiều thu, mẹ Noe ra phố mua đồ. Rick chơi cùng Noe trong phòng bệnh. Ánh hoàng hôn rọi lên gương mặt gầy yếu, tái xanh của Noe. Rick hỏi cậu có muốn chơi trò giả chết nữa không? Noe gật đầu. Thế nhưng lần này, Noe không bất ngờ mở mắt ra và phá lên cười khi bác sĩ đo nhịp tim cho cậu nữa. Cậu đã ra đi thật rồi. Hôm đó, Rick đưa mẹ Noe về nhà. Trên đường đi, hai người đều im lặng. Mãi đến khi chia tay, Rick mới nức nở nói, cháu rất buồn vì đã không thể tìm được thuốc chữa bệnh cho Noe. Mẹ Noe cũng nước mắt giàn giụa. Không Rick, cháu đã tìm được rồi. Bà ôm chặt cậu trong lòng. Thực ra căn bệnh lớn nhất của Noe là cô độc, nhưng cháu đã mang cho nó niềm vui, cho nó tình bạn. Noe luôn cảm thấy mãn nguyện vì có người bạn là cháu. 3 ngày sau, Noe lặng lẽ nằm dưới mặt đất phủ đầy cỏ xanh. Hai tay ôm đôi giày thể thao Rick từng đưa. Ôm giày của Rick trong tay, Noe sẽ không cô đơn nữa vì đã có tình bạn của Rick luôn sưởi ấm cho cậu. Trong cuộc đời mỗi người, khó tránh sẽ có lúc gặp phải tai họa bất ngờ, nhưng chỉ cần có sự giúp đỡ, quan tâm, yêu thương của bạn bè thì chúng ta sẽ không tuyệt vọng, trong lòng sẽ tràn đầy niềm vui. Nhờ đó, chúng ta sẽ dũng cảm đối diện với bất hạnh, trở thành một người kiên cường, một người có giá trị. Trong cuộc đời mỗi người, khó tránh sẽ có lúc gặp phải tai họa bất ngờ, nhưng chỉ cần có sự giúp đỡ, quan tâm, yêu thương của bạn bè thì chúng ta sẽ không tuyệt vọng, trong lòng sẽ tràn đầy niềm vui. Nhờ đó, chúng ta sẽ dũng cảm đối diện với bất hạnh, trở thành một người kiên cường, một người có giá trị. Cô gái đưa hoa. Mỗi lần chỉ cần sống một ngày, bởi đối với một người thông minh, mỗi ngày đều là một cuộc đời mới. Dale Carnegie. Từ xa, ô cửa sổ nhỏ nằm sát đường quen thuộc đó lại hiện ra. Cô gái bất giác bước nhanh hơn. Khi sắp tới nơi, bước chân cô bỗng chậm lại. Cửa sổ đóng chặt, rèm cửa che kín, không nhìn thấy gương mặt xanh xao của cậu thanh niên ấy đâu cả. Dù không biết tên cậu, nhưng cô đã trở nên gắn bó thân thiết với khung cửa sổ này từ bao giờ. Đã 3 tháng nay, mỗi thứ hai, cô đều mang bó hoa tươi và một lời chúc đến ô cửa sổ này. Mỗi lần cô tới, cửa sổ đều mở sẵn như nóng lòng chờ đợi cô. Phía bên kia cửa sổ là gương mặt tươi cười háo hức của cậu. Nhưng hôm nay khung cửa sổ ấy lại im ắng một cách kỳ lạ, khiến cô thấy bất an. Cuối cùng, những ngón tay bé nhỏ cũng rụt rè, gõ lên kính cửa sổ. Khi cánh cửa từ từ mở ra, xuất hiện trước mặt cô lại là một gương mặt nhăn nheo đầy đau khổ và hiền từ. Cô hơi ngạc nhiên nhưng vẫn nói rằng mình tới tặng hoa. Bà cụ run rẩy nhận bó hoa, trân trọng ôm trước ngực. Khóe miệng khô héo run run, một lúc sau lại lắc đầu. Đột nhiên, trái tim cô rung lên. Cô nhìn thấy trên chiếc bàn bên cạnh cụ bà có một tấm ảnh lồng khung đen. Trong ảnh là gương mặt của cậu thanh niên ấy đang mỉm cười với cô. Sắc mặt cô tái nhợt, cô sững người đứng bên cửa sổ. Bà cụ ôm bó hoa, chậm chậm bước tới bên bàn, đặt bó hoa cạnh gương mặt tươi cười của cậu. Rất lâu sau, cô mới dụi mắt như bừng tỉnh. Cô không tin bức ảnh đó là thật. Nhìn kỹ lại, bà cụ đã đứng bên cửa sổ, đôi tay gầy gò nhăn nheo đang trân trọng ôm một bó hoa và một bức thư. Cảm ơn cháu, thằng bé dặn bà thay nó cảm ơn cháu. Dứt lời, bà vội quay lưng. Đôi vai gầy gò, hơi còng, khẽ run rẩy. Cô dựa vào tường, lặng lẽ nhìn bó hoa rồi lại nhìn bức thư. Nét chữ trên lá thư cũng đẹp như cậu vậy. Gửi cô bạn đưa hoa. Bức thư không dán kính, trong thư viết: chân thành cảm ơn cậu vì đã mang lại cho mình niềm vui và sự ấm áp trong những ngày tháng cuối cùng của cuộc đời mình. Hôm đó, vì không chịu nổi sự dày vò của bệnh tật và tuyệt vọng, mình đã bước ra ngoài và chuẩn bị từ biệt thế giới. Nhưng lại tình cờ nhìn thấy cửa hàng hoa đó, những bông hoa tươi tắn đó. Ôm một bó hoa trong tay, mình lại cảm nhận được vẻ đẹp của cuộc sống và sinh mệnh một cách mãnh liệt. Mình liền đặt hoa và những lời chúc tặng cho chính bản thân. Mình phải khích lệ bản thân sống tiếp. Mình muốn thách đấu với số phận. Mình phải hưởng thụ cuộc đời trong hương hoa.
Bây giờ thì mình có thể nói mình là người chiến thắng. Nhờ những đóa hoa ấy, mình đã giành lại hơn 100 ngày vô cùng quý giá từ tay thần chết. Mình khao khát mỗi ngày đều được nhìn thấy cậu ôm một bó hoa tươi tới trước cửa sổ phòng mình. Cuộc đời 18 năm tuy ngắn ngủi, nhưng trong lòng mình vẫn ngập tràn hoa tươi rực rỡ và thơm hương. Mình thực sự đã mỉm cười mà từ biệt thế giới này. Nếu cậu đến khi mình đã đi rồi, hãy nhận bó hoa cuối cùng này nhé. Đây là lời cảm ơn và chúc phúc của mình. Mong cậu trân trọng cuộc sống, mãi mãi xinh đẹp, dịu dàng, đáng yêu. Mắt cô nhòa đi. Cô quay đầu lại, phía sau bức tường xám, cô lại nhìn thấy cánh cửa sổ mở rộng, nhìn thấy nụ cười đẹp đẽ và bó hoa tươi thắm đó. Khẽ vẫy bó hoa, cô từ biệt nụ cười của cậu. Cô cúi đầu khẽ hôn lên bó hoa, những giọt nước mắt rơi lên cánh hoa. Cậu thanh niên ấy kiên cường biết bao. Cậu không chỉ khích lệ bản thân mà còn sưởi ấm những người xung quanh, sưởi ấm cả trái tim cô gái đưa hoa đó. Chắc chắn rằng trong cuộc đời cô sau này, cho dù gặp phải khó khăn và bất hạnh to lớn dường nào, cô cũng sẽ không lùi bước, vì cô có bó hoa và lời chúc mà cậu tặng. Đời người tuy ngắn ngủi, số phận có thể tàn khốc, nhưng những đóa hoa tươi và một lời chúc chân thành sẽ tiếp thêm sức mạnh cho bạn, khiến bạn kiên cường đối diện với mọi khó khăn và bất hạnh. Bạn bè là đêm không trăng, tình người trải khắp nhân gian. Dale Carnegie. Sau khi hoàn thành nghĩa vụ quân sự, Nam trở về quê nhà ở một tỉnh miền núi. Mọi thứ ở quê nhà đều thân thiết và trong trẻo, khiến anh cảm thấy vô cùng lưu luyến. Vậy nên khi cha đề nghị giao khách sạn nhỏ của gia đình cho anh quản lý, anh liền đồng ý ngay. Anh yêu quý từng gốc cây ngọn cỏ ở quê nhà, anh bằng lòng ở lại đây mãi mãi. Cha anh đã già, còn các anh trai của anh đều không muốn ở lại đây. Họ đã lần lượt rời quê hương để gây dựng sự nghiệp. Cha anh không dặn dò nhiều, chỉ bắt anh nhớ một câu: bạn bè là đêm không trăng. Lúc đó anh không hề để ý, chỉ hơi chút băn khoăn tại sao cha không nói về kinh nghiệm làm ăn. Sau khi tiếp quản khách sạn, Nam toàn tâm toàn ý với việc kinh doanh. Làm quen với các nghiệp vụ, anh vô cùng nỗ lực, không ngại học hỏi, việc gì cũng tự tay làm. Dần dà anh bắt đầu thông thuộc mọi việc lớn nhỏ, đồng thời đã có thể quản lý một cách thành thục. 2 năm sau, cuối cùng cha anh cũng yên tâm giao hết mọi việc cho con trai để an hưởng tuổi già. Sự nghiệp của Hân Nam ngày càng lên cao, danh tiếng cũng ngày càng lớn. Khách sạn từ 26 phòng mở rộng lên thành 54 phòng. Việc làm ăn vô cùng phát đạt. Năm đó, anh kết hôn với cô bạn gái lớn lên bên nhau từ thuở nhỏ. Nam dường như đang ở vào thời kỳ huy hoàng nhất trong đời người. Cùng với sự phát triển của ngành du lịch ở vùng núi, việc kinh doanh các khách sạn miền núi cũng ngày càng khởi sắc. Khách sạn của Nam là một trong những nơi làm ăn tốt nhất. Nam đầu tư không ít tiền quảng cáo trên các báo và tạp chí, nên tiếng tăm của khách sạn anh không ngừng lan rộng. Để có thể tiếp đón lượng khách ngày càng nhiều, Nam vay ngân hàng một số tiền lớn để mở rộng quy mô. 2 năm sau, một khách sạn lớn cao 9 tầng với 146 phòng, nội thất cao cấp đã được hoàn thành. Sự kiện này lúc đó đã khiến ngành du lịch cả vùng chấn động. Sự nghiệp của Nam ngày càng đạt tới đỉnh cao. Cùng với việc mở rộng sự nghiệp, Nam cũng kết giao với nhiều bạn bè ở đủ các ngành nghề. Thậm chí có những người thân thiết như anh em. Trong ấn tượng của Nam, thời kỳ đó anh gần như chưa từng gặp phải đêm không trăng. Chẳng ngờ, sau 2 trận động đất lớn, khách sạn của anh gần như bị phá hủy hoàn toàn. Sự nghiệp của anh từ trên đỉnh cao rơi xuống đáy vực. Lòng tin của anh cũng gần như bị 2 trận động đất ấy làm cho sụp đổ. Dù vậy, anh vẫn cắn răng vượt qua tròn 1 năm vắng khách. Nhưng đúng là họa vô đơn chí. Khi việc làm ăn bắt đầu khởi sắc thì một trận động đất lớn khác lại ập đến, hoàn toàn phá hủy lòng tin và sự kiên trì đối với việc kinh doanh của Nam. Trong thời điểm khó khăn đó, những người anh em luôn vây quanh anh đều biến mất cả. Dù có chạm mặt anh cũng nhanh chóng lĩnh mất. Ai nấy tránh anh như tránh tà. Anh không còn cách nào khác, đành đến tận nhà tìm họ nhưng đều bị từ chối gặp mặt. Gọi điện thoại thì không ai bắt máy. Nam vô cùng đau lòng. Sự lạnh lẽo của tình người đã hoàn toàn đánh bại anh. Số lãi khổng lồ và việc khắc phục hậu quả sau trận động đất càng khiến đầu anh rối bời.
gần như đã đến bước đường cùng. Anh không còn biết nên vượt qua nguy cơ này như thế nào nữa. Nghĩ tới những ngày tháng huy hoàng trước đây, nước mắt anh lại ứa ra. Đã 2 ngày liền anh không còn tắm rửa thay đồ, ngay cả chiếc áo khoác màu xám cũng đã mặc hơn 1 tuần rồi. Hôm đó anh lái xe vòng vòng trong thành phố, chẳng biết đã lái bao lâu, chỉ biết lòng anh đã hoàn toàn tê dại. Cuối cùng đổ lại bên cạnh một bức tường bao. Anh lê bước chân nặng nề đi vào sân vận động của một trường học. Ánh tà dương cuối ngày chiếu rọi. Nam lặng lẽ nhìn ánh nắng đang tắt dần mà cảm thấy như trái tim mình cũng giống như mặt trời lúc hoàng hôn kia, sắp chìm vào bóng đêm vô tận. Chợt có tiếng ai đó gọi tên anh, thì ra là Lâm đang chạy trên sân vận động. Trông thấy anh từ xa liền bước tới. Lâm là một người bạn anh quen đã từ lâu nhưng không thân. Anh ta cười nói: "Nhà tôi ở tòa nhà bên ngoài trường này." Trước lời mời nhiệt tình của Lâm, Nam đồng ý ghé thăm nhà anh ta. Lâm đích thân xuống bếp nấu một bữa thịnh soạn. Kể từ ngày động đất, đã lâu lắm Nam không được ăn một bữa cơm tử tế. Không biết tại sao anh cảm thấy bữa cơm này lại hợp khẩu vị đến thế. Anh ăn một lèo đến 2 bát. Sau bữa tối, Lâm pha trà rồi nói với vẻ e ngại: "Đây chỉ là loại trà bình dân thôi, mong anh đừng chê cười." Bình thường Nam vẫn uống những loại trà thượng hạng, nhưng hôm nay anh lại thấy dường như mình chưa từng được uống thứ trà thơm ngon đến vậy. Hai người bạn vừa uống trà vừa trò chuyện vui vẻ. Lâu lắm rồi Nam không có được những giây phút thư thái như vậy. Lâm luôn miệng cảm ơn Nam. Anh nói nửa năm trước, một người bạn thân của anh xuống miền Nam chơi, dự định lên núi ngắm trăng nhưng lại không đặt phòng trước. Lâm đã nhờ Nam để dành một căn phòng cho bạn mình ở. Thực ra chuyện này Nam đã quên từ lâu, không ngờ Lâm lại nhớ kỹ như vậy. Trước khi anh về, Lâm còn lấy một chiếc áo khoác mới của công ty mình tặng cho Nam, nói sợ anh đi đường bị lạnh. Trên đường về, gió lạnh thổi vào từ cửa sổ xe. Mặc chiếc áo khoác Lâm tặng, trái tim Nam như ấm hẳn lên. Ngước nhìn bầu trời mênh mang, không thấy sao cũng chẳng thấy trăng. Anh chợt rớt nước mắt. Cuối cùng anh cũng hiểu ra câu nói của cha: bạn bè là đêm không trăng, hoạn nạn biết chân tình, đêm không trăng u tối mới thấy được tình bạn. Trong cuộc đời, chúng ta không sợ thất bại vì có thể làm lại từ đầu, không sợ khó khăn gian khổ vì chỉ cần tiếp tục cố gắng không bỏ cuộc, tất cả rồi sẽ qua. Nhưng chúng ta không thể không có sự nâng đỡ của tình bạn, không thể mất đi tình người. Chuyến tàu sinh mệnh. Phóng tầm mắt ra xa, chỉ cần không để sự bi quan che mờ đôi mắt, chúng ta sẽ thấy được sự tốt bụng, nhân từ, hào phóng của những con người đáng yêu mà chúng ta gọi là đồng bào. Dale Carnegie. Lý Thành bị cảm lâu ngày, không khỏi nên đến bệnh viện kiểm tra. Bác sĩ phát hiện anh mắc bệnh thận mãn tính. Bệnh đã ở giai đoạn cuối. Căn bệnh này đáng sợ không kém bệnh ung thư. Anh nằm viện hơn nửa năm mà bệnh tình không có chút khởi sắc. Khi được các bác sĩ đồng ý cho ra viện, Lý Thành mới 37 tuổi. Lúc này anh đã hoàn toàn mất hết ý chí sống. Nhưng Ngô Văn vẫn cố sức tìm trăm phương ngàn cách để giữ lấy mạng sống cho chồng mình. Cô đọc được trên báo mẫu tin về Bệnh viện Đông y Thiên Tân chuyên trị bệnh thận. Trong đó viết, viện phó bệnh viện này, giáo sư Trương Đại Ninh, chính là khắc tinh của bệnh thận. Đặt tất cả niềm tin vào hy vọng cuối cùng này, Ngô Văn lập tức dìu người chồng bệnh trọng đáp chuyến tàu sớm nhất tới Thiên Tân. Nằm trên chuyến tàu ấy, Lý Thành ôm trong lòng một lọ thuốc ngủ. Nếu chuyến đi này không có kết quả, anh không có ý định quay về nữa. Trưởng tàu Trình Sĩ Kiệt tinh ý phát hiện ra điều khác thường của đôi vợ chồng này, bèn chủ động hỏi thăm. Hai vợ chồng thấy ông chân thành nên kể hết sự tình. Ngô Văn vừa kể vừa lau nước mắt, giọng đầy vẻ bất lực. Lý Thành chỉ là một giáo viên bình thường. Để chữa bệnh cho anh, gia đình đã nợ rất nhiều tiền. Ở Thiên Tân, họ cũng không có người quen biết, hoàn cảnh vô cùng khó khăn. Trình Sĩ Kiệt nghe vậy vô cùng thông cảm với hai người. Ông liền nói: chúng ta gặp gỡ cũng xem như là có duyên, sau này đừng khách sáo, ở Thiên Tân cứ coi tôi là người nhà. Tới bệnh viện, họ gặp được bác sĩ Trương Đại Ninh. Qua chẩn đoán,
Ông nói bệnh của Lý Thành vẫn còn hy vọng có thể kéo dài sự sống dựa vào thuốc, nhưng cứ cách 45 ngày anh phải làm xét nghiệm hóa nghiệm một lần thì ông mới có thể kê đơn thuốc chính xác. Nghe ông nói vậy, trái tim Lý Thành như lạnh ngắt. Việc này vô cùng khó khăn. Họ ở tận Hồ Nam xa xôi. Phương pháp điều trị như vậy không chỉ khó khăn về chi phí, mà riêng thời gian đi lại cũng rất tốn công. Hơn nữa, căn bệnh này không phải chỉ 1-2 đợt điều trị là có thể phục hồi được. Lúc này, Trình Sĩ Kiệt đứng cạnh sau khi cân nhắc một lúc bèn quả quyết nói: tôi có cách. Cách của ông là cứ mỗi 45 ngày tôi sẽ cầm kết quả hóa nghiệm từ Hồ Nam tới Thiên Tân, sau đó lại mang thuốc giáo sư Trương kê về Hồ Nam cho Lý Thành. Lý Thành nghe xong vô cùng cảm động. Hai vợ chồng họ và Trình Sĩ Kiệt không phải người thân, nhưng ông lại giúp họ tận tâm đến vậy. Lý Thành rớt nước mắt nói: như vậy làm phiền anh quá. Trình Sĩ Kiệt cười nói: có gì đâu, chỉ là chuyện nhỏ thôi mà. Hơn nữa, ai chẳng có lúc gặp khó khăn, giúp đỡ lẫn nhau là việc nên làm. Bắt đầu từ hôm đó, cứ đúng ngày hẹn, Ngô Văn lại tới nhà ga, chờ chuyến tàu quen thuộc, đưa kết quả hóa nghiệm và tiền thuốc cho Trình Sĩ Kiệt. Sau khi về Thiên Tân, ông giao kết quả hóa nghiệm cho giáo sư Trương, rồi lại mang 20 cân thuốc bào chế và đơn thuốc bổ sung tới Hồ Nam, giao cho Ngô Văn đang chờ trên sân ga. Vài năm sau, do công việc của Trình Sĩ Kiệt có thay đổi, Tiêu Kiệt Bình tiếp nhận chức trưởng tàu. Bắt đầu từ đó, Tiêu Kiệt Bình tiếp nhận trọng trách mang thuốc cho Lý Thành mà không chút do dự. Suốt 13 năm, số thuốc Trình Sĩ Kiệt và Tiêu Kiệt Bình vận chuyển cho Lý Thành đã lên đến hơn 2 tấn. Nhờ kiên trì dùng thuốc nên mạng sống của Lý Thành mới được kéo dài. Các giáo sư đầu ngành trong giới y học đều cho rằng trường hợp này có thể gọi là kỳ tích. Ngô Văn nói, người mắc bệnh nặng như chồng cô có thể kéo dài sự sống lâu như vậy chính là nhờ có lòng hảo tâm của những người tốt như Trình Sĩ Kiệt và Tiêu Kiệt Bình. Tình nghĩa của họ tiền bạc không thể mua được vì nó vô giá. Không phải họ hàng thân thích mà lại có thể giúp vận chuyển thuốc suốt 13 năm liên tục. Nếu không phải người có trái tim nhiệt thành thì không thể nào làm được. Tình yêu cắt da. Bí quyết của niềm vui rất đơn giản: yêu người một cách chân thành. Dale Carnegie. Châu Kim Diệu là một đứa trẻ kém may mắn. Cha mẹ đẻ của cậu vì gia cảnh quá túng bấn, không nuôi nổi con, nên cậu vừa tròn 4 tháng tuổi đã phải gửi cho một người đồng hương là Châu Ích nuôi nấng. Cha nuôi Châu Ích tuy nghèo nhưng coi Kim Diệu như con đẻ, tận tâm tận lực nuôi dạy cậu, còn cố gắng cho cậu được đi học. Hai cha con nương tựa vào nhau, cuộc sống cũng trôi qua yên bình. Năm 13 tuổi, Kim Diệu không cẩn thận bị vấp vào đá, khớp đầu gối bên phải bị tổn thương. Vết thương vốn không nghiêm trọng, chỉ cần đắp thuốc là được, nên hàng ngày Kim Diệu vẫn đi bộ đi học. Do không kịp thời sát trùng vết thương, lại thêm việc ngày ngày phải đi bộ một quãng đường dài, mấy ngày sau, vết thương của cậu nhiễm trùng, dần dần sưng lên và mưng mủ. Châu Ích thấy vậy sốt ruột, như có lửa đốt trong lòng nhưng lại không biết làm thế nào. Sau khi kéo dài 21 ngày, cha nuôi cõng Kim Diệu đi khám đông y nhưng không có biến chuyển. Không cõng nổi con nữa, Châu Ích đành nhờ người lấy cán khiêng con đi. Họ cứ đi về phía trước một cách vô định. Châu Ích nhìn lên trời, trong lòng hoang mang bối rối. Làm thế nào đây? Cứ như vậy mà về ư? Về thì chỉ có đường chết. Ta cứ như vậy nhìn thằng bé chết sao? Không được, mình nhất định phải nghĩ cách chữa bệnh cho nó. Nhưng bây giờ nên đi đâu? Ở đâu có thể tìm được cách chữa bệnh cho nó đây? Đúng lúc này có một ông lão đi tới, thấy hai cha con đáng thương, ông vô cùng thông cảm. Sau khi biết rõ sự tình, ông bèn nói: hay là hai cha con đi tìm bác sĩ người nước ngoài Len Sprose, có lẽ ông ta chữa được đấy. Y xá Len Sprose là do bác sĩ David Len Sprose từ Scotland mở ra. Không may là lúc đó bác sĩ Len Sprose và vợ con đang tới Yên Đài, tỉnh Sơn Đông nghỉ mát. Các bác sĩ khác của y xá liền kiểm tra trước, cho Kim Diệu uống thuốc và xử lý vết thương, khống chế bệnh tình không tiếp tục xấu đi. Sau một loạt biện pháp điều trị, bệnh của Kim Diệu cuối cùng cũng có khởi sắc, tạm thời thoát khỏi nguy hiểm. Châu Ích thở phào, ông bắt đầu nhìn thấy một tia hy vọng.
Không lâu sau, bác sĩ David Lamprovost trở về. Ông không kịp nghỉ ngơi mà lập tức xem xét vết thương của Kim Diệu. Ông vô cùng ngạc nhiên, không ngờ vết thương này lại trở nên nghiêm trọng như vậy. Ông nhíu mày, thầm nghĩ, bây giờ vết thương của cậu bé đã lở loét quá 30 cm, diện tích quá lớn, rất khó mọc da non. Nếu không khống chế được, e rằng sẽ còn bội phát chứng viêm màng xương. Đến lúc đó, có lẽ khó mà tránh được phải cưa chân. Vợ bác sĩ Lamprovost là một người dịu dàng và rất tốt bụng. Thấy bệnh của Kim Diệu không có khởi sắc, trong lòng bà cũng lo lắng như có lửa đốt. Làm thế nào mới cứu được Kim Diệu đây? Bà hỏi. Trong sách có viết, có một cách phẫu thuật gọi là cấy ghép da. Có lẽ đó là hy vọng duy nhất để chữa trị cho ca bệnh này. Nhưng đó mới chỉ là lý thuyết trong sách vở. Ở thời đó, chưa ai từng nghe nói có tiền lệ thành công. Vậy, có phải lấy da của Kim Diệu để cấy ghép không? Bà lại hỏi. Nhưng cơ thể Kim Diệu đã yếu lắm rồi, không thể lấy da của cậu bé nữa. Bác sĩ suy nghĩ một hồi rồi lại nói, hơn nữa cũng không thể lấy da của Châu Ích được, vì sau khi lấy da phải điều dưỡng một thời gian dài mới hồi phục, mà như vậy thì không có ai chăm sóc Kim Diệu. Làm thế nào đây? Sau một hồi trầm ngâm, bà bỗng hỏi chồng, nếu cấy da của em vào vết thương của Kim Diệu thì có thể chữa khỏi bệnh của cậu không? Hả? Cấy da của em sao? Bác sĩ Lamprovost ngạc nhiên nói. Đúng vậy, nếu lấy da của em cấy cho Kim Diệu mà có thể chữa khỏi cho cậu bé thì có gì mà không được chứ? Bác sĩ Lamprovost cân nhắc rất lâu. Trong tình thế không còn cách nào khác, cuối cùng ông đành đồng ý yêu cầu của vợ. Ông đích thân làm phẫu thuật, cắt một phần da trên đùi vợ mình để cứu chữa cho cậu bé nhà nghèo bệnh nặng đang cận kề nguy hiểm. Ngày thực hiện ca phẫu thuật, tất cả nhân viên bệnh viện đều rất căng thẳng, nhất là bác sĩ Lamprovost, người đang đảm nhiệm phẫu thuật chưa từng có tiền lệ trong lịch sử y học lúc đó. Ông sẽ gây mê toàn thân cho vợ mình, cắt 4 mảng da lớn trên đùi phải của bà, sau đó cấy lên vết thương ở chân phải của Kim Diệu. Tiếp đó, dùng vải lưới bằng sợi kim loại chùm lên vết thương. 4 ngày sau, những miếng da được cấy ghép bong ra do bị cơ thể đào thải. Cuộc phẫu thuật đã không thành công. Sau đó, theo kết quả hội chuẩn của bác sĩ Lamprovost và các bác sĩ khác, họ cho rằng nguyên nhân là do diện tích cấy ghép quá lớn. Vì vậy, 1 tháng sau, họ lấy một phần nhỏ da ở đùi trái của Kim Diệu, cấy lên vết thương hở theo từng mảng nhỏ. Những mảng da nhỏ này dần dần sinh trưởng. 4 tháng sau, họ mới có thể tiến hành phẫu thuật cấy da lần thứ 2. 1 năm sau, vết thương bắt đầu lành. Kim Diệu cuối cùng đã hồi phục sức khỏe dưới sự cứu chữa và giúp đỡ tận tình của hai vợ chồng bác sĩ Lamprovost. Sau này, Châu Kim Diệu còn được hai vợ chồng bác sĩ tài trợ việc học hành, rồi trở thành một mục sư. Còn phu nhân Lamprovost vì tình yêu cắt da mà được vinh dự trao tặng huy chương. Năm 1994, bà từ trần ở tuổi 101. Phu nhân Lamprovost cho rằng muốn có được niềm vui thật sự thì trong tim phải có tình yêu, phải chia sẻ nỗi buồn và sự đau khổ của người khác. Tuy rằng cắt da rất đau đớn về thể xác, nhưng tâm hồn lại vô cùng nhẹ nhõm, vì niềm vui đối với bà không phải là du sơn ngoạn thủy, vui chơi hưởng thụ, mà lại giúp đỡ một người yếu đuối bất lực. Đời người cần biết bao những sự giúp đỡ vô tư chân thành, bởi điều đó sẽ giúp chúng ta chiến thắng số phận bất hạnh, tạo nên kỳ tích. Món quà lễ tạ ơn. Đúng vậy, thế giới này có vô vàn những con người tốt đẹp. Dale Carnegie. Một buổi sáng lễ tạ ơn, khắp nơi ngập tràn không khí ngày lễ, mọi người phấn khởi chuẩn bị cho bữa tiệc tối. Thế nhưng có một gia đình không thể nào vui nổi. Đôi vợ chồng trẻ không biết làm thế nào để đón mừng ngày này, bởi vì họ quá nghèo. Bữa ăn thịnh soạn vào ngày lễ tạ ơn họ cũng không dám nghĩ tới, mà chỉ cần có đồ ăn đã là tốt lắm rồi. Tối hôm đó, hai vợ chồng cãi nhau vì một chuyện nhỏ. Tiếng cãi vã ngày càng lớn, lũ trẻ trốn vào một góc, nhìn họ với ánh mắt sợ hãi. Riêng cậu con trai lớn của gia đình thì cảm thấy vô cùng bất lực với tình cảnh trước mắt, không biết nên làm thế nào mới phải. Lúc này bỗng có tiếng gõ cửa vang lên. Hai vợ chồng ngừng tranh cãi và cùng nhìn ra cửa. Cậu bé như trút được gánh nặng, vội vàng chạy ra mở cửa. Một người đàn ông cao lớn đứng
lừng lững trước mặt cậu. Ông ta mặc một bộ đồ nhào nhĩ, miệng nhoẻn cười. Tay ông xách một cái giỏ to, bên trong đựng đầy những món đồ đón lễ, toàn là những thứ không thể thiếu trong bữa tiệc ngày lễ tạ ơn. Cả nhà đều sững sờ, không hiểu ra chuyện gì. Người đàn ông đứng ở cửa nói, cái giỏ này là từ một quý ngài biết gia đình cần nên bảo tôi mang tới. Ông ấy hy vọng anh chị biết vẫn còn có người quan tâm và yêu quý gia đình mình. Người cha có lòng tự tôn rất cao nên nhất quyết từ chối, không chịu nhận giỏ quà. Người đàn ông lại nói, được rồi, đừng từ chối nữa, mau chuẩn bị cho bọn trẻ đón lễ đi, tôi cũng chỉ là người chạy việc thôi. Ông ta mỉm cười, đặt giỏ quà vào tay cậu bé, rồi quay người đi mất, chỉ nghe vọng lại câu chúc lễ tạ ơn vui vẻ. Kể từ khoảnh khắc đó, cuộc đời cậu bé đã hoàn toàn thay đổi. Cậu tự hứa sau này cũng sẽ dùng cách tương tự để giúp đỡ những người khác. Năm 18 tuổi, cuối cùng cậu đã có khả năng thực hiện lời hứa năm xưa. Tuy rằng thu nhập của bản thân còn rất ít ỏi, nhưng vào lễ tạ ơn, cậu vẫn mua rất nhiều thức ăn, không phải là để cho mình, mà là để tặng cho hai gia đình khác cực kỳ cần chúng. Hôm đó, cậu mặc một cái quần bò cũ nát và một cái áo phông, đóng giả một người giao hàng, lái chiếc xe cũ của mình. Cậu vừa hát vừa tới nhà thứ nhất. Sau khi gõ cửa rất lâu, cánh cửa mới ngập ngừng mở ra. Đó là một người phụ nữ gốc Latin. Bà nhìn cậu với ánh mắt đề phòng. Bà có 6 đứa con. Mấy ngày trước chồng bà bỏ đi không một lời từ biệt. Cả gia đình hiện đang phải đối mặt với tình cảnh không có đồ ăn. Người thanh niên nói, chúc lễ tạ ơn vui vẻ, tôi tới giao hàng thưa bà. Nói rồi cậu quay người lấy ra chiếc túi đựng đầy đồ ăn và hộp quà trong xe. Nhìn thấy những thứ đó, người phụ nữ chỉ biết ngơ người ra. Lũ trẻ con thì sung sướng hoan hô ầm ĩ. Mặt cậu thanh niên nhòa đi, cảnh tượng ngày xưa lại hiện ra trước mắt. Sau đó cậu trao cho người phụ nữ một mảnh giấy, trên đó viết, tôi là một người bạn của gia đình, mong cả nhà chị có một lễ tạ ơn vui vẻ. Hy vọng chị và các cháu biết có người vẫn âm thầm yêu quý chị và các cháu. Sau này nếu gia đình có khả năng thì hãy tặng lại món quà như thế này cho những người khác cần chúng. Sau khi lái xe rời khỏi đó, cậu bất giác quay đầu lại. Cậu dường như vẫn có thể thấy rõ những gương mặt tươi cười đó. Trong lòng cậu nảy sinh lòng biết ơn vì mình có khả năng giúp họ, mang lại niềm vui cho họ. Cuộc đời cậu là một vòng luân hồi viên mãn. Những năm tháng bi thảm của thời niên thiếu hóa ra lại là lời chúc phúc của Thượng Đế, dẫn dắt cậu sống và biết giúp đỡ người khác để làm phong phú chính cuộc đời mình. Cậu thanh niên này chính là Tony Robbins, nhà từ thiện nổi tiếng thế giới. Chính từ lần hành động đầu tiên đó, ông đã kiên trì với việc giúp đỡ mọi người cho đến tận ngày hôm nay. Trời không tuyệt đường sống của con người. Cho dù đối diện với khó khăn to lớn đến đâu, chỉ cần chịu sắn tay vào hành động thì có thể học được những điều quý giá từ trong đó, tìm kiếm cơ hội trưởng thành để cuối cùng đạt được hạnh phúc lâu dài. Tiền bo của Sophia, tình bạn quả thật cần phải giành lấy. Dale Carnegie. Càng về chiều muộn, quán cà phê The Visi càng đông khách. Sau khi buộc phải từ chối cặp tình nhân trẻ tuổi thứ ba, ông chủ góp ý liền quay sang liếc xéo ông Green đang vùi đầu vào mấy tờ báo trong góc quán bằng đôi mắt hung dữ. Đây là một quán cà phê do dân nhập cư gốc Ý mở. Món bánh ngọt kiểu Ý do bà chủ tự tay làm rất nổi tiếng ở thị trấn nhỏ này của nước Anh. Bây giờ đang là dịp Giáng sinh và năm mới. Ngày nào quán cà phê cũng kín khách. Đương nhiên là ông bà chủ chỉ mong khách hàng ăn uống nhanh và ra về. Ông Green quá vợ là khách quen ở đây, lần nào tới ông cũng đều lặng lẽ lủi vào góc quán, ngồi vào cái bàn có thể ngắm cảnh đường phố, gọi một cốc cà phê kiểu Ý không thêm sữa và đường. Sau khi cà phê được mang lên, ông không hề động vào nó mà chỉ cúi đầu nhắm mắt lại, hít một hơi thật sâu thứ mùi thơm bay lên từ cốc cà phê bốc khói nghi ngút. Trong bộ dạng vô cùng tham lam, hành động kỳ lạ của ông luôn gây chú ý cho người khác. Tiếp đó ông Green sẽ ngồi như đóng đinh trên ghế cả buổi chiều, để lại cốc cà phê đã nguội ngắt. Ông Green khi ra về luôn được tặng kèm một câu tiễn khách của ông chủ quán.
Nếu khách nào cũng như ông thì chúng ta đóng cửa sớm. Ngày đầu tôi đến làm việc, ông chủ đã cảnh báo là đừng có tiếp chuyện với ông Green, kẻo lại ảnh hưởng đến công việc. Vì nếu tóm được ai trò chuyện cùng thì ông ấy sẽ liên mồm không dừng lại. Có điều, quy định này rõ ràng là ngoại lệ đối với Sophia, cô con gái nhỏ của ông chủ. Sophia 8 tuổi, buổi chiều sau giờ học cô bé thường tới quán cà phê, vừa chơi vừa phụ giúp cha mẹ. Chỉ có mình cô bé là trò chuyện được với ông Green. Ông già kỳ quặc này lần nào đứng dậy cũng để lại 10 xu tiền bo trên bàn. Sophia sẽ bỏ số tiền đó vào ống heo. Mọi người đều biết cô bé đang cố gắng để dành tiền để mua đôi giày trượt patin màu trắng mà mình hằng ao ước. Đêm giao thừa, lúc hơn 11 giờ, lần đầu tiên ông Green xuất hiện muộn như vậy và vẫn chiếm đóng lãnh địa của mình như mọi khi. Vào thời khắc 12 giờ đêm, khi mọi người trong quán ôm nhau chúc mừng năm mới, ông Green thơm lên má Sophia và luôn miệng nói: "Cảm ơn cháu, thiên thần nhỏ, chúc cháu năm mới vui vẻ." Ông bảo Sophia lấy ống heo ra, nói rằng sẽ cùng cô bé chơi một trò ảo thuật đón chào năm mới. Ông Green dốc hết tiền bên trong túi, tổng cộng có 160 đồng xu. Ông rút ra một tập chi phiếu rồi cúi xuống bảo Sophia: "Để cảm ơn những niềm vui mà cháu mang lại cho ta suốt thời gian qua, ta sẽ tặng cháu một món quà năm mới bằng cách dùng 5 bảng đổi 1 xu." Nói rồi ông đặt một tờ chi phiếu 800 bảng vào tay Sophia. Quán cà phê đột nhiên trở nên yên lặng. Mọi người đều nhìn ông Green, người vừa biến thành minh tinh trong tích tắc. Ông Green bùi ngùi nói với mọi người: hơn 1 năm trước, vợ ông qua đời, ngôi nhà bỗng trở nên trống trải. Vợ ông lúc sinh thời nghiện cà phê nặng. Ông đã dành hơn nửa đời người để thuyết phục bà uống ít cà phê thôi, nhưng hiển nhiên là không thành. Sau khi vợ ông lên thiên đàng, mùi cà phê tràn ngập căn nhà cũng biến mất theo bà. Điều này khiến ông Green càng cảm thấy ngôi nhà trở nên xa lạ. Thế là sau mỗi lần mang hoa đến mộ vợ, ngồi thủ thỉ trò chuyện với bà xong, ông đều tới quán cà phê. Ông vốn quen uống trà, đến quán cà phê chỉ là cảm nhận không khí nơi đây. Đắm mình trong hương cà phê nồng đượm khiến ông cảm thấy ấm áp và thân thiết. Những lời tâm sự của ông Green khiến cho quán cà phê đêm giao thừa trở nên sôi nổi hẳn lên. Những người có mặt bắt đầu lần lượt ôm ông Green. Ông xúc động đến nỗi phải chớp mắt liên tục, nước mắt loang loáng trong mắt ông. Sophia ngây thơ và ông lão Green cô độc trở thành bạn bè. Sophia không chê ông Green chiếm dụng quán cà phê, cũng không chê ông nói nhiều. Cô bé lúc nào cũng chăm chú lắng nghe và trò chuyện với ông một cách chân thành. Cô bé an ủi trái tim cô đơn của ông, mang lại cho ông sự ấm áp và hạnh phúc. Chăm chú lắng nghe và trò chuyện một cách chân thành, không quan tâm đến lợi ích thiệt hơn. Chỉ có tình cảm chân thành, không mong báo đáp ấy mới có thể nhận lại được tình cảm lớn lao hơn. Trang sách ố vàng. Đó là một tâm thế, một thái độ đối với cuộc sống và con người, một ham muốn được cho đi yêu thương, quan tâm và phục vụ người khác. Dale Carnegie. Nhà văn nổi tiếng Thẩm Tòng Văn từng kể về tình bạn cảm động sâu sắc giữa ông và Vương Tế Chân thế này. Tháng 11 năm 1980, nhà văn Thẩm Tòng Văn lần đầu tới diễn thuyết tại Đại học Columbia nước Mỹ. Ở đây, ông hỏi thăm một vị giáo sư về tình hình của ông Vương Tế Chân, người đã giảng dạy tiếng Trung ở trường này nhiều năm và ngỏ ý muốn đến thăm. Ông Vương nghỉ hưu đã 20 năm, đang sống trong căn chung cư gần trường đại học. Vợ ông qua đời đã lâu. Ông vẫn sống một mình, quanh năm nhốt mình trên gác, hiếm khi ra ngoài, cũng không bao giờ tiếp khách. Quả thật là một người có phần quái đản. Nhà văn Thẩm Tòng Văn và ông Vương Tế Chân quen nhau năm 1928. Năm đó ông Vương từ Mỹ về nước thăm họ hàng ở quê nhà Sơn Đông. Khi ghé qua Thượng Hải đã được Từ Chí Ma giới thiệu làm quen với ông Thẩm. Từ đó hai người luôn thư từ qua lại. Mỗi lần ông Thẩm ra sách đều gửi một cuốn tặng cho ông Vương. Nhà văn không biết tiếng Anh, tất cả phong bì dùng để gửi thư đều do ông Vương viết sẵn gửi từ Mỹ về cho nhà văn. Ông Vương lớn hơn ông Thẩm 6-7 tuổi. Họ đã không gặp nhau hơn 50 năm. Ông Thẩm viết thư nói rằng mình rất muốn được gặp bạn, chuẩn bị tới thăm bạn. Không ngờ ông Vương viết thư trả lời, nói đã biết tin ông Thẩm tới Mỹ,
nhưng để giữ ấn tượng thời trẻ thì không gặp mặt sẽ tốt hơn. Tuy nhiên, ông Thẩm nghĩ ông Vương đã sống cô độc trong một thời gian dài. Liệu có phải có nỗi khổ gì mà người khác không hiểu được chăng? Vì vậy, tuy thư trả lời không như mong đợi, ông vẫn 2 lần gọi điện hẹn gặp, và cả 2 lần đều đến nhà ông Vương đúng như đã hẹn. Lần thứ nhất, vừa đến nhà ông Vương, Triệu Hòa, vợ nhà Văn, và Xuân Hòa, em vợ nhà Văn, lập tức bận rộn trong bếp. Dù ông Vương luôn miệng nói chuyện bếp núc, cứ để ông lo, họ vẫn rửa bát tất cả đồ dùng nhà bếp cho ông, đồng thời bày đồ ăn trưa mang theo lên bàn. Ông Vương lúc này đã 85 tuổi, nhưng cả thể chất và tinh thần trông đều rất khỏe mạnh. Họ vui vẻ trò chuyện trên trời dưới bể. Điều khiến Thẩm Tòng Văn vô cùng ngạc nhiên là Vương Tế Chân lấy ra từ ngăn kéo 2 cuốn sách cũ, chính là 2 tác phẩm thời kỳ đầu và giữa trong sự nghiệp sáng tác của ông, và còn là tuyển tập đầu tiên ông xuất bản. 2 cuốn sách này không chỉ tuyệt tích nhiều năm ở các tiệm sách cũ của Bắc Kinh, Thượng Hải, mà ngay cả bản in lại của Hồng Kông cũng khó mà kiếm được. Được thấy tác phẩm thời trẻ còn thiếu độ chính của mình ở nước Mỹ xa xôi, lại còn được một người bạn đã 50 năm không gặp gìn giữ đến nay. Tình cảm sâu sắc ấy khiến ông vô cùng cảm động. Nói chuyện một lát, ông Vương bỗng lấy ra một tập thư, những bức thư từ 50 năm trước đưa họ trở về cuối thập kỷ 20. Trong đó có một bức thư ngắn gọn nhất, được viết khi Thẩm Tòng Văn báo cho ông Vương biết tin Từ Chí Ma gặp nạn. Tế Chân, vào lúc 11 giờ 35 phút ngày 19 tháng 11, chuyến bay của Chí Ma gặp sự cố tử nạn ở gần Tế Nam. Máy bay bốc cháy, 2 phi công bị cháy thành than. Quần áo của Chí Ma bị cháy hết, nhưng thi thể vẫn như người còn sống. Đầu bị vỡ, gãy cánh tay trái, gãy chân trái. Xem ra trước khi máy bay rơi xuống đất thì người đã chết ngay tại chỗ. Đó là bức thư ông Thẩm viết cho ông Vương khi vừa từ Tế Nam về đến Thanh Đảo. Từ Chí Ma là cầu nối cho tình bạn của họ. Dù tin dữ này khiến ông đau lòng khôn xiết, nhưng cũng không thể không lập tức báo tin cho ông Vương. Không ngờ ông Vương vẫn giữ bức thư này đến tận bây giờ. Bức thư này khiến ông Thẩm như trở về những ngày tháng bi thương đó. Từ Chí Ma quen biết Thẩm Tòng Văn cũng chỉ 5-6 năm, nhưng sự cổ vũ và ngợi khen của Từ Chí Ma đối với ngòi bút của ông lại có ảnh hưởng vô cùng sâu sắc. Không một người bạn, người thầy nào có thể thay thế được. Vì vậy, sau mất mát đó, ông vô cùng trầm lặng. Từ đầu đến cuối không nói một lời nào, cũng không viết điếu văn. Ông chỉ hy vọng có thể phản ánh mọi ảnh hưởng của Từ Chí Ma đối với ông vào những tác phẩm sau này, và biến đó trở thành một trụ cột vĩnh viễn đáng tin cậy. Trong bất kỳ hoàn cảnh khó khăn nào, đều động viên ông không nản lòng nhục chí. Sinh mệnh vô thường, nhưng tình bạn chân thành, vô tư lại vững bền và còn lại mãi. Hơn nữa, nó còn có thể kéo dài vô tận và thăng hoa hơn nữa. Phần 6. Học tập là một phẩm chất kiên trì. Hãy luôn nhớ kỹ 2 điều. Thứ nhất, tri thức thay đổi số phận. Thứ hai, thế kỷ 21 là thời đại kinh tế tri thức. Dale Carnegie. Chuyến đi của Lesson. Bạn có thể có được mọi tri thức mình cần. Dale Carnegie. Lesson sinh ra trong một ngôi làng tên là Nyasaland. Gia cảnh nghèo khó, cha mẹ đều mù chữ. Lúc đầu, cậu cũng giống như những đứa trẻ khác trong làng, cho rằng học hành chẳng có tác dụng gì, chỉ lãng phí thời gian. Sau đó, các nhà truyền giáo tới làng, họ có học thức uyên bác, lại rất tận tình. Lesson học hỏi được rất nhiều sự vật mới mẻ từ họ. Một hôm, cậu nhìn thấy một cuốn sách ở chỗ các nhà truyền giáo. Cậu đọc được câu chuyện về Lincoln và Washington. Những câu chuyện đó đã truyền cảm hứng cho cậu, thắp lên ngọn lửa hy vọng trong cậu. Lesson bắt đầu nhìn nhận lại cuộc sống của mình. Cậu hy vọng có thể thay đổi thế giới, phục vụ cả nhân loại giống như Lincoln và Washington, những người hùng trong lòng cậu. Có điều, muốn thực hiện mục tiêu của mình, Lesson phải nhận được sự giáo dục tốt nhất, và cậu biết chỉ có ở nước Mỹ mới tìm thấy được điều mà mình cần. Tháng 10 năm 1958, Lesson lên đường mang theo thức ăn chỉ đủ cho 5 ngày, 2 cuốn sách, một cây rìu nhỏ dùng để phòng thân và một cái chăn. Cậu nôn nóng bắt đầu chuyến hành trình của cuộc đời.
Năm đó, Lesson chỉ mới 16-17 tuổi. Mẹ cậu không nhớ chính xác ngày sinh của cậu, càng không biết nước Mỹ cách thôn làng của họ bao xa, mà chỉ biết cầu nguyện cho cậu và chúc cậu may mắn. Lesson đi một mình, không có bạn đồng hành, không có người trò chuyện, chỉ có cái bóng của chính mình. Đó là những ngày khó khăn nhất, cũng là lúc cậu nhớ cha mẹ quê nhà nhất. Buổi tối cậu thường nằm trên bãi cỏ, nhìn bầu trời sao mà rơi lệ. Cuối cùng Lesson bị ốm rất nặng, sốt cao và nói sản. Một người lạ tốt bụng đưa cậu về nhà, dùng lá thuốc chữa bệnh và còn cho cậu chỗ nghỉ ngơi và dưỡng bệnh. Ngày 19 tháng 1 năm 1960, Lesson đến Kampala, thủ đô của Uganda. Cậu quyết định ở lại Kampala 6 tháng để làm thuê rồi lên đường. Ở Kampala, hễ có thời gian, cậu lại chạy tới thư viện, mê mẩn đọc đủ loại sách báo. Trong thư viện, cậu tìm được một cuốn cẩm nang về các đại học ở Mỹ. Một bức ảnh minh họa trong cuốn sách đó đã để lại cho cậu một ấn tượng sâu sắc. Lesson nghĩ nếu được học ở ngôi trường đó thì tốt biết mấy. Cậu quyết định viết thư cho giám đốc học viện, trình bày hoàn cảnh của mình, đồng thời xin học bổng của học viện. Giám đốc trường Scaris Valley vô cùng cảm động trước quyết tâm của cậu thanh niên này. Ông không chỉ chấp nhận yêu cầu của Lesson mà còn cho cậu học bổng và một công việc, tiền lương đủ để chi trả tiền ăn ở trong thời gian đi học. Muốn tới Mỹ, Lesson cần có hộ chiếu và visa. Điều đó đồng nghĩa với việc cậu phải cung cấp cho chính phủ Mỹ giấy tờ khai sinh chính xác và chứng minh được rằng mình có khả năng chi trả chi phí đến Mỹ và trở về nước. Lesson đành phải cầm bút lên lần nữa, nhờ nhà truyền giáo từng dạy mình hồi nhỏ giúp đỡ. Nhờ có sự hỗ trợ của chính phủ, cậu nhanh chóng lấy được hộ chiếu. Thế nhưng Lesson vẫn thiếu tiền vé máy bay để được cấp visa. Lesson không hề nản lòng mà vẫn tiếp tục tiến lên phía trước. Cậu tin mình nhất định có thể kiếm được số tiền cần thiết bằng cách này hay cách khác. Cậu dùng số tiền ít ỏi còn lại của mình mua một đôi giày mới để bản thân không đến nỗi phải đi chân đất nhập học. Mấy tháng trôi qua, câu chuyện về chuyến đi dũng cảm của cậu dần dần được mọi người biết tới. Khi cậu sức cùng lực kiệt, không xu dính túi, đặt chân tới Khartoum, thủ đô của Sudan, truyền thuyết về cậu lan truyền đến tận châu Phi và vùng Mount Vernon của Mỹ. Cùng với sự giúp đỡ của cư dân trong vùng, sinh viên của học viện đã góp được 650 đô la Mỹ làm chi phí để cậu tới Mỹ. Tháng 12 năm 1960, sau hơn 2 năm bôn ba, cuối cùng Lesson cũng được tới học viện Scaris Valley. Người chỉ muốn lập tức nhìn thấy kết quả thường sẽ bỏ cuộc rất nhanh. Chỉ những người có nghị lực và biết kiên trì thì cuối cùng mới có được những điều mình muốn. Có thể trong quá trình theo đuổi mục tiêu, họ sẽ thay đổi phương thức thực hiện, nhưng tuyệt đối không từ bỏ mục tiêu cuối cùng. Xác định mục tiêu, chừng nào chưa đạt được thì quyết không bỏ cuộc. Cho dù mục tiêu có vẻ bất khả thi, chỉ cần bạn kiên trì với giấc mơ của mình, đồng thời tin chắc có thể thực hiện nó, thì cuối cùng bạn sẽ biến không thể thành có thể. Giấc mơ trên chiếc xe lăn. Cuộc đời bà chính là một minh chứng rằng, trừ phi một người chấp nhận thất bại, nếu không người đó sẽ không bao giờ thất bại. Dale Carnegie. Trương Hải Địch sinh năm 1955 ở huyện Văn Đăng, tỉnh Sơn Đông, Trung Quốc. Năm lên 5 tuổi, vì mắc u máu tủy sống nên bà bị liệt. Từ phần ngực trở xuống hoàn toàn mất cảm giác, không thể tự chăm sóc bản thân, chỉ có thể nằm trên giường hoặc ngồi xe lăn đến hết đời. Số phận nghiệt ngã, nhưng Hải Địch không chịu khuất phục, càng không nản chí và bỏ cuộc. Bà chiến đấu với bệnh tật bằng một nghị lực ngoan cường và lòng kiên trì vô bờ bến. Sau khi trải qua những thử thách khắc nghiệt, bà đã thực hiện được nguyện vọng, dẫu là sao băng cũng phải lưu lại ánh sáng cho nhân gian của mình. Năm 1970, bà theo cha mẹ về nông thôn sinh sống. Một hôm, một cô bé thường chơi cùng bà bị ốm. Một thời gian dài không thể đến thăm bà. Vùng này khá hẻo lánh, thiếu thuốc men, nhưng căn bệnh thông thường lại trở thành nặng vì không được chữa trị kịp thời. Thậm chí, có người chỉ biết chờ chết. Chứng kiến những điều đó, cô bé Hải Địch lương thiện chỉ ước mình có thể chữa bệnh cho mọi người thì tốt quá. Bà nói suy nghĩ của mình với cha mẹ và được họ ủng hộ. Bà dùng tiền tiêu vặt của mình mua sách y học, nhiệt kế, ống nghe, mô hình cơ thể người và thuốc men, cố gắng đọc và nghiên cứu sách về chăm cứu, giải phẫu, nội khoa,
nhi khoa ứng dụng. Nhờ có sự giúp đỡ của bạn bè, bà có thể mổ bụng sát động vật để quan sát, nhận biết nội tạng. Để nhớ được các huyệt vị châm cứu, bà vẽ màu lên người mình, luyện châm kim trên chính bản thân để cảm nhận cảm giác của kim. Trời không phụ lòng người, cuối cùng bà cũng nắm được một số kiến thức và kỹ thuật y khoa nhất định, có thể chữa được các bệnh thường gặp và bệnh thứ phát. Trong suốt mười mấy năm, bà đã chữa khỏi hơn 10.000 lượt người bệnh. Sau đó, bà lại theo cha mẹ trở về sinh sống ở vùng ngoại ô. Trong những ngày tháng đó, bà hơi xuống tinh thần, bởi không biết mình nên sống những ngày về sau như thế nào. Một hôm, bà đọc cuốn sách Thép đã tôi thế ấy của Nikolai Ochosky. Bà cảm động trước tinh thần ngoan cường của nhân vật chính Boris, cảm thấy anh là một anh hùng chân chính. Sau nhiều suy tư đau khổ, bà quyết định đi theo con đường sáng tác văn học. Từ đó, bà lại lao vào học tập quên mình. Bà đọc rất nhiều sáng tác trong và ngoài nước, viết nhật ký, viết văn, đọc tiểu thuyết, học thi ca, chép những câu nói hay. Cuối cùng sự nỗ lực khắc khổ cũng được báo đáp. Tác phẩm Giấc mơ trên chiếc xe lăn của bà ra đời, nhận được sự hưởng ứng nồng nhiệt của xã hội. Ngoài đọc sách viết văn ra, Hải Địch còn vẽ, ký họa, chép tranh, học cách đọc bản nhạc, đồng thời có thể biểu diễn các loại nhạc cụ như phong cầm, tỳ bà, guitar. Xác định mục tiêu, cho dù trước mắt có bao nhiêu khó khăn hiểm trở, đều phải vượt qua để đến được bến bờ thành công. Đây chính là tính cách của Trương Hải Địch. Có lần, một cụ già cầm một lọ thuốc nhập khẩu tới nhờ bà dịch hộ hướng dẫn sử dụng, nhưng Hải Địch không biết tiếng Anh, không thể giúp được cụ. Nhìn cụ thất vọng ra về, Trương Hải Địch cảm thấy rất buồn. Bà quyết tâm học tiếng Anh để nắm giữ nhiều tri thức hơn nữa. Trương Hải Địch thật sự là một chiến binh. Tuy 2/3 cơ thể bà mất đi cảm giác, nhưng bà chưa bao giờ khuất phục trước số phận. Cho dù có vấp ngã 100 lần, cũng phải đứng dậy 101 lần. Tuy bà không có cơ hội được đến trường, nhưng bà tự học hết toàn bộ giáo trình tiểu học, trung học, tự học cả tiếng Anh, tiếng Nhật, tiếng Đức và nhiều thứ tiếng khác. Trương Hải Địch khiến chúng ta thấy sự vĩ đại và kiên định ngoan cường, tinh thần không bao giờ bỏ cuộc của con người. Những con người tinh hoa này sẽ khích lệ người đi sau không ngừng tiến bộ, tạo dựng cuộc đời tươi đẹp. Trương Hải Địch khiến chúng ta thấy được sự vĩ đại và kiên định ngoan cường, tinh thần không bao giờ bỏ cuộc của con người. Những con người tinh hoa này sẽ khích lệ người đi sau không ngừng tiến bộ, tạo dựng cuộc đời tươi đẹp. Một sáng tuyết rơi dày, phải vừa làm việc vừa học tập, đồng thời học hỏi từ kinh nghiệm và sự rèn luyện đặc biệt. Dale Carnegie. Tricker không phải là một nhân viên bán hàng xuất sắc. Trong suốt thời gian 2 năm rưỡi, dù anh đã cố gắng hết sức, nhưng doanh số của anh vẫn chỉ lẹt đẹt. Điều đó khiến anh vô cùng thất vọng. Đôi lúc anh tự hỏi mình có nên tiếp tục làm nghề này nữa không? Nhưng quả thật anh không biết làm gì khác. Hơn nữa, anh cũng làm việc ở đây rất lâu rồi. Một hôm, tình cờ một người bạn khuyên anh tham gia một khóa học toàn thời gian do ông Mertrill, một người Nashville thuộc bang Tennessee, hướng dẫn, tổ chức ở Charity, Bắc California. Lúc đầu, Jicker không muốn đi lắm. Anh nghĩ ngày nào mình cũng phải bôn ba ở ngoài, lấy đâu thời gian mà học. Nhưng do bạn nhiệt tình thuyết phục, anh quyết định thử xem sao. Khi đồng hồ báo thức lúc 5 giờ rưỡi sáng, dù thật sự rất buồn ngủ nhưng anh vẫn miễn cưỡng chui ra khỏi chăn. Ngoài trời, tuyết đang rơi rất dày, tích thành một lớp khoảng 25 cm. Trên đường gần như không có một bóng người, có lẽ rất nhiều người vẫn còn đang nằm trong chăn ấm. Nhìn tuyết rơi trắng trời, anh nghĩ, cứ ở trong chăn thì ấm áp biết mấy, mình lại phải lái xe, không có điều hòa ra ngoài, có thật sự cần thiết không? Chỉ là một buổi học thôi mà, đâu phải đi kiếm tiền. Hơn nữa trời đang lạnh thế này, anh tìm đủ mọi lý do rồi quay trở lại giường. Nhưng khi nằm trên giường rồi, anh lại không ngủ được. Anh chợt nhận ra mình chưa từng nghỉ làm hoặc đến muộn lần nào. Lúc này, giọng mẹ anh như vang lên bên tai. Khi con làm thuê cho người khác thì phải nghĩ cách làm cho tốt. Làm việc gì cũng phải dốc hết sức mình, nếu không thì đừng làm nữa. Nghĩ một hồi, anh lại ngập ngừng bò dậy, lái xe dưới trời tuyết rơi để đến Charity. Đồng thời lên đường tiến tới một cuộc sống hoàn toàn mới mà anh chưa từng nghĩ tới.
Sau khi khóa học kết thúc, thật bất ngờ là ông Murphy lại bảo anh ở lại và nói: "Anh biết không, tôi đã quan sát anh nửa năm, tôi chưa từng thấy điều gì lãng phí như vậy." Anh hơi ngạc nhiên, không hiểu tại sao ông Murphy lại nói vậy. Murphy giải thích: "Anh có rất nhiều năng lực, có thể trở thành một người giỏi giang, thậm chí là tinh hoa của đất nước, nhưng anh lại không vận dụng chúng." Victor nghe xong cảm thấy cực kỳ kinh ngạc. Anh chỉ biết đứng đó ngớ người ra, bởi vì lúc đó Victor không có lòng tin vào bản thân cho lắm. Anh cho rằng mình sẽ mãi chỉ là làng nhàng thế này thôi. Khi còn là một thiếu niên, vì dáng dấp nhỏ bé, chưa bao giờ nặng quá 55 cân, nên Victor hay bị bắt nạt, tính cách cũng rất tự ti, không hòa đồng lại nhút nhát. Ngay cả khi đã trưởng thành, anh cũng cho rằng một người lớn lên ở một thị trấn nhỏ cả năm kiếm được đủ ăn là đã tốt lắm rồi. Nhận thức về bản thân của anh chỉ giới hạn ở đó. Bây giờ đột nhiên, người mà anh kính trọng nói rằng anh có thể trở thành một người giỏi giang. Điều này khiến Jeffro vô cùng ngạc nhiên. Nhưng nhìn ánh mắt kiên định của thầy giáo, anh đã tin lời ông nói. Từ đó, anh bắt đầu suy nghĩ, hành động như một tinh hoa, đồng thời cũng coi mình là tinh hoa. Cuối năm đó, thành tích bán hàng của Jeffro xếp thứ 2 trong một công ty của Mỹ có hơn 7.000 nhân viên bán hàng. Năm thứ 2, anh trở thành một trong những giám đốc có thu nhập cao nhất bang, sau đó trở thành người điều hành khu vực trẻ nhất cả nước. Jeffro đã thành công nếu anh không kiên trì tham gia khóa học, nếu anh không quyết tâm ra khỏi chăn ấm niệm im, đi học trong thời tiết giá lạnh. Vậy thì sẽ không có những lời động viên khích lệ của ông Murphy, cũng sẽ không có thành công sau này. Quyết tâm dậy sớm, đi học trong thời tiết giá lạnh, kiên trì học tập mới có thể làm nên thành công ngày sau của Jeffro. Câu chuyện của một luật sư trẻ tuổi. Nếu một người biết rèn luyện bản thân, bồi dưỡng năng lực tốt hơn, thì anh ta sẽ không dậm chân tại chỗ mãi mãi. Dale Carnegie. Khi vừa ra trường, Heversey chỉ làm nhân viên quèn trong một công ty mậu dịch ở thành phố Kansas. Sau đó, anh chuyển tới thành phố Mosul, làm việc tại công ty dầu khí Shell. Anh yêu con gái thị trưởng và cưới cô ấy. Không lâu sau, cuộc đại khủng hoảng kinh tế nổ ra. Heversey và rất nhiều nhân viên bị sa thải. Anh không học hành nhiều, sau khi đi làm cũng không trau dồi thêm, thiếu kinh nghiệm, không có khả năng làm công việc gì khác ngoài thư ký. Nhưng nghề thư ký lúc đó gần như không thể tìm được việc. Anh đành chấp nhận công việc duy nhất mà mình có thể đảm đương với thù lao 40 xu một giờ, đào hào trong công trình quản lý dầu khí. Công việc này vô cùng cực khổ, đồng lương lại ít ỏi. Nhưng Heversey không còn cách nào khác, anh cần phải sống. Nhưng rồi anh cũng tìm ra cách cải thiện cuộc sống, đó là kinh doanh một sân golf nhỏ, thêm vào thu nhập của vợ anh. Nhờ thế họ cũng vượt qua được mấy năm gian nan. Khi cuộc đại khủng hoảng qua đi, công ty dầu khí Shell lại tuyển dụng anh, đồng thời chuyển anh sang làm công việc văn thư về đầu tư ở bộ phận kế toán ở thành phố Tulsa. Tiếc thay, anh hoàn toàn không biết gì về công việc kế toán, không đảm đương nổi vị trí này. Sau khi đau đầu suy nghĩ, anh nhận ra chỉ có một cách, đó chính là học. Anh phải tranh thủ thời gian buổi tối để bù đắp sự thiếu hụt về học thức của mình. Sau 3 năm miệt mài với bút sách, anh ngày càng nắm vững công việc, lương cũng tăng gấp đôi. Được nếm trái ngọt do tri thức mang lại, Heversey liền quyết định theo học tiếp một lớp luật buổi tối ở trường đại học Tulsa. Trong 4 năm, anh đã học hết các học phần, lấy được học vị, đồng thời vượt qua kỳ thi lấy chứng chỉ hành nghề, chính thức trở thành một luật sư có trình độ. Nhưng dường như vẫn chưa hài lòng, anh trở lại lớp học buổi tối, chuẩn bị cho kỳ thi chứng chỉ kế toán. 3 năm sau, anh lại học thêm một khóa diễn thuyết trước công chúng. Điều quan trọng nhất là việc học tập buổi tối. Suốt nhiều năm qua đã giúp cho mức lương anh tăng gấp 12 lần so với khi đào hào 12 năm trước. Hiện nay, ngoài công việc ở văn phòng luật của mình, anh còn dạy học ở trường luật và kế toán Oklahoma, nơi anh từng theo học. Tất nhiên ban ngày làm việc bận rộn, buổi tối còn phải tranh thủ học tập, không phải là một việc dễ dàng. Ngoài nỗ lực cá nhân ra, còn phải được gia đình ủng hộ và khích lệ thì mới không bỏ cuộc giữa chừng. Trong thời gian đó, anh cũng thường cảm thấy mệt mỏi, thất vọng, đồng thời nghi ngờ giá trị của những nỗ lực này. Nhưng chúng ta phải kiên trì, tốt nghiệp, lấy được bằng không có nghĩa là đã hoàn thành xong việc học.
Học tập phải là một quá trình liên tục không ngừng nghỉ. Chỉ có như vậy mới nắm bắt được mọi cơ hội trong cuộc đời. Nỗ lực học tập không ngừng nghỉ có thể mang lại thu hoạch vô cùng phong phú cho chúng ta. Có thể thấy ngay rất nhiều ví dụ điển hình như George Stephenson thường cố gắng nghiên cứu khi trực vào ban đêm. Kết quả, ông đã phát minh ra đầu máy xe lửa. James Watt vừa sống bằng nghề chế tạo công cụ, vừa nghiên cứu hóa học và toán học. Kết quả đã phát minh ra máy hơi nước. Tốt nghiệp lấy được bằng không có nghĩa là đã hoàn thành xong việc học. Học tập phải là một quá trình liên tục không ngừng nghỉ. Chỉ có như vậy mới nắm bắt được mọi cơ hội trong cuộc đời. Những tấm gương hiếu học. Rất nhiều doanh nhân đều thành công nhờ biết dành thời gian nghiên cứu học tập. Dale Carnegie. Năm 1717, James, anh trai của Franklin, mở một xưởng in ở Boston. Franklin 12 tuổi, ký hợp đồng học viện với James. Theo hợp đồng này, Franklin phải học kỹ thuật in đến năm 21 tuổi. Trong thời gian học việc chỉ được bao ăn, ở và tiền mua quần áo, cho đến năm cuối cùng mới nhận được mức lương khởi điểm của một công nhân bình thường. Franklin từ nhỏ đã vô cùng ham học. Lúc đó do công việc bận rộn, ban ngày gần như không có thời gian rảnh. Cậu chỉ có thể tự học vào buổi tối sau khi tan ca, hoặc sáng sớm trước khi đi làm, hoặc tranh thủ ngày Chủ nhật. Ngoài ra, để tăng thêm thời gian học tập, Franklin giảm thiểu tối đa các hoạt động khác. Một mình ở lại xưởng in, cậu vẫn tìm thấy niềm vui trong việc tự học viết văn và đọc sách. Năm 16 tuổi, Franklin tình cờ đọc được một cuốn sách khuyến khích việc ăn chay. Cậu liền hạ quyết tâm thực hành theo. Một hôm, cậu nói với anh trai giao cho cậu một nửa số tiền ăn mỗi tháng để tự mình sắp xếp. Từ đó, mỗi bữa Franklin chỉ ăn một cái bánh quy hoặc một miếng bánh mì, một nắm nho khô hoặc một miếng bánh nướng, thêm một cốc nước lọc cho đỡ đói, còn lại tiền dành để mua sách. Hơn nữa, cứ mỗi khi tới giờ ăn, khi những người khác đã rời khỏi xưởng in, Franklin đều cố gắng ăn xong bữa thật nhanh để tranh thủ thời gian còn lại vào đọc sách. Ăn chay đã giúp Franklin có tiền mua sách và thời gian đọc sách. Tiến độ học tập của cậu cũng nhanh hơn. Cứ như thế, cậu thiếu niên Franklin chỉ được đi học 2 năm. Trong thời gian học nghề, vẫn thu nhận được tinh hoa của văn hóa tri thức với một tinh thần khắc khổ và sự ham học hỏi phi thường. Từ đó đã đặt những nấc thang vững chắc đầu tiên trong cuộc đời của một nhà khoa học, nhà tư tưởng và là nhà ngoại giao lừng danh sau này. Crawford Greenaway, chủ tịch của DuPont, một công ty sản xuất chất hóa học lớn trên thế giới, mỗi ngày đều dành ra 1 giờ đồng hồ để nghiên cứu về loài chim ruồi. Ông còn dùng thiết bị chuyên nghiệp để chụp ảnh chúng. Các chuyên gia về loài động vật này nói rằng cuốn sách ảnh của ông là một kiệt tác trong cuốn sách về thiên nhiên. Trong khi vào nghị viện Mỹ, Huro Black chưa từng được hưởng một nền giáo dục cao cấp. Dù bận rộn, ông vẫn dành ra 1 giờ đồng hồ đến Thư viện Quốc hội đọc sách, ngày nào cũng như ngày nào trong suốt nhiều năm. Sau này, ông trở thành thẩm phán tòa án tối cao của Mỹ. Lúc này, ông đã là một trong những người có kiến thức uyên bác nhất tòa án tối cao. Sự uyên bác và đa tài của ông khiến dân Mỹ được hưởng lợi rất nhiều. Một ông trùm trong ngành dệt may đã nói, trước kia tôi rất thích vẽ nhưng chưa bao giờ được học. Tôi chưa từng dám tin mình có thành tựu gì lớn. Nhưng cuối cùng tôi vẫn quyết định dù phải hy sinh lớn thế nào, mỗi ngày nhất định phải dành ra 1 tiếng để vẽ tranh. Thứ duy nhất mà ông có thể hy sinh là giấc ngủ. Để bảo đảm 1 tiếng đồng hồ này không bị ảnh hưởng bởi bất kỳ việc gì khác, cách duy nhất là mỗi sáng thức dậy trước 5 giờ và vẽ cho tới giờ ăn sáng. Ông nói, thực ra làm như vậy cũng không có gì cực khổ. Khi đã quyết tâm tập vẽ trong 1 tiếng đồng hồ này, thì mỗi sáng sớm, khát vọng và đam mê theo đuổi hội họa sẽ đánh thức tôi, làm tôi không tài nào ngủ tiếp được nữa. Ông sửa sân thượng thành phòng vẽ. Suốt mấy năm liền, luôn kiên trì 1 giờ đồng hồ buổi sáng này. Sau này thành công mà thời gian này mang lại cho ông thật sự đáng kinh ngạc. Tranh sơn dầu của ông thường xuất hiện trong các triển lãm. Hơn nữa, ông còn tự mình tổ chức nhiều triển lãm cá nhân. Trong đó, đã có mấy trăm bức tranh đã được mua với giá cao. Ông đã dành toàn bộ số tiền bán tranh này để trao tặng học bổng cho các sinh viên xuất sắc của ngành mỹ thuật. Với nhịp sống bận rộn, dành ra 1 tiếng đồng hồ là việc không hề dễ dàng, cần có quyết tâm và sự kiên trì. Nhưng chỉ có 1 tiếng đồng hồ học tập mỗi ngày lại có hiệu quả không ngờ đối với tương lai của chúng ta
vậy thì đó là một nguồn vốn vô cùng đáng đầu tư. Chỉ 1 tiếng đồng hồ học tập mỗi ngày lại có hiệu quả không ngờ đối với tương lai của chúng ta, vậy thì đó là một nguồn vốn vô cùng đáng đầu tư.